nhưng cụ thể là loại thuế biến gì, hắn còn cần phải cảm nhận thật kỹ. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không do dự nữa, nhanh chóng chìm đắm tâm thần, để ý thức tiến vào trạng thái thanh tĩnh công, chuẩn bị kỹ càng thể nghiệm lần thuế biến thứ 3 của trí lực và tinh thần. Thế nhưng, khi ý thức của hắn tiến vào trạng thái thanh tĩnh công, hắn nhất thời giật mình, đây là nhìn một cái không sót gì. Hiện tại, ở trạng thái thanh tĩnh công, Tô Lăng có thể quan sát tất cả trạng thái của cơ thể một cách rõ ràng. Từ lỗ chân lông, đến sợi cơ, đến dòng máu chảy, cuối cùng đến mật độ xương, đều hiển hiện rõ ràng dưới sự quan sát của ý thức Tô Lăng. Đây không còn gọi là nội thị, mà là một loại thấu thị toàn diện đối với cơ thể. Thế nhưng, đây là trạng thái quan sát vô thức của Tô Lăng. Khi Tô Lăng giật mình trước sự cường đại của ý thức, hắn bắt đầu có ý thức quan sát cơ thể giống như vi mô nội thị trước kia, trong nháy mắt, hoạt tính tế bào và các chuỗi gen ẩn chứa trong cơ thể đều hiện ra trong đầu hắn, bao gồm 23 cặp nhiễm sắc thể và 3,16 tỷ cặp base DNA. Trong đó, gần như đã bao hàm danh sách và vị trí tiến hóa của tất cả các loài sinh vật từ khi có sinh vật trên thế giới này. Đầu chuỗi gen giai đoạn 2, vốn cần thời gian dài thăm dò, giờ khắc này đều hiện ra dưới sự quan sát của ý thức Tô Lăng. Về phần hoạt tính tế bào toàn thân giai đoạn 1, càng không cần phải nói. Nhìn rõ ràng giai đoạn 1 và giai đoạn 2 như vậy, Tô Lăng kinh ngạc rất lâu, sau đó mới dần dần lấy lại tinh thần. Mà sau khi lấy lại tinh thần, một ý nghĩ đột nhiên nảy lên trong lòng hắn. Giai đoạn 1, hoạt tính tế bào, bằng vào dị năng ngũ tạng lột xác của ta hiện tại, kích hoạt 100% cũng có thể cung cấp năng lượng bình thường, không còn nguy hiểm cạn kiệt năng lượng. Mà giai đoạn 2, lựa chọn gen chi lực, hiện tại tất cả chuỗi gen đều hiện ra dưới sự quan sát của ý thức ta. Ta hoàn toàn có thể dựa theo danh sách và vị trí tiến hóa của gen cá ban đầu, cuối cùng kích phát ra sinh vật hoàn mỹ nhất, cường đại nhất. Ngoài ra, niệm lực giai đoạn 3 và dị năng giai đoạn 4 cũng có thể dung nhập vào cơ thể sinh vật hoàn mỹ nhất, cường đại nhất này. Đây có lẽ chính là con đường tiến hóa sau giai đoạn 4. Ý nghĩ này vừa xuất hiện, trên mặt Tô Lăng không khỏi lộ ra vẻ hưng phấn. Hiện tại, hắn đã tiếp thu thông tin kinh nghiệm sống của gần như toàn bộ mọi người trên thế giới này và đã dành 3 năm để tiêu hóa hoàn toàn. Mà sau khi tiêu hóa xong lượng thông tin khổng lồ như vậy, nhận thức và kiến thức của hắn hiện tại có thể nói là đã đạt đến đỉnh phong. Tất cả các lý thuyết khoa học và thành quả thí nghiệm hiện có trên thế giới này, hắn đều đã thông qua lượng thông tin khổng lồ kia mà biết được. Có thể nói, hắn đã tập hợp tất cả tri thức của thế giới này làm một. Cho nên, sau khi suy đoán này xuất hiện, hắn chỉ cần mô phỏng và suy diễn một chút trong đầu bằng nhận thức và kiến thức hiện tại của mình, lập tức liền biết được tính khả thi của nó. Hắn gần như có thể chắc chắn, phương pháp này chính là con đường tiến hóa sau giai đoạn 4. Hơn nữa, cũng là giai đoạn cuối cùng của hệ thống tiến hóa biến dị trên thế giới này. Bởi vì, chỉ riêng giai đoạn cuối cùng này, dựa theo suy đoán của hắn về giới hạn chỉ số thuộc tính của thế giới một chiều, thế giới này đã không thể chịu đựng được. Tuy nhiên, Tô Lăng không lập tức thực hiện giai đoạn tiến hóa cuối cùng này. Hắn còn có chút việc cần phải giải quyết trong thế giới trò chơi này. Bành, một âm thanh bạo đột nhiên nổ tung trong khe núi rậm rạp cỏ dại. Nương theo tiếng nổ, một thân hình ầm vang phóng lên tận trời, với tốc độ vượt qua tốc độ âm thanh mấy lần, hướng về một hướng khác nhanh chóng đuổi theo. Chỉ số thuộc tính cơ thể vô cùng cường đại, lại thêm sự gia trì của niệm lực khủng khiếp, khiến Tô Lăng chỉ cần dùng niệm lực để phi hành, liền vượt qua tốc độ âm thanh mấy lần. Mà đây còn không phải là tốc độ nhanh nhất của hắn, chỉ là tốc độ ở trạng thái bình thường. Trên thế giới này, máy bay chiến đấu nhanh nhất có tốc độ gấp 6 lần tốc độ âm thanh, 3 giờ có thể bay vòng quanh hành tinh một vòng. Tô Lăng tuy tốc độ ở trạng thái bình thường chưa đạt tới gấp 6 lần tốc độ âm thanh, nhưng cũng đạt tới hơn 4 lần. Chỉ thấy hắn bay trên không trung, phía sau không ngừng bành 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 truyền đến từng trận âm bạo nổ vang. Điều này lập tức khơi dậy sự cảnh giác cao độ của không quân cổ quốc phương Đông. Xin chú ý, phát hiện máy bay chiến đấu siêu thanh đang bay trên vùng trời phía Bắc Hoa Bắc, lập tức tiến hành loại bỏ khẩn cấp và cảnh cáo. Không quân lập tức ban bố mệnh lệnh. Vốn dĩ do quái vật Adam mà toàn cầu đều đang ở trong trạng thái căng thẳng thần kinh, máy bay chiến đấu siêu thanh đột nhiên xuất hiện trong biên giới này, lập tức khiến cổ quốc phương Đông phản ứng căng thẳng. Tuy nhiên, không đợi mệnh lệnh của không quân bắt đầu được chấp hành, Tô Lăng đã bay ra khỏi quốc cảnh của cổ quốc phương Đông, tiến vào vùng trời của tiểu quốc lân cận. Cổ quốc phương Đông lập tức sững sờ, không hiểu chuyện gì xảy ra. Thế nhưng, tiểu quốc lân cận biểu hiện lại hoàn toàn ngược lại. Khi Tô Lăng với tốc độ vượt qua tốc độ âm thanh mấy lần bay từ cổ quốc phương Đông vào quốc cảnh của tiểu quốc này lập tức giống như một con nai con giật mình, kêu lên thất thanh. Cảnh báo, có máy bay chiến đấu siêu thanh của nước láng giềng bay vào quốc cảnh của chúng ta. Lập tức gửi điện cho Lục Ngõa Đài, xin chỉ thị. Lục Ngõa Đài truyền chỉ thị, lập tức để không quân bộ đội cảnh cáo máy bay chiến đấu siêu thanh bay vào quốc cảnh của chúng ta, đồng thời phái máy bay chiến đấu tiến hành chặn đường. Phát hiện dị thường, thứ bay vào quốc cảnh của chúng ta với tốc độ siêu thanh không phải là máy bay chiến đấu, là một người. Máy bay chiến đấu siêu thanh đột nhiên xuất hiện bay vào quốc cảnh, vốn đã khiến tiểu quốc này giật mình, nhưng khi không quân bộ đội của tiểu quốc này phái máy bay chiến đấu chuẩn bị cảnh cáo và chặn đường, kết quả phát hiện máy bay chiến đấu siêu thanh bay tới này không phải là máy bay chiến đấu, mà là một người, tiểu quốc này lập tức chấn kinh.
Cái gì? Làm sao có thể là người? Các quan chức cấp cao của tiểu quốc đều khó có thể tin. Ở cấp độ của bọn họ, đối với sự tồn tại của tiến hóa giả đã không còn xa lạ. Nhất là trước đó bọn họ còn từng có quan hệ mật thiết với bá chủ ngày xưa Eric, biết một số dị năng tiến hóa giả, trong tiến hóa giả có dị năng phi hành. Nhưng so với gọi là phi hành, nói là trôi nổi càng chuẩn xác hơn, tốc độ còn không bằng máy bay trực thăng, chứ đừng nói đến máy bay chiến đấu. Bởi vậy, khi thấy có người có thể bay với tốc độ vượt qua tốc độ âm thanh mấy lần, các quan chức cấp cao của tiểu quốc này cùng nhau kinh hãi không thôi. Mấy lần tốc độ âm thanh, đây mà vẫn còn là người sao? Nhất là bọn họ căn bản không rõ mục đích người này tiến vào quốc cảnh của họ. Mà hiện tại toàn cầu còn đang gặp phải sự tàn phá của quái vật Adam. Trong lúc nhất thời, Lục Ngõa Đài không biết phải làm sao. Thế nhưng, khi các quan chức cấp cao của tiểu quốc này không biết phải làm sao, tốc độ phi hành của Tô Lăng lại không hề giảm bớt. Báo cáo, người này xuyên qua biên giới, hướng về thủ phủ thị bay đi. Không quân bộ đội của tiểu quốc lại lần nữa truyền đến báo cáo. Lần này, các quan chức cấp cao của tiểu quốc và các gia tộc tài phiệt đứng sau không thể bình tĩnh. Diện tích quốc thổ của quốc gia bọn họ vốn không lớn, tất cả gần như đều lấy thủ phủ thị làm trung tâm để xây dựng và phát triển. Hình người máy bay chiến đấu siêu thanh này trực tiếp hướng về thủ phủ thị bay tới, bất kể là mục đích gì, bọn họ đều phải tiến hành ngăn cản hoặc khuyên can mới được. Nếu không, cho dù đối phương không có ác ý, nhưng cứ đột nhiên giáng lâm thủ phủ thị với tư thái nhân gian chi thần như vậy, đối với uy tín của chính phủ bọn họ thực sự là một đòn đả kích mang tính hủy diệt. Điều quan trọng nhất là, người này là bay từ cổ quốc phương Đông tới, bọn họ không thể không phỏng đoán có phải là do cổ quốc phương Đông cố ý hay không. Sau khi quái vật Adam tàn phá Eric đến mức quốc thể sụp đổ, cổ quốc phương Đông nghiễm nhiên trở thành đại quốc số 1 hiện nay. Mà cổ quốc phương Đông qua các triều đại đều có dã tâm đại nhất thống, lúc này đột nhiên có một người có thể bay với tốc độ siêu thanh mấy lần bay tới từ bên kia. Bọn họ không thể không nghi ngờ dụng ý của nó. Thế nhưng, ngay khi các quan chức cấp cao của tiểu quốc bên kia đạt được sự nhất trí, bắt đầu điều động lục quân bộ đội, thân hình của Tô Lăng đã bay đến trên không thủ phủ thị. Bành, nương theo một tiếng âm bạo nổ vang trên không thủ phủ thị, thân hình Tô Lăng đang bay với tốc độ hơn 4 lần tốc độ âm thanh, đột nhiên dừng lại. Diện tích quốc thổ của tiểu quốc này vốn không lớn, hắn lại bay với tốc độ mấy lần tốc độ âm thanh, có thể nói, khi tiến vào quốc cảnh của tiểu quốc này không lâu sau, hắn đã xuyên qua hơn nửa quốc cảnh của tiểu quốc này, đi tới thành phố phồn hoa nhất của tiểu quốc. Dùng niệm lực lơ lửng trên bầu trời thủ phủ thị, Tô Lăng quan sát thành phố phía dưới, thân hình chậm rãi hướng về quảng trường thương nghiệp náo nhiệt nhất của thành phố này, Minh Động, hạ xuống. Khi thân hình hắn chậm rãi hạ xuống, những người đang dạo phố phía dưới cũng bởi vì tiếng nổ âm bạo đột nhiên xuất hiện mà giật mình, đồng thời vô ý thức nhìn xung quanh, tìm kiếm nguồn gốc của âm bạo và quan sát dị thường xung quanh. Sau đó, rất nhanh liền có người trong đám đông phát hiện ra bóng người trên đỉnh đầu họ. A chớ, mau nhìn, trên trời có một người. Thật hay giả, trên trời sao có thể có người? Ê, lại là thật, trên trời thật sự có một người. Đây là nhảy dù hay là nhảy cầu? Không đúng, trên người hắn không có dù cũng không có buộc dây thừng, người này chẳng lẽ là từ trên máy bay trực thăng rơi xuống? Không đúng, tốc độ hạ xuống của người này rất chậm. Nếu là rơi tự do, dưới tác dụng của gia tốc trọng trường, tốc độ rơi xuống của hắn hẳn là phải rất nhanh mới đúng. Người này giống như có thể khống chế tốc độ hạ xuống, hắn có năng lực trị không? Chẳng lẽ là tiến hóa giả trong truyền thuyết? Phía dưới quảng trường thương nghiệp, ngày càng có nhiều người chú ý tới Tô Lăng đang từ trên trời chậm rãi hạ xuống. Mà mấy năm nay, thông qua internet, tiến hóa giả, sự tồn tại có được năng lực đặc thù này đã xâm nhập vào lòng người, không còn xa lạ như vậy. Đương nhiên, người bình thường đối với tiến hóa giả hiểu rõ, chỉ là những mô tả bề nổi trên internet, cụ thể năng lực có bao nhiêu loại vẫn là không rõ ràng. Ngay khi mọi người ở quảng trường thương nghiệp Minh Động kinh ngạc vì thân hình Tô Lăng đang chậm rãi hạ xuống, bên ngoài quảng trường thương nghiệp, từng chiếc xe vũ trang, xe cảnh sát từ 4 phương 8 hướng nhanh chóng bao vây toàn bộ quảng trường thương nghiệp Minh Động. Cùng lúc đó, một lượng lớn máy bay trực thăng vũ trang cũng cộc cộc từ các hướng khác nhau bay tới. Toàn bộ lực lượng vũ trang có thể điều động của thủ phủ thị vào thời khắc này đều được điều động đến đây. Xoẹt, xoẹt, xoẹt. Từng chiếc xe cảnh sát tiến vào quảng trường thương nghiệp Minh Động, sau đó phanh gấp dừng lại. Sau đó, cảnh sát trên xe nhanh chóng xuống xe, xông vào khu vực đường phố thương mại, tiến hành khuyên can đám người đang dạo phố. Tất cả mọi người lập tức rời khỏi đây, hiện tại chỗ này vô cùng nguy hiểm. Vừa hô to, đám cảnh sát này đồng thời dùng sức đẩy những người đang dừng chân. Sự cưỡng chế mang tính vũ lực này cuối cùng khiến mọi người ý thức được chuyện này có lẽ nguy hiểm hơn so với dự đoán của họ. Những người còn tỉnh táo đã bắt đầu nhanh chóng rời khỏi đây. Đương nhiên, cũng có những người dân không được thông minh, ngang ngược càn quấy khi bị khuyên can. Nhưng những người này đều không ngoại lệ, đều bị cảnh sát cưỡng chế lôi kéo, hoặc là dùng súng điện khống chế. Rất nhanh, quảng trường thương nghiệp Minh Động vốn náo nhiệt trở nên trống trải. Một lượng lớn nhân viên vũ trang mang theo vũ khí hạng nặng, bắt đầu bao vây, lấy vị trí thân hình Tô Lăng đang hạ xuống làm trung tâm, chậm rãi áp sát từ xung quanh. Trên bầu trời, Tô Lăng lạnh nhạt nhìn một màn này, tùy ý nhân viên vũ trang của quốc gia này tiến hành những hành động này. Bởi vì,
hắn làm ra tất cả những điều này vốn là cố ý. Cuối cùng, thân hình hắn chậm rãi hạ xuống, hoàn toàn đáp xuống mặt đất quảng trường thương nghiệp Minh Động. Cũng chính vào khoảnh khắc hai chân hắn chạm đất, trong số những nhân viên vũ trang đang bao vây xung quanh, dừng lại ở một khoảng cách, một người đàn ông trung niên mặc âu phục phẳng phiu, đeo kính gọng vàng, tách đám người đi ra, ánh mắt chăm chú nhìn Tô Lăng, giọng điệu kiêng dè nói: "Vị tiến hóa giả này, xin chào, tôi là Bộ trưởng Ngoại giao của Cao Quốc, Lý Nghĩa Dung. Xin hỏi ngài là ai, đến nước chúng tôi có mục đích gì?" Tô Lăng nghe xong, ánh mắt lạnh nhạt nhìn về phía người đàn ông trung niên, từ tốn nói: "Ta đến tìm đệ tử của ta, cho các ngươi 1 giờ để mời bọn họ đến gặp ta." Tô Lăng đến tiểu quốc này là để tìm Nha và Tiểu Điệp. Đương nhiên, đây chỉ là bề ngoài. Mà trên thực tế, mục đích thực sự của hắn là vì tiêu diệt hai người chơi cấp A kia. Hai người chơi cấp A còn lại, từ khi tham gia trò chơi, đã ẩn núp ở tiểu quốc Cao Quốc lân cận cổ quốc phương Đông. Ban đầu, hai người cũng muốn tụ họp với những người chơi khác của phe đỏ, sau đó cùng nhau đối phó với đội người chơi duy nhất của phe xanh. Nhưng khi Tô Lăng tiến vào trò chơi hơn 1 năm, đã lần lượt loại bỏ 4 người chơi cấp S, hai người chơi cấp A này đã hoàn toàn từ bỏ ý định đối đầu với Tô Lăng. Một lòng ẩn mình trong Cao Quốc nghiên cứu, làm thế nào để hoàn thành nhiệm vụ trò chơi và tăng cường thuộc tính của mình một cách tốt nhất. Bằng tầm nhìn của người chơi, lại thêm sự trợ giúp của đạo cụ, hai người cũng đã tạo được chút tiếng tăm ở Cao Quốc, tiến vào tầng lớp thượng lưu của xã hội Cao Quốc. Lại thêm sự điều khiển của Tô Lăng phía sau màn, công khai sự kiện tiến hóa giả trên internet và thả Adam ra sau một loạt các diễn biến tình thế, cũng đã thực sự giúp hai người chơi cấp A này có chút thu hoạch trong việc nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị, nhiệm vụ chính, sơ bộ hiểu rõ giai đoạn thứ nhất và thứ hai của tiến hóa giả. Có những hiểu biết này, sau khi trò chơi kết thúc, hai người trở về cũng có thể giữ lại một chút thuộc tính đã tăng lên. Hơn 6 năm nay, hai người chơi cấp A này cũng đang lợi dụng hệ thống tiến hóa giả để tăng cường thuộc tính, hiệu quả cũng không tệ. Tô Lăng vốn phái Nha đến Cao Quốc phát triển, chính là để Nha chọc đến hai người này, sau khi xảy ra liên lụy, hắn sẽ có lý do chính đáng để ra tay giải quyết hai người. Nhưng kế hoạch không theo kịp biến hóa, sự xuất hiện của Adam, tiến hóa giả đầu tiên, đã khiến tình thế phát sinh những biến đổi không lường trước được. Tuy nhiên, hiện tại những điều này đều không phải là vấn đề. Tô Lăng đã có được sức mạnh áp đảo trên thế giới này, không còn cần bất kỳ kế hoạch gì, trực tiếp dùng sức mạnh tuyệt đối để cưỡng chế thay đổi mọi thứ theo quỹ đạo mà hắn mong muốn là được. Trước khi đến, hắn đã xem qua trong đầu thông tin liên quan đến Nha và Tiểu Điệp hiện tại, do năng lực bản thân toàn chi phản hồi. Hơn 3 năm trước, người của gia tộc DuPont phái đến tuy không thể bắt được Nha và Tiểu Điệp, nhưng cuộc giao tranh giữa hai bên cũng đã kinh động đến chính phủ Cao Quốc. Mặc dù Nha là tiến hóa giả, nhưng chỉ mới mở ra giai đoạn thứ nhất cực hạn biến của tiến hóa, mạnh hơn người bình thường rất nhiều. Nhưng đối mặt với một quốc gia, dù chỉ là một quốc gia nhỏ bé, cũng không phải là thứ mà một tiến hóa giả có thể chống lại. Tuy nhiên, bên cạnh Nha còn có Tiểu Điệp và Vương Tĩnh Văn. Dựa vào năng lực thôi miên khó lòng phòng bị, lại thêm Nha, dưới sự huấn luyện của Tô Lăng trong năm đầu tiên, có được năng lực tổng hợp của một đặc công vương bài, ba người đã không bị Cao Quốc bắt giữ, thuận lợi trốn thoát khỏi Cao Quốc. Sau đó, ba người đi đến Eric. Trong cuộc chiến dư luận do cổ quốc phương Đông khởi xướng nhằm vào gia tộc DuPont, sau đó gia tộc DuPont cố gắng tự cứu, tiết lộ sự tồn tại của Adam. Từ đó dẫn đến tình hình hỗn loạn, ba người đã cố gắng lợi dụng sự hỗn loạn để cứu Matthew, Herbert, Wade và những người thân, bạn bè của tiến sĩ. Lúc đó, sau khi Adam bị tiết lộ, đã lập tức dung hợp tất cả các bộ phận cơ thể để đối mặt với sự nhắm đến của các quốc gia trên toàn cầu, cũng không còn quan tâm đến việc bắt giữ những người quen của Vương Viễn Lâm nữa. Trong ba người, năng lực thôi miên của Tiểu Điệp và Vương Tĩnh Văn đối với người bình thường và tiến hóa giả đều rất khó giải, thế là ba người tuy đã trải qua một chút khó khăn, nhưng vẫn thành công cứu được Matthew, Herbert, Wade và những người thân, bạn bè của Vương Viễn Lâm. Hiện tại, nhóm người này đang sống trên đỉnh một mỏ quặng ở Eric, có chút ý tứ chiếm núi xưng vương. Đương nhiên, đây là những gì Tô Lăng nhìn thấy thông qua bản thân toàn chi. Không có bản thân toàn chi, hắn chỉ biết cuối cùng đã phái Nha, Tiểu Điệp và Vương Tĩnh Văn đến Cao Quốc. Hiện tại, sau khi xuất quan, có được sức mạnh bao trùm lên thế giới này, tự nhiên là đến bên này, dùng tư thái mạnh mẽ để tìm người. Ngài nói đệ tử. Lý Nghĩa Dung nghe được lời nói của Tô Lăng, không khỏi hơi giật mình, chợt hỏi, xin hỏi đệ tử của các hạ là ai? Tô Lăng lạnh nhạt nhắc đến tên mà Nha sử dụng ở Cao Quốc. Sau khi hắn phái Nha đến đây, Nha thường xuyên báo cáo tình hình, bao gồm cả tên gọi mà cô dùng ở đây. Nghe cái tên đó, trong mắt Lý Nghĩa Dung, người đàn ông trung niên, thoáng hiện lên một tia kinh ngạc. Là một trong những quan chức cấp cao của Cao Quốc, đương nhiên Lý Nghĩa Dung biết rõ chuyện cơ mật hơn 3 năm trước, Cao Quốc từng truy bắt 3 người được cho là dị năng tiến hóa giả. Nhưng ngoài mặt, Lý Nghĩa Dung lại tỏ vẻ mờ mịt, lắc đầu đáp, xin lỗi, thưa ngài, tôi chưa từng nghe qua cái tên này. Nhưng mà, ngay khi Lý Nghĩa Dung vừa dứt lời, một trận rung động mạnh mẽ đột nhiên truyền đến từ mặt đất dưới chân. Cùng lúc đó, trong quảng trường thương mại nơi họ đang đứng, từng vật thể, bao gồm biển quảng cáo, lan can kim loại, đèn đường, cột điện, xe cảnh sát, xe vũ trang, cùng nhau bay lên. Trước ánh mắt kinh ngạc của tất cả mọi người, những vật thể này xoay tròn bay múa trên không trung quảng trường thương mại, dày đặc chi chít,
phảng phất bị thứ gì đó khống chế. Lý Nghĩa Dung cũng kinh ngạc ngẩng đầu nhìn những vật thể bay lượn này, da đầu tê dại. Lúc này, giọng nói nhàn nhạt của Tô Lăng lại vang lên, "Ta đang thông báo cho ngươi, không phải trưng cầu ý kiến. Trong vòng 1 giờ, nếu không gặp được đệ tử của ta, hậu quả tự gánh." Hắn vốn đến để mượn cớ gây chuyện, tự nhiên sẽ không cho đối phương bất kỳ cơ hội thương lượng hay tỏ ra nể nang nào. Nghe Tô Lăng nói, Lý Nghĩa Dung lập tức biến sắc, mặt mày khó tin nhìn Tô Lăng, nói năng có chút lắp bắp, "Đây, những thứ này là do ngài làm." Tô Lăng lạnh nhạt nhìn Lý Nghĩa Dung, không nói gì, chỉ là đột nhiên, những vật thể đang bay lượn trên không trung xung quanh khựng lại, 1 giây sau liền đồng loạt rơi xuống. Hưu, ba, rầm rầm, ầm ầm, các vật thể từ trên cao rơi xuống, phát ra những âm thanh khác nhau, hỗn loạn. Những vật thể nhẹ nhàng thì không sao, nhưng những vật thể có trọng lượng lớn, lập tức khiến các đội viên phòng vệ đang bao vây quảng trường thương mại giật mình. Không tốt, những thứ này rơi xuống, mau tránh ra. Có người lập tức lớn tiếng hô. Các đội viên phòng vệ vốn đang kinh ngạc vì những vật thể bay lên, từng người sắc mặt đột biến. Không cần ai hô, những người này sau khi thấy cảnh tượng đó, lập tức theo bản năng tản ra bốn phía, tránh né những vật thể rơi xuống. Nhưng dù đã kịp thời tránh né, vẫn có người không may mắn, bị những vật thể này rơi trúng. Lập tức, những đội viên phòng vệ tụ tập tại khu buôn bán để bao vây Tô Lăng, thương vong một mảng. Ngươi, Lý Nghĩa Dung trừng lớn hai mắt, vừa sợ vừa giận nhìn thương vong xung quanh, sau đó ánh mắt dừng lại trên người Tô Lăng, vô thức tức giận thốt ra một chữ ngươi. Nhưng khi đối diện với ánh mắt lạnh nhạt, không chút gợn sóng của Tô Lăng, những lời định nói ra phía sau liền không dám thốt nên lời. Lý Nghĩa Dung đã tin rằng đây đều là do Tô Lăng điều khiển. Bởi vì xung quanh khắp nơi đều có đồ vật rơi xuống, duy chỉ có khu vực họ đang đứng là không có bất kỳ vật thể nào rơi xuống. Điều này không cần nói cũng biết. Trên chiếc đồng hồ lớn đằng kia, hiện tại là 12 giờ 35 phút trưa, ta chỉ chờ đến 1 giờ 35 phút. Tô Lăng lại mở miệng, ánh mắt nhìn về phía chiếc đồng hồ lớn treo trên tường ngoài của một tòa nhà cao tầng cách đó không xa, từ tốn nói. Lúc này, tất cả những vật thể bay lên trước đó đều đã rơi xuống. Xung quanh, các đội viên phòng vệ thương vong một phần, nhưng phần lớn vẫn may mắn không bị rơi trúng. Lý Nghĩa Dung nghe Tô Lăng nói xong, giận mà không dám nói gì, nghe tình hình thương vong được báo cáo qua tai nghe. Sau đó hít sâu một hơi, cố gắng kiềm chế cơn giận, nói, tôi hiểu rồi, xin ngài chờ một lát, tôi sẽ phái người đi tìm đệ tử của ngài. Nói xong, Lý Nghĩa Dung liền quay người rời khỏi đám người. Tô Lăng cũng không ngăn cản, chỉ là không để ý đến những người xung quanh, ngẩng đầu lạnh nhạt nhìn chiếc đồng hồ lớn trên tường tòa nhà cao tầng, bất động. Các đội viên phòng vệ xung quanh thấy thế, nhìn nhau, căn bản không biết hai người vừa đối thoại những gì, chỉ có thể vừa cho người cứu trợ những chiến hữu bị thương, vừa tiếp tục canh giữ vòng vây, giương súng nhắm vào Tô Lăng. Chỉ có đám binh sĩ đi theo sau Lý Nghĩa Dung là có vẻ mặt khó tin. Họ đã nghe toàn bộ cuộc đối thoại giữa Tô Lăng và Lý Nghĩa Dung, biết dị tượng vừa rồi là do người trước mặt này gây ra, trong lòng vừa sợ hãi, vừa phẫn nộ vì thương vong của chiến hữu. Nhưng không có mệnh lệnh, họ cũng chỉ có thể nhìn như vậy. Mà nói về hai phía, sau khi rời khỏi đám người, Lý Nghĩa Dung liền đi tới trung tâm chỉ huy tác chiến tạm thời được dựng lên bên ngoài quảng trường thương mại, bắt đầu hội nghị video với các cấp lãnh đạo của Cao Quốc. Năng lực của tiến hóa giả này cực kỳ nguy hiểm, lại có thể khống chế vật thể nặng đến mấy chục tấn bay lên không trung, đây mới chỉ là năng lực mà hắn biểu hiện ra, cực hạn của hắn còn chưa biết là bao nhiêu tấn. Thật đáng sợ, tôi đề nghị là tận lực thỏa mãn yêu cầu của hắn, để hắn rời khỏi thủ phủ thị trước, sau đó tính toán sau. Ngay khi bắt đầu hội nghị, Lý Nghĩa Dung liền nói ra suy nghĩ của mình. Thế nhưng, các cấp lãnh đạo của Cao Quốc trong video nghe Lý Nghĩa Dung nói xong lại rơi vào trầm mặc. Một quan chức cấp cao trong số đó, mặt không biểu cảm nói, "Nghĩa Dung à, anh còn chưa xem tài liệu chúng tôi gửi cho anh đúng không? Anh xem trước đi rồi nói." "Ân." Lý Nghĩa Dung sững sờ, chợt nghi hoặc nhìn về phía nữ trợ lý bên cạnh. "Xin lỗi, bộ trưởng, ngài vừa đến đã liên lạc với tổng thống và những người khác, tôi chưa kịp." Nữ trợ lý mặt mày hoảng hốt nói, đồng thời đưa một chiếc máy tính bảng cho Lý Nghĩa Dung. Lý Nghĩa Dung nhận lấy máy tính bảng, ánh mắt nhìn về phía tài liệu hiển thị trên đó. Một lúc sau, đồng tử của Lý Nghĩa Dung đột nhiên co lại. Người này lại chính là Vương Viễn Lâm, kẻ mà video khủng bố 3 năm trước truy tìm. Thông tin này khiến Lý Nghĩa Dung kinh ngạc. 3 năm trước, gia tộc DuPont tuyên bố video khủng bố tìm kiếm một người châu Á tên là Vương Viễn Lâm, nhưng cuối cùng không có quốc gia hay cá nhân nào tìm được người này, cuối cùng chuyện này không đi đến đâu. Sau đó, các quốc gia trên toàn cầu cũng hiểu rõ, kẻ thực sự truy tìm người châu Á tên là Vương Viễn Lâm này, lại chính là Adam, kẻ đã ký sinh và điều khiển các lãnh đạo cấp cao của gia tộc DuPont. Nhưng vì không ai tìm được người này, cộng thêm quái vật Adam tàn phá khắp toàn cầu, hiện đang hoạt động ở châu Phi, khiến cho người dân ở các quốc gia châu Phi rơi vào tuyệt vọng và sợ hãi. Mà người dân ở 5 châu lục còn lại, tuy tạm thời an toàn, nhưng cũng lo lắng không yên. Thế là, dần dần không ai còn nhớ đến Vương Viễn Lâm, người mà Adam từng truy tìm. Thật không ngờ, hôm nay người này lại xuất hiện ở Cao Quốc. Trong lúc nhất thời, đại não của Lý Nghĩa Dung có chút trì trệ, không biết nên phản ứng như thế nào. Vẫn là lời nói của các lãnh đạo cấp cao khác của Cao Quốc trong hội nghị đã kéo Lý Nghĩa Dung về thực tại, khôi phục khả năng suy nghĩ.
Chỉ nghe một vị lãnh đạo cấp cao của Cao Quốc trong hội nghị, thấy Lý Nghĩa Dung đã xem qua tài liệu, mở miệng nói, con quái vật tên là Adam kia không tiếc ký sinh và điều khiển gia tộc DuPont, tuyên bố video khủng bố để truy tìm người này, chắc chắn phải có bí mật không thể cho ai biết. Có lẽ chúng ta có thể từ miệng người này biết được nhược điểm của con quái vật kia, từ đó tiêu diệt Adam, trở thành vị cứu tinh trong cuộc khủng hoảng toàn cầu này. Cho dù không thể biết được nhược điểm của con quái vật kia, nhưng năng lực cá nhân của người này lại lợi hại như vậy. Nếu như có thể giải mã cấu trúc, nghiên cứu hắn, thu được năng lực của hắn, có lẽ cũng là một cơ hội để Cao Quốc chúng ta trỗi dậy trên toàn cầu. Bộ trưởng Lý, anh thấy thế nào? Ách, nghe được lời nói của vị lãnh đạo này, Lý Nghĩa Dung cau mày. Những người lãnh đạo này là muốn khống chế Vương Viễn Lâm này. Thế nhưng, tận mắt chứng kiến năng lực của Tô Lăng, Lý Nghĩa Dung không cho rằng đây là một biện pháp tốt, bởi vì không cẩn thận rất có thể sẽ gây ra thương vong và phá hoại to lớn cho thủ phủ thị. Nhưng Lý Nghĩa Dung cũng không thể làm mất mặt lãnh đạo, thế nên uyển chuyển nói, đề nghị này rất tốt, bất quá năng lực cá nhân của người này vô cùng nguy hiểm. Hơn nữa hắn còn có năng lực khác hay không còn chưa thể biết được, tôi đề nghị là trước tiên thỏa mãn yêu cầu của hắn, để hắn rời khỏi thủ phủ thị, như vậy cho dù có thật sự khai chiến cũng sẽ không gây ra phá hoại quá lớn cho thủ phủ thị. Đề nghị của anh rất không tệ. Trong hội nghị video, sau khi nghe Lý Nghĩa Dung nói, một trong số các lãnh đạo cấp cao mở miệng cười tán thưởng một câu, nhưng sau đó liền chuyển giọng, nói, nhưng Nghĩa Dung à, người mà hắn nhắc đến, 3 năm trước chúng ta cũng không bắt được, hiện tại cũng không biết đã chạy đi đâu, anh bảo chúng ta làm thế nào để thỏa mãn hắn. Chưa kể, hắn chỉ cho thời hạn có 1 giờ. Cái này, Lý Nghĩa Dung nghe vậy, lập tức kinh ngạc. Lý Nghĩa Dung tuy biết chuyện 3 năm trước Cao Quốc từng truy bắt Nha và Tiểu Điệp, nhưng tình hình cụ thể thì không rõ ràng. Lý Nghĩa Dung thấy, tiến hóa giả chỉ là mạnh hơn người bình thường về mặt thể chất, nhưng đối mặt với sức mạnh của một quốc gia thì lại tỏ ra vô cùng yếu ớt. Thế nên, Lý Nghĩa Dung tiềm thức cho rằng đệ tử của đối phương đã bị bắt giữ. Ai có thể ngờ đệ tử của đối phương lại có thể trốn thoát dưới sự truy bắt của một quốc gia. Chuyện này quá vô lý. Bỗng nhiên, Lý Nghĩa Dung nhớ tới năng lực mà Tô Lăng vừa thể hiện, trong nháy mắt lại cảm thấy cũng không phải là vô lý. Ngay khi Lý Nghĩa Dung kinh ngạc, suy nghĩ chuyển động, đầu kia video, lãnh đạo của Cao Quốc tiếp tục mở miệng cười nói, Nghĩa Dung à, chuyện này anh đừng lo. Cơ hội này đối với Cao Quốc chúng ta mà nói là hiếm có, nhất định phải nắm bắt. Năng lực của hắn, chúng ta cũng đã thấy qua video, mặc dù rất mạnh, nhưng cũng không đến mức chống lại được cả một quốc gia, hơn nữa, hắn cuối cùng cũng chỉ là một người. Có lẽ chúng ta ở trước mặt hắn nhỏ bé như con kiến, nhưng đừng quên, chúng ta là một quốc gia, chúng ta có vũ khí khoa học kỹ thuật của một quốc gia. Chúng ta đã phái người tới, vì an toàn của anh vẫn nên mau chóng rời khỏi đó đi. Vừa dứt lời, trên nóc của mấy tòa nhà lớn xung quanh quảng trường thương mại, từng người lính bắn tỉa đã vào vị trí trên nóc các tòa nhà, ở các vị trí khác nhau, giương súng ngắm chứa đạn gây mê. Khi tất cả đã vào vị trí, theo mệnh lệnh khai hỏa được truyền đến tai nghe của tất cả các tay súng bắn tỉa. Phanh, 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 phanh. Trên nóc các tòa nhà cao tầng ở bốn phía quảng trường thương mại, từng tiếng súng nổ cùng nhau vang lên. Từng viên đạn gây mê trong nháy mắt, với tốc độ vượt qua tốc độ âm thanh, cùng nhau bắn về phía bóng dáng đang nhìn chiếc đồng hồ lớn trên tường tòa nhà trong khu vực quảng trường thương mại. Thế nhưng, một giây sau, tất cả mọi người đều ngây ngẩn cả người. Chỉ thấy từng viên đạn bắn lén, sau khi bắn tới gần bóng dáng kia, lại cùng nhau dừng lại, phảng phất bị một vật thể vô hình nào đó chặn lại. Cùng lúc đó, bóng dáng trong khu vực quảng trường thương mại cũng chậm rãi thu hồi ánh mắt đang nhìn chiếc đồng hồ lớn trên tường tòa nhà. Một ý niệm bình thản truyền ra, đi vào trong đầu của mỗi một nhân viên vũ trang xung quanh và những người ở bên ngoài như Lý Nghĩa Dung. Đã các ngươi ra tay trước, thì đừng trách ta. Theo ý niệm này truyền ra, những viên đạn vốn từ 4 phương 8 hướng bắn tới, nhưng đều bị từ trường phòng ngự xung quanh Tô Lăng chặn lại, và bị hắn dùng niệm lực khống chế lơ lửng giữa không trung, cùng nhau phá không, theo đường cũ phản xạ trở về. Phốc, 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 phốc. Từng dòng máu từ trên nóc các tòa nhà cao tầng xung quanh quảng trường thương mại phun ra. Tất cả những tay súng bắn tỉa mai phục trên các tòa nhà cao tầng này và đã nổ súng bắn Tô Lăng đều bị chính viên đạn mình bắn ra bắn trúng. Mà không ngoại lệ, tất cả những tay súng bắn tỉa này đều bị những viên đạn này bắn nát đầu. Bởi vì đầu của họ đang ghé vào ống ngắm, mà đạn lại theo đường cũ phản xạ trở về, đồng thời dưới sự gia trì của niệm lực của Tô Lăng, trực tiếp đạt đến mấy lần tốc độ âm thanh, nhanh hơn so với tốc độ ban đầu khi bắn ra từ súng ngắm. Lực xuyên thấu và lực phá hoại cũng theo tốc độ tăng mạnh mà tăng vọt. Cho nên, những tay súng bắn tỉa này căn bản không kịp phản ứng, trong nháy mắt liền bị những viên đạn này bắn nát đầu, thi thể đổ gục xuống nóc tòa nhà cao tầng. Cùng lúc đó, bên trong quảng trường thương mại, tất cả súng tiểu liên, súng trường trong tay các đội viên phòng vệ xung quanh đều trong nháy mắt rời khỏi tay, bay lên không trung, đổi đầu súng, nhắm về phía các đội viên phòng vệ. Một lúc sau, tiếng súng nổ lớn. Cộc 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 cộc. Nương theo tiếng súng, các đội viên phòng vệ xung quanh liên tiếp trúng đạn ngã xuống đất, phát ra tiếng kêu thảm thiết. Những đội viên phòng vệ này mặc dù được trang bị đầy đủ, đều mặc áo chống đạn, đội mũ chống đạn, nhưng những khẩu súng tiểu liên, súng trường kia, dưới sự khống chế của Tô Lăng, lơ lửng ở các góc độ khác nhau, bắn một lượt, đạn dày đặc như mưa, không gì không xuyên thủng.
Những đội viên phòng vệ này cho dù có áo chống đạn chặn thân thể, mũ chống đạn chặn đầu, nhưng vẫn không có quần chống đạn, không ngăn được phần thân dưới. Dưới làn mưa đạn dày đặc, toàn thân những đội viên phòng vệ này đều trúng đạn. Đầu và thân thể có áo chống đạn và mũ bảo hiểm, có thể chống đỡ được một lát, nhưng phần thân dưới bị trúng đạn dày đặc, nhất là trên hai chân đều có động mạch chủ, dưới làn mưa đạn dày đặc như vậy, động mạch chủ trúng đạn gần như chắc chắn. Khi động mạch chủ ở đùi của những đội viên phòng vệ này bị trúng đạn, máu tươi trong nháy mắt liền nhuộm đỏ quần, chảy lênh láng. Kèm theo đó, còn có cơn đau đớn vô cùng dữ dội. Trong lúc nhất thời, toàn bộ quảng trường thương mại vang lên tiếng kêu thảm thiết. Thế nhưng, đây mới chỉ là bắt đầu. Trong khi khống chế súng ống trong tay các đội viên phòng vệ, bắn ngược lại chính những đội viên phòng vệ này, thân hình Tô Lăng cũng chậm rãi bay lên. Cùng lúc đó, toàn bộ quảng trường thương mại bắt đầu rung chuyển. Cong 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 ong ong. Tần suất rung động ngày càng mãnh liệt, âm thanh vù vù cũng ngày càng lớn. Khi đạt đến một giới hạn nào đó, ầm ầm, ầm ầm, ầm ầm, ầm ầm, từng tiếng nổ lớn liên tiếp vang lên. Mấy tòa nhà cao tầng xung quanh quảng trường thương mại ầm ầm đột ngột trồi lên khỏi mặt đất. Mà theo những tòa nhà cao tầng này trồi lên, đường xá của quảng trường thương mại phía dưới cũng theo đó rung chuyển, vỡ vụn thành từng mảnh, nhanh chóng sụp đổ. Những đội viên phòng vệ bị trúng đạn, lập tức theo mặt đất sụp đổ trượt xuống đống đổ nát, chôn thân trong bê tông. 1 phút trước, bên ngoài quảng trường thương mại, khi Lý Nghĩa Dung đang ở trong trung tâm chỉ huy tạm thời, nghe thấy tiếng súng dày đặc như mưa và tiếng kêu thảm thiết liên tiếp vang lên, sắc mặt hắn lập tức thay đổi, rõ ràng sự sắp xếp của các cấp lãnh đạo đã xảy ra sự cố, không đạt được kết quả như mong muốn. Thế nên, Lý Nghĩa Dung liền vội vàng đứng dậy rời khỏi trung tâm chỉ huy, đi về phía chiếc xe chống đạn đang đỗ ven đường, chuẩn bị rời khỏi đây. Nhưng Lý Nghĩa Dung mới đi được mấy bước, đột nhiên mặt đất truyền đến một trận chấn động dữ dội. Hắn và đám binh sĩ cao quốc đi theo bảo vệ hắn đều bất ngờ mất thăng bằng, thân hình lảo đảo. Biến cố này lập tức khiến sắc mặt Lý Nghĩa Dung càng thêm khó coi. Lý Nghĩa Dung hiểu được là Vương Viễn Lâm bên trong kia bắt đầu làm thật. Trên mặt lộ ra một chút lo lắng, Lý Nghĩa Dung sau khi ổn định lại thân hình, gần như là chạy chậm đến chiếc xe chống đạn đang đỗ ở phía ngoài, mở cửa xe liền nhanh chóng chui vào. Lập tức rời khỏi đây. Sau khi ngồi vào trong xe, Lý Nghĩa Dung vội vàng ra lệnh cho người lính lái xe đang đợi trong xe. Người lính kia nghe xong, cũng lập tức khởi động xe. Thế nhưng, ngay khi chiếc xe khởi động, bên ngoài đột nhiên bộc phát ra một tiếng ầm ầm vang dội. Lý Nghĩa Dung ngồi trong xe, mặt mày khó tin quay đầu, nhìn về phía quảng trường thương mại ở phía bên cạnh chiếc xe, qua cửa sổ xe. Chỉ thấy các tòa nhà cao tầng bên trong quảng trường thương mại lại từng tòa đột ngột trồi lên khỏi mặt đất. Mặc dù đã chứng kiến thủ đoạn của Tô Lăng, trong lòng dự đoán giới hạn năng lực của đối phương, nhưng cảnh tượng trước mắt này vẫn khiến Lý Nghĩa Dung chấn động tột độ. Đây, vẫn còn là người sao? Trong sự chấn động và nghi hoặc, trong hình ảnh phản chiếu trên tròng kính của Lý Nghĩa Dung, tòa nhà cao tầng gần hắn nhất đang trồi lên khỏi mặt đất, ầm ầm đổ xuống phía hắn và trung tâm chỉ huy tạm thời, chậm rãi nhưng mạnh mẽ. Oanh long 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 ù ù. Tiếng nổ lớn rung chuyển đất trời liên tục vang lên trong một khoảng thời gian dài. Theo tòa nhà đổ xuống, một lượng lớn khói bụi dày đặc bốc lên, bao trùm toàn bộ phía nam quảng trường thương mại, nhấn chìm vô số xe cộ trên đường phố phía nam. Những người dân cao quốc bị trục xuất ra ngoài, nhưng vẫn không chịu rời đi, đứng từ xa quan sát, há hốc mồm kinh ngạc nhìn cảnh tượng này, hồi lâu không thể hoàn hồn. Mà đừng nói đến những người dân bình thường của cao quốc này, ngay cả đám cảnh sát của thủ phủ thị chỉ phụ trách hỗ trợ cho hành động lần này, đều bị cảnh tượng này làm cho chấn động, ngây ngốc tại chỗ không biết phải làm sao. Mãi đến khi khói bụi dày đặc cuồn cuộn đến gần, những cảnh sát này và người dân cao quốc mới như bừng tỉnh khỏi cơn mơ, sau đó mặt mày hoảng sợ, kêu to, chạy thục mạng về phía sau. Họ không biết chuyện gì đã xảy ra ở quảng trường thương mại bên kia, nhưng cảnh tượng các tòa nhà thương mại cao tầng đột ngột trồi lên khỏi mặt đất, họ đã tận mắt chứng kiến. Vừa rồi chỉ là quá mức chìm đắm trong sự kinh ngạc, không kịp phản ứng, bây giờ đã phản ứng lại, tự nhiên là hoảng hốt, chật vật, liều mạng bỏ chạy. Ngay khi những người ở phía quảng trường thương mại đang chật vật bỏ chạy, Tô Lăng đang ở trên không trung, giữa làn khói bụi dày đặc, khẽ động suy nghĩ, khống chế mấy tòa nhà thương mại cao tầng khác đang trồi lên, đánh về phía ba hướng đông, tây, bắc còn lại. Nương theo tiếng các tòa nhà đổ sập, ba hướng đông, tây, bắc cùng nhau bộc phát ra tiếng nổ rung trời liên tiếp. Một lượng lớn khói bụi dày đặc cuồn cuộn như thủy triều bốc lên, quét sạch và nhấn chìm tất cả mọi thứ gần đó. Nhưng cùng lúc đó, ở phía chân trời xa, 3 chiếc máy bay chiến đấu đang lao nhanh về phía này. Nhanh hơn 3 chiếc máy bay chiến đấu này là 6 quả tên lửa truy đuổi, với vệt mắc ở phần đuôi, gào thét lao tới. Đối mặt với 6 quả tên lửa truy đuổi, trên mặt Tô Lăng vẫn không chút gợn sóng. Tuy nhiên, lần này, trên tay hắn rốt cuộc đã có động tác. Chỉ thấy hắn chậm rãi nâng tay phải lên, 5 ngón tay mở ra, đẩy về phía 6 quả tên lửa truy đuổi đang lao tới. Ông, một tiếng vù vù đột nhiên vang lên. Chỉ thấy ở phía trước hắn mấy trăm mét, một bức tường lực trường ánh sáng to lớn đột nhiên sáng lên. Một lúc sau, 6 quả tên lửa truy đuổi đang lao tới ầm ầm đâm vào bức tường lực trường ánh sáng này. Oanh, 6 tiếng nổ lớn liên tiếp vang lên, khuếch tán phạm vi mấy cây số. Đồng thời,
6 đám lửa từ vụ nổ tỏa ra nhiệt độ cao, thổi bay làn khói đặc vốn đang bao trùm, đồng thời đốt cháy cây xanh dưới mặt đất, đốt cháy các vật liệu và vật phẩm dễ cháy trên một số tòa nhà. Nhiệt độ cao kéo dài một lúc lâu, uy lực của 6 quả tên lửa truy đuổi mới hóa thành 6 đám mây đen hình nấm nhỏ, từ từ bay lên, dần dần tiêu tan. Thế nhưng, khi tất cả mây đen tan đi, bức tường lực trường ánh sáng dựng đứng trước mặt Tô Lăng mấy trăm mét vẫn hoàn hảo như ban đầu, không hề bị tổn hại. Hơn 3.700 điểm trí lực và tinh thần đã cường hóa niệm lực và lực trường, sớm đã không phải là thứ mà vũ khí khoa học kỹ thuật của thế giới này có thể phá vỡ. Đây mà vẫn còn là người sao? Khi mây đen tan đi, bức tường lực trường chắn trước mặt Tô Lăng vẫn hoàn hảo không chút tổn hại, các cấp lãnh đạo của Cao Quốc cùng nhau kinh ngạc, không thể tin được. Khi phát hiện tình hình không diễn ra như họ mong muốn, đồng thời năng lực mà Tô Lăng thể hiện ra vượt xa tưởng tượng của họ, bắt đầu trắng trợn phá hoại thủ phủ thị, các cấp lãnh đạo của Cao Quốc đã quyết đoán phái máy bay chiến đấu, đồng thời sử dụng tên lửa. Mặc dù tiêu diệt đối phương như vậy có chút đáng tiếc, nhưng kịp thời ngăn chặn tổn thất, không để thủ phủ thị chịu thiệt hại nặng nề quan trọng hơn. Về phần chuyện người này đến từ cổ quốc phương Đông, hiện tại họ không quản được nhiều như vậy. Dù sao đối phương cũng đã tự ý vượt qua biên giới, tiến vào địa bàn của họ, cổ quốc phương Đông cho dù muốn gây sự cũng đối lý. Đến lúc đó, họ sẽ đánh đòn phủ đầu trên trường quốc tế, trong vấn đề nhạy cảm quái vật Adam đang tàn phá toàn cầu này. Cho dù hiện tại cổ quốc phương Đông đã trở thành cường quốc số 1, nhưng muốn trừng phạt họ cũng phải lấy đại cục làm trọng. Đây là những gì các cấp lãnh đạo của Cao Quốc đã nghĩ đến sau khi ra lệnh. Thế nhưng ai biết, tên lửa cũng không thể đối phó được người này. Đối phương chỉ cần nhấc tay lên, liền dùng một tầng màn sáng ngăn lại 6 quả tên lửa do máy bay chiến đấu bắn ra, tư thái hời hợt như vậy đã chấn động hoàn toàn các cấp lãnh đạo của Cao Quốc. Tầng màn sáng kia là gì, lại có thể ngăn được tên lửa? Trời ạ, thảo nào người này dám một mình đến nước ta khiêu khích. Nguyên lai là có được năng lực mạnh mẽ như vậy, không sợ hãi. Chúng ta bây giờ phải làm sao? Ngay cả tên lửa cũng không thể làm hắn bị thương, chúng ta bây giờ phải làm thế nào mới có thể hóa giải cuộc khủng hoảng này? Các cấp lãnh đạo của Cao Quốc hoảng loạn thảo luận. Tên lửa đã là vũ khí mạnh nhất mà Cao Quốc có thể sử dụng. Cao hơn nữa, chính là vũ khí hạt nhân. Mà Cao Quốc lại không có tư cách sở hữu vũ khí hạt nhân. Bởi vậy, đối với tình hình hiện tại, các nhà lãnh đạo của Cao Quốc có chút không biết phải làm sao. Ngay khi họ đang hoảng sợ thảo luận, ở phía bên kia, sự phá hoại của Tô Lăng vẫn không dừng lại. Khi dựng lên từ trường phòng ngự, chặn lại toàn bộ 6 quả tên lửa, Tô Lăng nhìn về phía 3 chiếc máy bay chiến đấu đang tiếp tục bay về phía này ở phía chân trời, phía sau bành một tiếng, bộc phát ra một tiếng âm bạo dữ dội. Nương theo tiếng âm bạo, thân hình hắn với tốc độ vượt qua tốc độ âm thanh hơn 4 lần, trong nháy mắt xông về phía 3 chiếc máy bay chiến đấu. Trong tình huống 3 chiếc máy bay chiến đấu cũng đang bay về phía hắn, khoảng cách giữa hai bên được rút ngắn, Tô Lăng trong khoảnh khắc liền giao thoa với 3 chiếc máy bay chiến đấu. Trong khoảnh khắc giao thoa, Tô Lăng phóng ra lực lượng tinh thần, trực tiếp xuyên qua máy bay chiến đấu, thôi miên và khống chế 3 phi công lái máy bay chiến đấu. Sau đó, hắn khẽ động suy nghĩ, 3 chiếc máy bay chiến đấu lập tức dưới sự khống chế của hắn, bắt đầu oanh tạc và bắn phá thủ phủ thị. Pháo hỏa thần trên máy bay chiến đấu không chút lưu tình tiến hành bắn phá trên diện rộng. Những quả tên lửa, bom được mang theo cũng không có quy luật, ném bừa bãi khắp nơi. Trong lúc nhất thời, thủ phủ thị phảng phất như rơi vào trong chiến tranh, tiếng nổ vang khắp nơi, tiếng súng không ngừng. Phần lớn người dân sống ở thủ phủ thị đều không biết chuyện gì đã xảy ra, cuộc oanh tạc bất ngờ khiến gần như tất cả mọi người kinh ngạc. Chuyện gì xảy ra? Chuyện gì xảy ra? Trời ơi, bên kia rốt cuộc là thế nào? Tại sao lại có máy bay chiến đấu oanh tạc bên kia? Không tốt, có máy bay chiến đấu đang bay về phía này. Ô ô ô ô. Tiếng kinh ngạc, tiếng sợ hãi, tiếng khóc bắt đầu vang lên. Mọi người dưới sự oanh tạc và bắn phá, bắt đầu chạy trốn tứ phía. Tại một khu dân cư cao cấp, những người sống ở đây đều là người giàu có, mà Cao Quốc là một quốc gia bị các tài phiệt khống chế, người giàu có thể biết được rất nhiều thông tin mà người dân bình thường khó có thể tiếp cận. Bởi vậy, khác với những người dân bình thường, những người giàu có trong khu dân cư này, ngay từ đầu đã biết được chuyện gì đang xảy ra từ các nguồn tin khác nhau. Cho nên, giờ phút này, những người giàu có trong khu dân cư này đang vội vàng, xen lẫn vẻ bối rối, chạy ra khỏi khu nhà cao cấp, hướng về phía hầm trú ẩn được xây dựng gần đó. Vừa đi, trong đám người vừa vang lên những âm thanh càu nhàu. Những người đã quen hưởng thụ cuộc sống thượng lưu, tự nhiên không chịu được biến cố như vậy. Lũ chó này dám làm loạn, chờ ra tòa án quân sự đi. Đáng giận, lũ chó đến từ cổ quốc phương Đông kia dám xâm lược Cao Quốc vĩ đại của chúng ta, chờ chết đi. Chết tiệt, tại sao ta lại phải chịu đựng những điều này, ta còn có tiệc rượu vào buổi tối. Trong đám người đang càu nhàu, một bóng người vội vàng đi ở hàng đầu. Đây là một người đàn ông trung niên có tướng mạo rất điển hình của Cao Quốc, trong miệng hắn cũng lẩm bẩm, chỉ có điều, lời phàn nàn của hắn khác với những người xung quanh, hơn nữa cũng nhỏ giọng hơn rất nhiều. Chết tiệt, sao lại xui xẻo như vậy, vận rủi, lại gặp phải loại chuyện này. Lão tử đã ẩn mình kỹ như vậy, kết quả lại gặp phải tai bay vạ gió. Nghiên cứu của ta vừa mới có chút tiến triển,
sắp có được thu hoạch về giai đoạn thứ hai của hệ thống biến dị trên thế giới này, thế mà lúc này lại xảy ra loại chuyện này. Mẹ, hy vọng đừng xảy ra chuyện gì, mau chóng qua đi, ta muốn tiếp tục nghiên cứu. Người đàn ông trung niên có vẻ ngoài rất điển hình của Cao Quốc này, thân phận thật sự chính là một trong hai người chơi cấp A duy nhất còn lại của phe đỏ. Sau khi hoàn thành tích lũy tài sản ban đầu trong trò chơi này, hắn đã rất kín tiếng tiến hành nghiên cứu về hệ thống tiến hóa biến dị trên thế giới này. Hiện tại, hơn 6 năm trôi qua, hắn đã hiểu rõ giai đoạn thứ nhất của tiến hóa giả và cũng đã tiến hành một số thí nghiệm trên chính bản thân, tăng lên vài điểm thuộc tính cơ thể. Mà gần đây, nghiên cứu của hắn về giai đoạn thứ hai cũng vừa mới có tiến triển. Nhưng hắn không ngờ, vấn đề này lại xảy ra trên lãnh thổ Cao Quốc. Vốn dĩ quái vật Adam tàn phá bừa bãi đã khiến hắn hiểu được, trò chơi này có lẽ sẽ sớm bị kết thúc. Hắn chỉ muốn hoàn thành tiến độ nhiệm vụ và tăng cường thuộc tính một cách tốt nhất trước khi kết thúc. Cho nên, hắn chỉ hy vọng sự kiện lần này nhanh chóng qua đi, hắn có thể quay lại tiếp tục nghiên cứu của mình. Ôm suy nghĩ này, bước chân của hắn không khỏi nhanh hơn. Thế nhưng, hắn mới tăng tốc bước chân đi được một đoạn, đột nhiên, hắn sững người, ánh mắt kinh ngạc nhìn về phía chân trời trước mặt. Không đến mức xui xẻo như vậy chứ. Trong tầm nhìn đã được cường hóa của hắn, một quả tên lửa mang theo vệt mắc màu xanh lam đang lao về phía khu vực hắn đang ở với tốc độ sét đánh. Trong mấy giây cuối cùng, hắn chỉ kịp chửi thề một câu cuối cùng. Chết tiệt, nương theo câu chửi thề này, một giây sau, ầm ầm, một tiếng nổ rung trời bùng nổ. Đường phố và nhà cửa trong khu vực này, dưới sóng xung kích và nhiệt độ cao của vụ nổ, đổ sập từng mảng. Cùng lúc đó, ở một khu vực khác của thủ phủ thị, cũng xảy ra một màn tương tự. Người chơi Lý Hách Tể bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Bắc Dã Chân Thủ bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Hai dòng thông báo hệ thống đột nhiên xuất hiện trong đáy mắt. Nhìn hai dòng thông báo hệ thống này, trên mặt Tô Lăng hợp thời lộ ra vẻ kinh ngạc, lẩm bẩm, không ngờ lại có thu hoạch ngoài ý muốn. Mặc dù đây vốn là mục đích ban đầu của hắn, nhưng trên bề mặt, đây là một sự bố trí ngoài ý muốn, hắn đương nhiên phải thể hiện một chút kinh ngạc cho phù hợp. Sau khi thể hiện sự kinh ngạc phù hợp, Tô Lăng liền bành một tiếng, bộc phát ra động lực phá vỡ âm bạo, cả người với tốc độ siêu thanh, trong nháy mắt đi tới trên không phủ tổng thống của Cao Quốc. Ông, không có lời thừa thãi, hắn trực tiếp phóng ra lực lượng tinh thần, bao trùm cả tòa phủ tổng thống của Cao Quốc. Ngay sau đó, ý niệm của hắn truyền ra. Tất cả mọi người đi ra. Theo ý niệm này truyền khắp phủ tổng thống. Bên trong phủ tổng thống, bao gồm cả tổng thống Cao Quốc, một đám lãnh đạo cấp cao, bảo vệ, thư ký và các nhân viên công tác khác, cùng nhau với ánh mắt tan rã, chậm rãi đi ra. Dưới sự khống chế có chủ đích của Tô Lăng, đám người trong chính phủ Cao Quốc bị tập trung tại hoa viên trong phủ tổng thống, ngay ngắn trật tự xếp thành hàng. Tô Lăng chậm rãi đáp xuống trước mặt mọi người, ánh mắt lạnh nhạt quét qua một lượt, sau đó cất tiếng hỏi, đệ tử của ta đang ở đâu? Khi hắn nói ra tên, phần lớn mọi người đều tỏ vẻ mờ mịt. Chỉ có tổng thống cùng vài quan chức cấp cao khác chậm rãi lên tiếng, thuật lại những thông tin liên quan tới nha mà Cao Quốc nắm được. Nghe xong những lời từ đám lãnh đạo Cao Quốc, Tô Lăng khẽ nhíu mày, sau đó giải trừ thôi miên trên người họ. Ân, đây là đâu? Sao ta lại ở đây? A, ngài là. Khi tỉnh lại, phản ứng đầu tiên của đám người là kinh hoàng khi phát hiện bản thân không hiểu sao lại có mặt tại hoa viên phủ tổng thống, xung quanh lại đông người như vậy. Sau đó, khi nhìn thấy Tô Lăng, nỗi sợ hãi thực sự mới ập đến. Đương nhiên, đó chỉ là đối với các cấp lãnh đạo của Cao Quốc. Những nhân viên bảo vệ và quan chức văn phòng khác trong phủ tổng thống lại không nhận ra Tô Lăng, chỉ đơn thuần cảm thấy kinh ngạc. Qua cơn kinh ngạc, đám nhân viên bảo vệ liền tận tụy tiến lên, định bụng xua đuổi Tô Lăng, kẻ xa lạ đột nhập phủ tổng thống này. Nhưng không ngoại lệ, những người này còn chưa kịp đến gần Tô Lăng thì đã va phải bức tường lực trường vô hình quanh hắn, ngã bật ra đất. Ta đã xem qua ký ức của các ngươi, xác định đệ tử của ta hiện không có ở Cao Quốc, bất quá, việc các ngươi bắt giữ đệ tử của ta sẽ ghi nhớ. Tô Lăng nhàn nhạt lên tiếng, ánh mắt nhìn thẳng vào đám người trước mặt, đặc biệt hướng về phía vị tổng thống Cao Quốc đang lộ rõ vẻ sợ hãi kia, nói, ta là người có lý lẽ. Ban đầu khi đến đây, ta vốn không định dùng vũ lực, mới phải tiên lễ hậu binh yêu cầu các ngươi mời đệ tử ta đến, ai ngờ các ngươi lại không biết điều. Nói đến đây, hắn hơi ngừng lại, sau đó tiếp tục, những thiệt hại bên ngoài kia đều là do các ngươi không biết điều, chuyện này coi như đã triệt tiêu với việc các ngươi bắt đệ tử ta. Đương nhiên, nếu các ngươi không phục, có thể tùy thời đến tìm ta, nhưng tốt nhất hãy suy nghĩ cho kỹ, bởi vì lần sau sẽ không chỉ đơn giản là một thành phố bị phá hủy. Dứt lời, Tô Lăng không thèm để ý đến đám người nữa, quay người, bành một tiếng, niệm lực bộc phát tạo ra động lực vượt qua tốc độ âm thanh, cả người hắn phóng lên tận trời, nhanh chóng biến thành một chấm đen nơi chân trời. Còn đám người trong hoa viên phủ tổng thống thì bị luồng khí mạnh mẽ do niệm lực của hắn tạo ra hất tung xuống đất. Nhưng so với việc bị ngã, giờ phút này, tất cả những người có mặt, bao gồm cả đám lãnh đạo cấp cao của Cao Quốc, đều mang một vẻ kinh sợ và sợ hãi tột độ. Đối phương cứ như vậy trước mặt mà uy hiếp bọn họ, với tư cách là người đứng đầu một quốc gia, mặt mũi của họ có thể nói là đã bị quét sạch, uy nghiêm chẳng còn sót lại chút gì. Thế nhưng, họ lại chẳng thể làm được gì. Đối phương là tồn tại có thể tay không ngăn cản tên lửa đạn đạo.
Và đáng sợ nhất là, rõ ràng vừa rồi họ còn đang ở trong phòng làm việc, kết quả lại không hiểu sao, không hề hay biết mà bị đưa tới hoa viên, tập hợp lại cùng nhau. Đối phương còn tuyên bố đã đọc được ký ức của họ. Năng lực như vậy, quá kinh khủng. Bởi vậy, họ vô cùng phẫn nộ, nhưng lại không dám làm gì, cũng không làm được gì. Cảm giác bất lực này khiến họ tuyệt vọng sâu sắc. Có một nhân gian chi thần như vậy, cổ quốc phương Đông sợ là thật sự sẽ hoàn thành đại nghiệp thống nhất. Ngay khi các cấp lãnh đạo cao quốc cảm thấy bất lực sâu sắc trước Tô Lăng, đồng thời trong lòng lo sợ cổ quốc phương Đông sẽ hoàn thành đại nghiệp thống nhất, thì cổ quốc phương Đông lại bắt đầu khẩn trương. Bởi vì, sau khi rời khỏi thủ phủ thị, Tô Lăng đã bay về phía cổ quốc phương Đông. Là quốc gia láng giềng, họ đã nhận được tin tức về sự việc ở thủ phủ thị của cao quốc đầu tiên. Phàm là quốc gia phát triển trên thế giới, đều bí mật cài gián điệp vào các quốc gia khác, thông qua những biến động nhỏ nhặt trong các ngành nghề, lĩnh vực của quốc gia đó, để nắm bắt được động thái và phương hướng của quốc gia này. Đây là điều tất yếu, không nhất thiết phải làm gì cả, nhưng để phòng bị những hành động của các quốc gia phát triển. Không được có ý hại người, nhưng phải có lòng phòng bị người. Chính là như vậy. Bởi vậy, thủ phủ thị cũng có gián điệp của cổ quốc phương Đông và các quốc gia khác. Mà những gián điệp này đã ngay lập tức truyền tin tức về sự việc xảy ra ở thủ phủ thị về nước, đặc biệt là những sự kiện trọng đại như vậy. Cho nên, khi Tô Lăng rời khỏi thủ phủ thị của cao quốc và bay về phía cổ quốc phương Đông tự nhiên liền khẩn trương. Có thể bay với tốc độ gấp 4 lần âm thanh, lại không hề bị tổn thương bởi tên lửa đạn đạo, đồng thời dường như có khả năng điều khiển vật thể nặng hàng trăm hàng ngàn tấn từ xa, quan trọng nhất là, đây mới chỉ là những năng lực mà đối phương đã thể hiện ra. Họ căn bản không thấy được giới hạn năng lực của đối phương ở đâu. Giới hạn tốc độ bay, giới hạn năng lực phòng ngự, giới hạn trọng lượng vật thể có thể khống chế. Những điều này họ hoàn toàn không nhìn thấy. Và, có lẽ còn có những năng lực khác mà không ai biết được. Bởi vậy, cho dù là cường quốc số 1 thế giới, sở hữu lượng lớn vũ khí hạt nhân, họ cũng không thể không cẩn thận đối đãi. Khi Tô Lăng bay qua biên giới cao quốc và cổ quốc phương Đông đã ngay lập tức điều động máy bay chiến đấu. Đương nhiên không phải là để tấn công Tô Lăng, mà là từ xa, chậm rãi tiếp cận, giữ một khoảng cách nhất định bay song song cùng Tô Lăng. Đồng thời, trên máy bay chiến đấu giá trị cao này còn phun 4 chữ lớn, hoan nghênh về nhà. Cho dù Tô Lăng đã sớm thông qua năng lực bản thân toàn tri biết được chuyện này, nhưng khi thực sự nhìn thấy 4 chữ được phun trên máy bay chiến đấu, vẫn không nhịn được mà cảm thấy có chút buồn cười. May mắn thay, hắn vốn cũng không có ý định làm gì trong lãnh thổ của quốc phương Đông. Chỉ thấy hắn khẽ động ý nghĩ, truyền một ý niệm tới phi công của chiếc máy bay chiến đấu đang bay song song, ta đang ở đây, cử người đến nói chuyện. Truyền xong, thân hình hắn đột nhiên dừng lại, hướng xuống mặt đất rơi xuống. Mấy tiếng sau, có tiên sinh ở đây, dân tộc phục hưng sắp tới, có thể chứng kiến một màn này khi còn sống, quả thật là vinh hạnh. Trên đỉnh núi cao, một lão nhân thái độ khiêm hòa, mỉm cười trò chuyện cùng một thanh niên. Bất quá, lão nhân cũng nhận ra thanh niên không có ý định tiếp tục trò chuyện, thế là nói xong liền chắp tay cáo từ, nếu như vậy, chúng ta sẽ không làm trì hoãn việc tĩnh tu của tiên sinh, chúng ta xin phép rời đi trước, nếu có tin tức liên quan tới đệ tử của ngài, chúng ta sẽ liên hệ ngay. Mặt khác, phòng thí nghiệm trong 3 ngày sẽ được chuẩn bị xong cho ngài. Ân, phiền mọi người. Thanh niên nghe lão nhân nói xong, khẽ gật đầu. Sau đó, lão nhân liền được những người liên quan hộ tống, đi xuống núi. Rất nhanh, trên đỉnh núi cao này chỉ còn lại một mình thanh niên. Mà thanh niên này không ai khác, chính là Tô Lăng. Mấy giờ trước, sau khi hắn từ lãnh thổ cao quốc bay vào cổ quốc phương Đông đã phái máy bay chiến đấu bay song song cùng hắn, đồng thời phun 4 chữ hoan nghênh về nhà trên chiếc máy bay chiến đấu đắt đỏ. Hắn đã chuyển ý niệm qua, nói với phi công, để cổ quốc phương Đông cử người đến nói chuyện. Sau đó, hắn liền đáp xuống đỉnh núi cao này. Mà đợi chừng nửa giờ, cổ quốc phương Đông cũng lập tức phái người tới. Đồng thời, người được phái tới không phải là người tầm thường, mà là người có đức cao vọng trọng, có thể nói là thành ý 10 phần. Mặt khác, người tới kỳ thực cũng không đưa ra yêu cầu gì, ngược lại giống như trò chuyện việc nhà, nói chuyện phiếm với Tô Lăng không ít. Ngược lại là Tô Lăng đưa ra một vài yêu cầu. Yêu cầu thứ nhất của Tô Lăng là giúp hắn tìm kiếm Nha và Tiểu Điệp. Mặc dù hắn biết Nha và Tiểu Điệp đang ở đâu, nhưng đó là bằng vào năng lực bản thân toàn tri. Nhưng nếu không có góc nhìn bản thân toàn tri, hắn sẽ không biết được tung tích của Nha và Tiểu Điệp, cho nên việc nhờ cường quốc số 1 hiện nay giúp đỡ tìm kiếm là điều bình thường. Mà yêu cầu thứ hai là cung cấp cho hắn một nơi ở có phòng thí nghiệm đầy đủ trang thiết bị. Mặc dù đối với lộ trình tiến hóa sau giai đoạn thứ tư, Tô Lăng đã có phỏng đoán, nhưng phỏng đoán vẫn chỉ là phỏng đoán, vẫn cần phải dùng thí nghiệm để thực tiễn và nghiệm chứng. Cho nên, Tô Lăng còn cần một chút thời gian để thực tiễn nghiệm chứng, mà Eric bên kia đã sớm bị quái vật Adam phá hủy đến tan hoang, đặc biệt là phòng thí nghiệm mà hắn xây dựng. Bất kể là phòng thí nghiệm dưới lòng đất ở trang viên ngoại ô New Thành, hay là sân golf chưa xây xong, đều bị quái vật Adam san bằng thành đất trống. Bởi vậy, Tô Lăng cần một căn cứ phòng thí nghiệm. Mà sau khi đưa ra hai yêu cầu này, Tô Lăng cũng đưa ra một điều kiện mà lão nhân hoàn toàn không thể từ chối. Đó chính là, hắn sẽ đem hệ thống tiến hóa biến dị ngũ đại giai đoạn mà hắn đã tổng kết, giao cho cổ quốc phương Đông, giúp cổ quốc phương Đông quật khởi.
Mặt khác, hắn còn hứa sẽ ra tay giúp Cổ quốc phương Đông chống lại quái vật Adam, nếu quái vật này tàn phá đến lục địa của Cổ quốc phương Đông. Hai điều kiện này đưa ra, lão nhân đến đàm phán rõ ràng không che giấu được ý cười. Sau đó, đôi bên khách sáo một phen, rồi kết thúc giao lưu. Lão nhân hài lòng rời đi, để lại mấy người ở dưới chân núi, nghe Tô Lăng phân phó đồng thời cũng tiện liên lạc. Đối với điều này, Tô Lăng cũng lựa chọn ngầm đồng ý. Kỳ thực, hắn hoàn toàn có thể không cần phiền phức như vậy. Mặc dù hắn cần phải để cho hành vi của mình phù hợp với tính logic, hình thành chuỗi logic, nhưng với thuộc tính tinh thần trí lực hơn 3.700 hiện tại, hắn tùy tiện đến một quốc gia, thôi miên khống chế tầng lớp lãnh đạo quốc gia đó, lập tức có thể tuyên bố thông tin tìm kiếm Nha và Tiểu Điệp trên toàn cầu, trên mạng internet chưa sụp đổ. Nhưng làm như vậy hậu quả lại là sẽ khiến Nha và Tiểu Điệp sau khi hắn rời đi, trở thành mục tiêu của tất cả. Nha và Tiểu Điệp cũng coi như đã theo hắn một thời gian, mặc dù không giúp đỡ gì nhiều, nhưng cũng coi như nghe lời. Và trước sau cũng đã bị hắn dùng làm quân cờ để đạt thành không ít mục đích. Cho nên, trước khi rời đi, hắn chuẩn bị trải một con đường cho hai người. Cổ quốc phương Đông hiện nay đã là cường quốc số 1, nếu hai người có thể sau khi hắn rời đi ở lại cổ quốc phương Đông và có được quyền thế nhất định thì mới coi là có nền tảng để sống yên ổn. Đây chính là lý do tại sao Tô Lăng đàm phán với cổ quốc phương Đông, đồng thời chủ động đưa ra điều kiện và hồi báo. Hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, sau khi hắn rời đi cũng sẽ vô dụng, cho nên không bằng giao cho cổ quốc phương Đông, đổi lấy một đời bình an và vinh hoa cho Nha và Tiểu Điệp. Về phần việc hứa sẽ ra tay khi quái vật Adam tàn phá lục địa của cổ quốc phương Đông, thuần túy là ân oán cá nhân. Trước đó khi giao chiến, Adam ỷ vào thân thể cường đại mà áp chế hắn tự nhiên phải trả lại gấp 10 gấp trăm lần. Cứ như vậy, Tô Lăng và cổ quốc phương Đông đạt thành hiệp nghị. 2 ngày sau, cổ quốc phương Đông chuẩn bị xong phòng thí nghiệm mà Tô Lăng muốn, liền thông báo ngay cho Tô Lăng. Tô Lăng nhận được tin tức, cũng lập tức vào ở phòng thí nghiệm, bắt đầu thực nghiệm thực tiễn giai đoạn thứ 5. Trong suy đoán trước đó của hắn, lộ trình tiến hóa giai đoạn thứ 5 sau dị năng biến của giai đoạn thứ 4 là kết hợp giai đoạn thứ nhất, giai đoạn thứ 2, giai đoạn thứ 3 và giai đoạn thứ 4 lại với nhau. Bởi vậy, để lộ ra trạng thái hoàn mỹ hơn, Tô Lăng quyết định trước tiên đem tế bào hoạt tính của giai đoạn thứ nhất kích phát đến 100%. Đây cũng là mục đích chính của việc hắn để cổ quốc phương Đông chuẩn bị phòng thí nghiệm. Giai đoạn thứ 2 dưới sự quan sát của trí lực tinh thần hơn 3.700, tất cả chuỗi gen đã sớm có thể nhìn thấy rõ ràng. Mà giai đoạn thứ 3 liên quan đến ý thức, với tư cách là sinh mệnh thể 3 chiều, hắn càng vượt xa phạm trù của thế giới này, tự nhiên không cần phải chuẩn bị gì thêm. Về phần giai đoạn thứ 4, hắn đã đem toàn bộ cơ quan tổ chức trong cơ thể lột xác ra dị năng, có thể nói ở giai đoạn hiện tại, sinh vật hoàn mỹ của thế giới này cũng không bằng hắn. Cho nên, việc hắn cần làm bây giờ là đem tế bào hoạt tính của giai đoạn thứ nhất khai phát đến 100%, như vậy là tứ đại giai đoạn tiến hóa đều đạt đến đỉnh phong. Lốp bốp, lốp bốp. Ở một nơi nào đó của cổ quốc phương Đông, trong phòng thí nghiệm rộng rãi, có thể thấy bằng mắt thường, những tia hồ quang điện mạnh mẽ giăng khắp phòng thí nghiệm, dòng điện được chế tạo từ vật liệu đặc biệt. Mà Tô Lăng đặt mình trong đó, mặc cho những dòng điện này quấn lấy cơ thể, hai hàng lông mày không hề dao động. Đây là ngày thứ 5 hắn ở trong phòng thí nghiệm dùng dòng điện điện giật cơ thể. Hiện tại hắn, ba loại thuộc tính cơ thể đều đã cao tới 999.99, đạt đến một loại gông cùn nào đó. Cho dù tế bào hoạt tính có bị kích phát thêm, cũng khó có thể đột phá đến hàng nghìn. Và chỉ số thuộc tính cơ thể cao như vậy, khiến cho khả năng phòng ngự và kháng tính của cơ thể hắn cũng đạt đến một mức độ vô cùng khoa trương. Điện áp 220V thông thường đã không còn tác dụng với hắn, chỉ có dùng siêu dòng điện cao áp mới có thể tiếp tục kích hoạt những tế bào hoạt tính còn lại. May mắn thay, cổ quốc phương Đông tài nguyên dồi dào, có thể cung cấp đầy đủ nguồn năng lượng điện. Ông, bỗng nhiên, trên cửa chính bên ngoài phòng thí nghiệm dòng điện, một chiếc đèn đỏ sáng lên. Tô Lăng thấy vậy, khẽ nhíu mày, đứng dậy, trong vô số tia hồ quang điện quấn quanh, đi đến chỗ công tắc điện, tắt dòng điện. Sau đó, hắn đi ra khỏi phòng thí nghiệm dòng điện, đến phòng thí nghiệm bên ngoài, cầm chiếc điện thoại treo tường, đặt lên tai nói, "Alo, có chuyện gì?" Đầu dây bên kia, lập tức truyền đến giọng nói cung kính trả lời, "Tiến sĩ Vương, ngài khỏe chứ? Đệ tử mà ngài yêu cầu chúng tôi tìm kiếm, chúng tôi đã tìm thấy rồi. Xin hỏi chúng tôi nên đưa họ đến phòng thí nghiệm của ngài ngay, hay là chúng tôi sẽ sắp xếp ổn thỏa cho họ, đợi ngài rảnh rồi đến gặp họ?" Chỉ mất 7 ngày, cổ quốc phương Đông đã tìm thấy Nha và Tiểu Điệp đang sống trên đỉnh núi khoáng thạch nào đó của Eric. Không thể không nói, cổ quốc phương Đông rất tận tâm với yêu cầu của Tô Lăng, một nơi hẻo lánh như vậy mà cũng tìm được, không những thế còn đích thân phái người đưa Nha và Tiểu Điệp trở về. Đã tìm thấy rồi sao? Cho dù đã sớm thông qua năng lực bản thân toàn tri biết được việc này, nhưng Tô Lăng vẫn tỏ ra vẻ kinh ngạc, sau đó trầm ngâm một lát, hắn nói, đưa họ đến đây luôn đi. Rất nhanh, theo phân phó của Tô Lăng, Nha và Tiểu Điệp được đưa đến phòng thí nghiệm của hắn. Tiến sĩ, hơn 3 năm không gặp, Tiểu Điệp khi nhìn thấy Tô Lăng, lập tức nước mắt rơi như mưa nhào về phía hắn. Mà hơn 3 năm trôi qua, Tiểu Điệp bây giờ đã lớn thành một thiếu nữ. Khi Tô Lăng mới đặt chân vào thế giới này, Nha mới 10 tuổi, Tiểu Điệp mới 8-9 tuổi. Bây giờ 6-7 năm trôi qua,
Hai người đều đã rũ bỏ vẻ ngây thơ, trưởng thành thành thiếu nam thiếu nữ. Mặt khác, hơn 3 năm qua, những trải nghiệm khác nhau cũng đã khiến hai người trở thành những tiến hóa giả và năng lực giả có thể tự mình đảm đương. Bất quá, điều duy nhất không thay đổi là lòng biết ơn của hai người đối với Tô Lăng vẫn như cũ. Khi Tiểu Điệp nhào tới ôm Tô Lăng, Nha ở bên cạnh cũng đầy mặt vui mừng. "Tiến sĩ, chúng tôi còn tưởng rằng." Trong vòng tay, Tiểu Điệp nước mắt giàn giụa nói. Tô Lăng thì mỉm cười vỗ vỗ lưng cô, nhẹ giọng an ủi, "Gặp một chút chuyện, cho nên đã mất liên lạc với bên ngoài, để các ngươi lo lắng rồi." Hàn huyên một lúc, Tô Lăng cuối cùng cũng nghiêm mặt, kéo Tiểu Điệp đang ôm hắn ra, nói, "Được rồi, tìm các ngươi đến là có chính sự." Nghe Tô Lăng nói có chính sự, Nha và Tiểu Điệp cũng nghiêm mặt, chăm chú lắng nghe. "Tiểu Điệp, Nha, trong hơn 3 năm mất liên lạc này, ta đã có một tổng kết toàn diện về từng giai đoạn của tiến hóa giả. Ta chuẩn bị đem bản tổng kết này giao cho Cổ Quốc Phương Đông, sau này các ngươi không cần phải chạy khắp nơi nữa, cứ yên tâm ở lại Cổ Quốc Phương Đông." Tô Lăng nói, "Mặt khác, ta sẽ giúp các ngươi mở ra giai đoạn thứ nhất và giai đoạn thứ hai của tiến hóa ở đây, về phần giai đoạn thứ ba, phải dựa vào chính các ngươi." Các cơ quan trong cơ thể hắn đã tiến hóa lột xác ra dị năng. Trong đó gan có dị năng tái sinh tự lành nhanh chóng, Tô Lăng chuẩn bị lợi dụng dị năng này để giúp Nha và Tiểu Điệp nhanh chóng mở ra giai đoạn thứ nhất và giai đoạn thứ hai của tiến hóa. Nha mặc dù đã mở ra giai đoạn thứ nhất, nhưng ban đầu hắn bị điện giật khi làm vật thí nghiệm trong phòng thí nghiệm hoang dã đó. Tỷ lệ hoạt tính tế bào không đạt đến giá trị lớn nhất trên lý thuyết, điểm này sau này sẽ rất thiệt thòi. Cho nên, Tô Lăng chuẩn bị giúp hắn mở ra lại một lần nữa. Về phần Tiểu Điệp, thậm chí còn chưa mở ra giai đoạn thứ nhất, chỉ là phương diện tinh thần có chút đặc thù, ngược lại kích phát ra lực lượng tinh thần. Nhưng cứ tiếp tục như vậy, không có cơ thể cường đại làm hậu thuẫn, theo lực lượng tinh thần của Tiểu Điệp không ngừng tăng cường, cơ thể cô sẽ bị phản vệ. Bởi vậy, Tô Lăng cũng chuẩn bị giúp Tiểu Điệp mở ra con đường tiến hóa. Tuy nhiên, nghe hắn nói xong, với tư cách là nữ sinh, tâm tư tương đối tinh tế tỉ mỉ, Tiểu Điệp lại nghe ra ý ngoài lời. Chỉ thấy Tiểu Điệp sắc mặt căng thẳng, giọng nghẹn ngào hỏi, "Tiến sĩ, ngài sao vậy?" "Không sao chứ, tiến sĩ, ngài đừng làm con sợ." Những lời vừa rồi của Tô Lăng, nhìn thế nào cũng giống như đang giao phó hậu sự. Nghe Tiểu Điệp nói, Nha cũng mới chậm chạp phản ứng lại, ném về phía Tô Lăng ánh mắt lo lắng. Tô Lăng thật cũng không cảm thấy ngoài ý muốn, dù sao hắn đã nói rõ ràng như vậy. Hoặc là nói, hắn đúng là đang giao phó hậu sự. Chỉ bất quá, giữa đôi bên đối với hậu sự lý giải không giống nhau. Mà thiên hạ không có bữa tiệc nào không tàn, chuyện phải đối mặt thì chung quy vẫn phải đối mặt. Tô Lăng trả lời, "Thời gian của ta không còn nhiều, không lâu nữa ta sẽ rời khỏi thế giới này, đây cũng là những việc cuối cùng ta có thể làm cho các ngươi." Nghe hắn nói vậy, Tiểu Điệp và Nha đều khẽ giật mình, chợt Tiểu Điệp lập tức không nhịn được nước mắt tuôn ra, sao có thể như vậy? Với kiến thức và thông tin mà tiến sĩ nắm giữ cũng không được sao? Nha cũng trầm giọng hỏi. Hiển nhiên, hai người đã hiểu lầm lời nói của Tô Lăng thành sinh ly tử biệt. Tô Lăng khẽ nhíu mày, rõ ràng hai người đã hiểu lầm, nói, "Hai đứa hiểu lầm rồi, ta không phải sắp chết, ta chỉ là sắp rời đi." Nha và Tiểu Điệp nghe xong đều tỏ vẻ mờ mịt. Tô Lăng lắc đầu, chuyện hắn trở về hiện thực cao chiều quả thực không dễ giải thích. Thế là, hắn cũng không giải thích thêm, nói, "Đến lúc đó hai đứa sẽ biết, trước đi theo ta." Dứt lời, hắn liền quay người đi về phía trong căn cứ phòng thí nghiệm. Tiểu Điệp mặc dù không hiểu, nhưng ít nhất là rõ ràng Tô Lăng sẽ không chết. Thế là cô đưa tay lau nước mắt, nhanh chóng đi theo Tô Lăng, đồng thời hiếu kỳ hỏi, "Tiến sĩ, 3 năm nay ngài đã đi đâu vậy ạ?" Nha thấy vậy, cũng đi theo sau. Hắn cũng không hiểu lời Tô Lăng nói, nhưng vốn không thích nói chuyện nhiều, hắn cũng không hỏi thêm, chỉ là một đường đi theo, một đường nghe Tô Lăng và Tiểu Điệp nói chuyện. "Trong một thí nghiệm, ta đã mất ý thức, mãi đến gần đây mới tỉnh lại." Tô Lăng giọng điệu nhàn nhạt trả lời Tiểu Điệp, hơi hợt bỏ qua 3 năm này của mình, sau đó hỏi ngược lại, "Còn các ngươi?" Hắn kỳ thực đã biết. Bất quá, hỏi như vậy có thể khiến Tiểu Điệp chuyển sự chú ý khỏi hắn lười phải nói nhiều. Quả nhiên, nghe Tô Lăng hỏi lại, Tiểu Điệp lập tức bắt đầu thao thao bất tuyệt kể về những trải nghiệm trong hơn 3 năm qua. Sau khi lớn lên, cô trở nên tự tin, thích nói chuyện hơn rất nhiều. Ba người cứ như vậy vừa nói, vừa đi vào phòng thí nghiệm. Trong khoảng thời gian sau đó, Tô Lăng vừa dùng siêu dòng điện cao áp điện giật mình, kích hoạt những tế bào hoạt tính còn lại, vừa giúp Tiểu Điệp và Nha mở ra và hoàn thiện giai đoạn thứ nhất và giai đoạn thứ hai. Với việc hắn đã hoàn toàn hiểu rõ và khống chế hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, lại thêm gan của hắn đã lột xác ra dị năng tái sinh. Quá trình mở ra giai đoạn thứ nhất và thứ hai của Tiểu Điệp và Nha không gặp bất kỳ khó khăn trắc trở nào. Mà trong khi giúp Tiểu Điệp và Nha mở ra giai đoạn thứ nhất và thứ hai, những tế bào hoạt tính còn lại của hắn cũng dần dần bị kích hoạt trong những lần bị siêu dòng điện cao áp điện giật. Ngày hôm đó, lốp bốp. Trong phòng thí nghiệm siêu dòng điện cao áp, những tia hồ quang điện thô to quấn quanh Tô Lăng, kéo ra hiện tượng sấm sét vang dội vô cùng hùng vĩ. Tô Lăng đặt mình trong đó, ngồi xếp bằng trôi nổi trên không, nhắm hai mắt, bất động như núi. Đột nhiên, hai mắt hắn bỗng nhiên mở ra, hoàn thành. Những tế bào hoạt tính còn lại cuối cùng đã được kích phát toàn bộ, khai phát đến 100%.
Trạng thái vốn chỉ có tiêu hao, không có dự trữ năng lượng này, dưới dị năng ngũ tạng lục phủ cường đại, lại đạt đến sự cân bằng hoàn mỹ. Không sai biệt lắm. Ý nghĩ khẽ động, niệm lực trong nháy mắt tản ra, đóng công tắc điện trong phòng thí nghiệm. Thân hình Tô Lăng đang lơ lửng giữa không trung rơi xuống đất, đi ra khỏi phòng thí nghiệm siêu dòng điện cao áp. Sau đó, hắn gọi Nha và Tiểu Điệp đến, nói với hai người, hai đứa theo ta ra ngoài một chuyến. Tiến sĩ, đi đâu vậy ạ? Tiểu Điệp nghi hoặc hỏi. Tô Lăng nhẹ nhàng trả lời, đi với ta nghiệm chứng giai đoạn tiến hóa thứ 5 cuối cùng. Giai đoạn thứ nhất, thứ hai, thứ ba và thứ tư, Tô Lăng đều đã cảm nhận trên bản thân, chỉnh lý thành dữ liệu thông tin, giao cho chính phủ của quốc phương Đông. Nha và Tiểu Điệp tự nhiên cũng đã sớm có quyền hạn biết tương ứng. Mà duy chỉ có giai đoạn thứ 5 này, Tô Lăng mặc dù đã có ý tưởng, nhưng lại chưa tiến hành thực nghiệm, cho nên vẫn chưa chỉnh lý. Nhưng theo phỏng đoán của hắn, chỉ cần lý thuyết của giai đoạn thứ 5 này vừa được đưa ra, nhiệm vụ chính tuyến của trò chơi này của hắn sẽ hoàn thành. Mà độ khó của trò chơi này là cấp khó, một khi nhiệm vụ hoàn thành, sẽ có 10 giây đếm ngược, sau đó hắn có thể trở về. Đến lúc đó, hắn muốn lưu lại thông tin liên quan tới giai đoạn tiến hóa thứ 5 cũng không kịp nữa. Cho nên, hắn chuẩn bị mang theo Nha và Tiểu Điệp, khi thông báo nhiệm vụ hoàn thành xuất hiện, hắn có thể thông qua ý niệm truyền thông tin liên quan tới giai đoạn tiến hóa thứ 5 vào trong đầu hai người. Đồng thời, đây cũng là át chủ bài cuối cùng mà hắn để lại cho hai người trên thế giới này. Bành, bành, bành. Tiếng nổ âm bạo liên tiếp vang vọng chân trời. Ba bóng người đang lấy tốc độ vượt qua tốc độ âm thanh nhiều lần, bay nhanh trên không trung. Oẹ, hai âm thanh nôn mửa không ngừng phát ra. Trên không trung, bên cạnh Tô Lăng, Tiểu Điệp và Nha nhắm mắt lại, không ngừng phát ra âm thanh nôn khan. Tốc độ bay siêu âm khiến hai người khó thích ứng. Dù được Tô Lăng dùng niệm lực bao bọc, tạo thành một vùng an toàn, nhưng với tốc độ phản ứng thần kinh của Nha và Tiểu Điệp, khi di chuyển với tốc độ gấp mấy lần âm thanh, cảnh vật phía dưới lướt qua quá nhanh, vẫn khiến hai người không thể chịu nổi. Cứ mỗi khi đỡ hơn một chút, hai người lại tò mò mở mắt, muốn trải nghiệm tầm nhìn khi bay với tốc độ siêu âm. Kết quả, mỗi lần mở mắt ra, đều bị cảnh sắc thay đổi chóng mặt làm cho nôn mửa không ngừng. Giờ phút này, ba người đã rời khỏi cổ quốc phương Đông, hướng về Hắc Châu, nơi quái vật Adam đang tàn phá, mà bay đến. Giai đoạn thứ 5 một khi được mở ra, hắn sẽ lập tức trở về, trước đó, Tô Lăng tự nhiên muốn giải quyết Adam. Tiến sĩ, còn chưa tới sao ạ? Sau một lần nữa cố gắng mở mắt, nhưng không chịu được mà nôn mửa, Tiểu Điệp yếu ớt hỏi. Sắp đến rồi, hai đứa đừng vùng vẫy, với cường độ thân thể hiện tại, các ngươi không thể chịu được tốc độ bay cao như vậy. Tô Lăng nhìn Tiểu Điệp, người đang có vẻ yếu ớt như say xe, khẽ nói. Nếu không có hắn dùng niệm lực bao bọc, hai người đừng nói phản ứng thần kinh không thích ứng được tốc độ bay cao hiện tại, thân thể càng không thể nào tiếp nhận cường độ bay lớn như vậy, trong nháy mắt sẽ vỡ nát. Nghe Tô Lăng nói, Tiểu Điệp và Nha không còn hơi sức trả lời, ngoan ngoãn nhắm chặt hai mắt, không mở ra nữa. Một lát sau, trong quá trình bay với tốc độ cực cao, thân hình ba người đột nhiên khựng lại, lơ lửng dừng giữa không trung. Đến nơi rồi. Tô Lăng cúi đầu quan sát mặt đất phía dưới, nói. Tiểu Điệp và Nha nghe vậy, lúc này mới từ từ mở mắt. Nhưng, khi hai người mở mắt, ngay lập tức bị một màn trước mắt làm cho giật mình. Phía dưới mặt đất là một vùng hoang dã, nhưng trên vùng đất hoang dã này lại la liệt những đống hài cốt rậm rạp. Những hài cốt này không rõ là người hay động vật, rải rác khắp nơi. Đứng trên không trung, phóng tầm mắt ra xa, Tiểu Điệp và Nha không nhìn thấy bất kỳ sinh vật sống nào. Tiểu Điệp hít một hơi khí lạnh, nhìn mặt đất phía dưới, mặt đầy vẻ chấn kinh lẩm bẩm, nơi này là nơi nào, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tô Lăng nghe vậy, nhẹ nhàng trả lời, đây là Hắc Châu, phía dưới là nơi Adam đã tàn phá. Hắn vừa dứt lời, đột nhiên, vút, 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 hàng loạt những bó thịt sắc nhọn bất ngờ từ dưới mặt đất nhọn hoắt trồi lên, lít nha lít nhít mang theo âm thanh xé gió chói tai, ào ạt lao về phía ba người đang đứng trên không trung. Một màn bất thình lình khiến Tiểu Điệp giật mình. Ngay cả Nha cũng đột nhiên co rút đồng tử. Hai người mặc dù trong thời gian này, dưới sự giúp đỡ của Tô Lăng, đã mở ra giai đoạn thứ nhất và thứ hai của tiến hóa, nhưng so với Adam, tiến hóa giả đầu tiên, vẫn còn một khoảng cách rất lớn. Adam ở trạng thái hoàn chỉnh, những bó thịt sắc nhọn trồi lên từ mặt đất kia, tốc độ trực tiếp vượt qua tốc độ siêu âm. Trong giác quan của hai người, chỉ cảm thấy hoa mắt, những bó thịt sắc nhọn lít nha lít nhít đã chiếm cứ tầm nhìn, ập đến trước mặt, căn bản không kịp phản ứng. Bất quá, ngay sau đó, keng, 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 hàng loạt tiếng vang dày đặc như mưa không ngừng truyền đến. Những bó thịt trồi lên từ mặt đất kia, khi đến gần ba người một khoảng cách, toàn bộ đều đâm vào một tầng màn sáng lực trường. Mà mặc cho những bó thịt sắc nhọn lít nha lít nhít kia có tấn công dồn dập thế nào, màn sáng lực trường phía dưới Tô Lăng ba người vẫn không hề suy xuyển, không hề phản ứng. Lúc này, Tiểu Điệp và Nha mới hoàn hồn, vô thức nghiêng người về phía sau, muốn né tránh đòn tấn công của những bó thịt. Sau đó, hai người nhìn thấy màn sáng lực trường phía dưới chặn lại tất cả những bó thịt, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Rồi, Tiểu Điệp, lòng vẫn còn sợ hãi, nhìn những bó thịt sắc nhọn lít nha lít nhít,
đang điên cuồng vặn vẹo như đỉa đói, không ngừng tấn công màn sáng lực trường phía dưới, cẩn thận hỏi, "Tiến sĩ, những thứ này chính là Adam trong truyền thuyết sao?" Quái vật Adam tàn phá khắp các lục địa lớn trên toàn cầu, trốn dưới lòng đất, dùng những bó thịt sắc nhọn chui ra khỏi mặt đất, đâm xuyên người hoặc động vật, sau đó hút máu. Đây đã là chuyện mà mọi người đều biết. Bất quá, trong số những người còn sống trên toàn cầu hiện nay, số người thực sự nhìn thấy quái vật Adam rất ít. Bởi vì phàm là đã nhìn thấy, hầu như đều cận kề cái chết. Cho dù là đi máy bay trực thăng cũng vô dụng. Giống như Tô Lăng ba người hiện tại, đang ở trên không trung, những bó thịt của quái vật Adam đã có thể tấn công tới. Quái vật Adam hiện tại, tất cả các bộ phận cơ thể đã tập hợp lại, hoàn toàn ở trạng thái hạ thể, chỉ số thuộc tính vô cùng lớn, lại thêm không ngừng hút máu thịt của người và động vật, đã sớm biến thành một khối thịt khổng lồ ẩn sâu dưới lòng đất. Ở trạng thái này, chiều dài những bó thịt mà nó có thể phân hóa ra là vô hạn, bất kỳ máy bay trực thăng, máy bay nào bay qua trên đầu nó đều không thể trốn thoát. Bởi vậy, liên quan tới Adam, chỉ có một số ít phóng viên liều chết đến hiện trường, để lại những hình ảnh tư liệu ít ỏi, không rõ ràng và không đầy đủ. Tiểu Điệp và Nha mặc dù đã sớm biết đến sự tồn tại của quái vật Adam, nhưng cũng chưa từng thực sự nhìn thấy. Đối với câu hỏi của Tiểu Điệp, Tô Lăng khẽ gật đầu, nhàn nhạt đáp. Nghe vậy, Tiểu Điệp và Nha đều rơi vào im lặng. Sau khi mở ra giai đoạn tiến hóa thứ nhất và thứ hai trong khoảng thời gian này, trong lòng hai người ít nhiều có chút tự tin. Nhưng bây giờ nhìn những bó thịt sắc nhọn lít nha lít nhít, điên cuồng vặn vẹo như đỉa đói phía dưới, chút tự tin này của hai người lập tức tan biến. Những bó thịt phía dưới này, tốc độ quá nhanh, họ căn bản không kịp phản ứng. Nếu họ thực sự gặp phải, e rằng trong nháy mắt sẽ bị giết chết. Đây chính là thực lực kinh khủng của tiến hóa giả đầu tiên, quái vật Adam sao? Đương nhiên, so với quái vật Adam, thực lực của tiến sĩ dường như còn vượt trội hơn một bậc. Ít nhất với tình hình trước mắt, sự thông dong bình tĩnh của tiến sĩ và sự tấn công điên cuồng của quái vật Adam, nhưng lại không thể phá vỡ tầng màn sáng phía dưới, đã thể hiện rõ sự chênh lệch. Trong lòng Nha và Tiểu Điệp không khỏi bắt đầu so sánh Tô Lăng và Adam. Tô Lăng tự nhiên không biết những suy nghĩ trong lòng hai người. Sau khi dùng từ trường phòng ngự ngăn chặn đòn tấn công của quái vật Adam, tinh thần lực của hắn liền nhanh chóng tuôn ra, theo những bó thịt đang điên cuồng tấn công màn sáng lực trường, không ngừng tìm kiếm xuống dưới lòng đất, tìm kiếm chân thân của quái vật Adam. Thuộc tính ý thức, trí lực và tinh thần sau khi đột phá hàng nghìn, cũng đã trải qua lần thuế biến thứ ba. Thuộc tính trí lực thuế biến lần thứ ba là nhận thức rõ ràng hơn về bản thân, nhìn thấu tất cả chuỗi gen của hắn. Mà thuộc tính tinh thần thuế biến lần thứ ba là khiến ý thức của hắn có thể rời khỏi cơ thể, hoạt động độc lập. Đương nhiên, lần thuế biến thứ ba không chỉ có vậy, đây chỉ là những biến đổi rõ ràng nhất. Những biến đổi nhỏ khác còn cần phải khám phá sau này. Chỉ thấy tinh thần lực của Tô Lăng thoát ra, trong nháy mắt có thêm một góc nhìn. Góc nhìn này hiển thị trong đầu hắn, giống như một màn hình tivi, một bên là góc nhìn của Tiểu Điệp và Nha, một bên là góc nhìn không ngừng kéo dài, theo những bó thịt không ngừng kéo dài xuống dưới lòng đất. Góc nhìn thứ hai này rất giống với góc nhìn của Tô Lăng khi ở trạng thái cao chiều nhìn xuống. Rất nhanh, theo những bó thịt không ngừng kéo dài xuống dưới lòng đất, một lát sau, góc nhìn thứ hai này của Tô Lăng đi tới một khoảng không trống rỗng dưới lòng đất. Trong khoảng không dưới lòng đất này, la liệt những cột đá có hình dạng giống như nhũ đá. Bất quá, lúc này khoảng không dưới lòng đất này đã bị một con quái vật khổng lồ chiếm cứ. Khối quái vật khổng lồ này đã không còn hình người, hoàn toàn là một khối u thịt khổng lồ, toàn thân là các sợi cơ, mạch máu, thịt, không có da. Từng bó thịt từ khắp các nơi trên khối u thịt này phân hóa ra, từ các vị trí khác nhau đâm xuyên qua lớp đá phía trên, đâm xuyên đến mặt đất. Đây chính là hình dạng của quái vật Adam lúc này. Đương nhiên, đây không phải là bản thể của gã nằm bên trong khối u thịt này. Phần u thịt bên ngoài này giống như một lớp bảo vệ, dự trữ máu thịt và năng lượng. Adam ở trạng thái hoàn chỉnh đã bị dục vọng chiếm cứ đại não, không còn chút lý trí nào. Bởi vậy, bây giờ mọi hành động của đối phương đều dựa vào bản năng sinh tồn. Mà bản năng đầu tiên của sinh mệnh là ăn, thế là tích trữ nhiều máu thịt như vậy bao bọc lấy mình. Nhìn hình dạng Adam bây giờ đã chạm tới đỉnh cao của thế giới này, Tô Lăng, người đã không còn như xưa, đột nhiên cảm thấy đối phương vô cùng đáng thương. Với tầm nhìn hiện tại của Tô Lăng, những nghi hoặc trước đây về Adam đã sớm được giải quyết dễ dàng. Trước đây hắn đã tính toán rằng chỉ số thuộc tính cơ thể của Adam ở trạng thái hoàn chỉnh có thể vượt qua hàng nghìn, nhưng bây giờ, khi bản thân hắn đạt đến giới hạn 999.99, hắn lập tức hiểu rõ chỉ số thuộc tính cơ thể của Adam ở trạng thái hoàn chỉnh tuyệt đối không thể vượt qua hàng nghìn. Chỉ số thuộc tính cơ thể của đối phương 8 phần cũng bị mắc kẹt ở giới hạn này. Nhưng điểm khác biệt giữa hai người là, ý thức của Adam không đủ để khống chế cơ thể cường đại này, cuối cùng bị dục vọng che lấp, bị bản năng khống chế. Mà Tô Lăng thì khác, ý thức của hắn, một sinh mệnh thể ba chiều, giờ phút này cường độ ý thức vượt xa thuộc tính cơ thể, có khả năng hoàn toàn khống chế chỉ số thuộc tính khổng lồ của cơ thể. Đương nhiên, tất cả những điều này kỳ thực đều là do hắn chiếm cứ thông tin tiên cơ mới có thể giành được thắng lợi. Tô Lăng đứng ở góc độ của Adam suy nghĩ một chút, cũng hiểu rõ tại sao đối phương cuối cùng lại không tiếc mất đi lý trí mà dung hợp toàn bộ các bộ phận cơ thể.
Đối phương 8 phần cũng là trong tình thế không còn cách nào khác, muốn dùng sức mạnh cơ thể cường đại kết hợp với dị năng biết trước để tìm kiếm vận may, đi tàn phá toàn cầu. Hy vọng trong quá trình này có thể trùng hợp giết chết hắn, kẻ đang trốn chạy, lặng lẽ dùng tiến hóa ngọc tăng lên, đồng thời đoạt lại tiến hóa ngọc đã hợp nhất. Sau đó dựa vào tiến hóa ngọc để tăng cường ý thức, từ từ nâng cao trí lực và tinh thần lên cùng cấp độ với cơ thể, khôi phục lại lý trí. Phương pháp này mặc dù xác suất vô cùng thấp, nhưng lại là biện pháp duy nhất mà Adam, kẻ bị giới hạn trong thế giới này, có thể làm. Đáng tiếc, phương pháp này cũng là một con đường chết. Adam không biết duy khí, cũng không hiểu rõ giới hạn của thế giới một chiều. Cho dù đối phương thật sự, trong lúc hắn bế quan, ý thức tiến vào trạng thái cao chiều nhìn xuống, vận khí bùng nổ giết chết hắn lúc đó đang trong trạng thái đại não ngừng hoạt động, đối phương cũng vĩnh viễn không thể khôi phục lại lý trí. Tiến hóa ngọc đã hợp nhất, trở thành một chiều khí. Đối phương, với tư cách là một sinh mệnh thể một chiều, không thể sử dụng nó. Những suy nghĩ này nhanh chóng lướt qua, đồng thời, Tô Lăng liền chuẩn bị hành động, tiến vào khoảng không dưới lòng đất, nơi quái vật Adam đang ẩn náu, tiễn đối phương lên đường. Nhưng ngay lúc này, ầm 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 ầm. Trong khoảng không dưới lòng đất, Adam, kẻ đã biến thành một khối u thịt khổng lồ chiếm cứ nơi này, đột nhiên như chim sợ cành cong, phân hóa ra vô số cánh tay, bắt đầu điên cuồng đào đất, chui sâu hơn vào lòng đất. Tô Lăng, người có tinh thần đã rời khỏi cơ thể, thấy cảnh này không khỏi khẽ giật mình, chợt liền hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Đây là dị năng biết trước của Adam đã nhận ra nguy cơ. Sự xuất hiện của hắn khiến Adam biết trước được nguy hiểm mãnh liệt, thế là dưới sự điều khiển của bản năng, liền muốn chui sâu hơn vào lòng đất để trốn chạy. Đối với điều này, Tô Lăng tự nhiên sẽ không để Adam chui sâu vào lòng đất như vậy. Lên, một ý nghĩ đột nhiên xuất hiện. Sau đó liền thấy quái vật Adam, kẻ đã phân hóa ra rất nhiều cánh tay, đang điên cuồng đào, thân hình to lớn trong nháy mắt bay lên. Thân thể to lớn như núi của hắn đã bị Tô Lăng dùng niệm lực khống chế, bay lơ lửng. Điều này khiến quái vật Adam, kẻ chỉ còn lại bản năng sinh tồn, không khỏi khựng lại động tác đào, sững sờ một chút. Vốn dĩ, niệm lực không thể khống chế sinh mệnh thể, bởi vì bản thân sinh mệnh thể có từ trường sinh vật, sẽ gây nhiễu niệm lực, đây cũng là lý do tại sao trước đó Tô Lăng ở Cao Quốc không trực tiếp dùng niệm lực khống chế người. Nhưng bản thể của Adam nằm trong khối thịt, lớp ngoài đều là máu thịt của những sinh vật khác dung hợp mà thành, tạo thành lớp màng thịt bảo vệ, niệm lực của Tô Lăng là khống chế lớp màng thịt này. Máu thịt của những sinh vật này đã chết, không có từ trường sinh vật, cho nên bị niệm lực khống chế. Sau khi phát hiện Adam chuẩn bị chui sâu vào lòng đất, Tô Lăng đã lợi dụng niệm lực khống chế lớp màng thịt bên ngoài của đối phương, sau đó niệm lực không ngừng phá vỡ lớp đất, tiến xuống lòng đất. Thuộc tính trí lực và tinh thần hơn 3.700, đã vượt xa đỉnh điểm của thế giới một chiều, cho phép hắn dù phân hóa ra tinh thần lực cũng có thể làm được những điều này. Mà khi phát hiện bị khống chế bay lên mặt đất, quái vật Adam lập tức phát động giãy giụa điên cuồng. Chỉ thấy từng bó thịt không ngừng phân hóa, điên cuồng cố gắng đâm sâu vào lớp đất xung quanh, ngăn cản thân thể bay lên. Đáng tiếc, cho dù gã có phân hóa ra bao nhiêu bó thịt để đâm sâu, những nơi mà bó thịt của gã đâm vào đều bị niệm lực của Tô Lăng khống chế, phá vỡ. Thế là, cho dù điên cuồng giãy giụa, nhưng thân hình to lớn của quái vật Adam vẫn không ngừng bay lên mặt đất. Cứ như vậy bay lên một lúc, phốc, một tiếng vang trầm truyền đến. Trong khối u thịt khổng lồ, một bóng người phá vỡ máu thịt chui ra, nhanh chóng bỏ chạy về phía lòng đất. Bản thể của Adam cuối cùng đã tráng sĩ đoạn cổ tay, từ bỏ lớp màng thịt bảo vệ bên ngoài. Ầm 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 ầm. Bản thể của Adam, sau khi từ bỏ lớp màng thịt bảo vệ, phá vỡ lớp màng thịt, nhanh chóng dùng hai tay đào điên cuồng, tốc độ cực nhanh chui về phía trung tâm trái đất. Bản thể của gã đã đạt đến giới hạn chỉ số thuộc tính của thế giới này, so với việc khống chế lớp màng thịt bảo vệ bên ngoài còn mạnh hơn không biết bao nhiêu lần. Bởi vậy, mặc dù bản thể của gã chỉ có hai cánh tay, nhưng hiệu quả đào lại càng kinh người. Chỉ thấy toàn bộ cơ thể gã đặt mình trong lòng đất, giống như đặt mình trong nước, lớp đất đá xung quanh giống như nước, bị hai tay gã đào không ngừng tách ra, thân hình gã cũng mượn động tác đào, nhanh chóng chui vào sâu trong lòng đất. Mà động tác kịch liệt như vậy của gã, dưới chỉ số thuộc tính cao tới giới hạn này, động năng bùng nổ có thể nói là vô cùng khủng khiếp. Theo động tác đào không ngừng của gã, khu vực này của lục địa Hắc Châu trực tiếp bùng phát hết đợt địa chấn này đến đợt địa chấn khác. Mặt đất cũng không ngừng sụp đổ, vỡ vụn trong những đợt địa chấn liên tiếp này. Bất quá, sinh vật gần đó đã sớm bị gã hút sạch, ngoại trừ việc lục địa từng khúc sụp đổ, núi đá, cây cỏ bị nhấn chìm trong lớp đất đá đứt gãy, cũng không có ảnh hưởng nào khác. Mà bản thể có từ trường sinh vật gây nhiễu, niệm lực của Tô Lăng cũng không thể trực tiếp khống chế Adam. Chỉ trong vài hơi thở, bản thể của Adam đã chui trở lại khoảng không dưới lòng đất vừa rồi và chuẩn bị tiếp tục chui sâu hơn vào lòng đất. Nhưng ngay lúc này, ầm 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 ầm, âm thanh tương tự truyền đến. Khoảng không dưới lòng đất bắt đầu rung chuyển dữ dội, không ngừng sụp đổ. Và trong quá trình sụp đổ liên tục này, một bóng người từ lớp đất đá sụp đổ chui ra, những lớp đất đá sụp đổ xung quanh rơi xuống người, đều bị một tầng lực vô hình ngăn cách, căn bản không chạm vào. Mà bóng người này không ai khác chính là Tô Lăng. Tô Lăng ở trên không trung, trong khi niệm lực khống chế lớp màng thịt bên ngoài của bản thể Adam bay lên, bản thể của hắn cũng đích thân xuống, phá vỡ mặt đất,
đuổi theo bản thể của Adam. Chỉ bất quá, điểm khác biệt giữa hai người là Tô Lăng dùng niệm lực khống chế lớp đất đá tách ra, toàn bộ cơ thể giống như thổ độn thuật trong thần thoại, tiêu sái tự nhiên, cũng không tạo ra động tĩnh quá lớn. Khi hai người gặp mặt trong khoảng không dưới lòng đất, Adam, kẻ đã lộ ra bản thể, không thèm nhìn Tô Lăng, quay đầu liền tiếp tục điên cuồng đào tẩu về phía sâu trong lòng đất. Nhưng Tô Lăng đã đích thân đến, sao có thể để gã trốn thoát? Chỉ thấy Tô Lăng giơ tay lên, 5 ngón tay mở ra, hướng về phía Adam khẽ đẩy. Ông, theo một tiếng vù vù, một màn sáng lực trường đột nhiên xuất hiện, nghiêng cắm vào lòng đất, một nửa lộ ra khoảng không dưới lòng đất, một nửa đâm vào lớp đất đá. Mà trong lòng đất, Adam, kẻ đang điên cuồng đào tẩu bằng hai tay, đột nhiên keng một tiếng, hai tay đào vào một tầng màn sáng lực trường. Chỉ thấy tầng màn sáng lực trường này, dưới sự đào điên cuồng của bản thể Adam với thuộc tính cơ thể cường đại, vẫn không hề suy xuyển, không gợn sóng. Adam, kẻ trong hai mắt chỉ có dục vọng, không có một chút lý trí, không khỏi sững sờ, không tin tà, lần nữa điên cuồng đào bằng hai tay. Keng, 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 keng. Tiếng keng dày đặc, gấp rút, không ngừng truyền đến. Hai tay đào điên cuồng của Adam không thể lay động được màn sáng lực trường. Mà ngay khi Adam đang điên cuồng đào bằng hai tay, trong khoảng không dưới lòng đất, Tô Lăng, người đã giơ cánh tay ra, vẻ mặt lạnh nhạt, đột nhiên nắm chặt 5 ngón tay đang xòe ra. Theo 5 ngón tay của hắn nắm chặt lại, tầng màn sáng lực trường kia trong nháy mắt chồng chất. Từ một tầng màn sáng to lớn, bốn phương chồng chất, biến thành một hộp màn sáng hình tứ phương. Một lúc sau, hộp màn sáng hình vuông này phá đất mà lên, mang theo Adam, kẻ đang bị giam giữ bên trong, giãy giụa như thú bị nhốt, cùng nhau phá đất mà lên. Keng, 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 keng. Adam bị nhốt trong hộp màn sáng hình vuông, điên cuồng va chạm, đánh, đạp, thậm chí là cắn xé màn sáng xung quanh. Đáng tiếc, hơn 3.700 điểm thuộc tính ý thức, khiến mọi đòn tấn công của gã đều là vô ích. Tạm biệt. Nhìn Adam bị nhốt trong hộp lực trường, tuy có hình người, nhưng trong hai mắt đã sớm không còn chút lý trí nào. Tô Lăng ánh mắt thương hại nói một câu. Theo tiếng nói, liền thấy 5 ngón tay đang nắm chặt của hắn đột nhiên siết lại thành nắm đấm. Theo 5 ngón tay của hắn nắm chặt lại thành nắm đấm, 6 mặt màn sáng của hộp lực trường giam giữ Adam cũng trong khoảnh khắc bị ép lại, chỉ còn to bằng quả bóng đá. Rắc rắc, rắc rắc, phốc phốc, phốc phốc. Tiếng xương vỡ vụn, tiếng máu thịt phun trào, cùng nhau truyền đến. Adam bị nhốt bên trong khoảnh khắc bị ép thành một đống máu thịt và chất lỏng hỗn hợp. Tiến hóa giả đầu tiên của thế giới này, Adam, đã diệt vong như vậy. Đương nhiên, Tô Lăng tự nhiên sẽ không quên sinh mệnh lực máu thịt cường đại của Adam. Mặc dù đối phương đã bị hắn diệt sát đại não, cho dù sau này tế bào có ký sinh vào người hoặc động vật, từ từ hấp thụ dinh dưỡng, phục sinh lại dung hợp, cũng sẽ không thực sự phục sinh, mà chỉ biến thành một quái vật thuần túy không có ý thức, bị dục vọng bản năng chi phối, không còn là Adam. Nhưng đã muốn trải đường cho Tiểu Điệp và Nha, hắn tự nhiên sẽ không đem khối máu thịt có sinh mệnh lực cường đại này tiếp tục lưu lại thế giới này. Chỉ thấy Tô Lăng không giải trừ hộp lực trường, mà là một tay nâng hộp lực trường đã bị nén lại chỉ còn to bằng quả bóng đá, một lần nữa dùng niệm lực khống chế lớp đất đá tách ra, trở lại mặt đất. Tiến sĩ, tiến sĩ. Khi Tô Lăng trở lại mặt đất, đi đến đỉnh núi nơi hắn đã đặt Tiểu Điệp và Nha, hai người nhìn Tô Lăng trở về, cùng kêu lên một tiếng. Ngay sau đó, Tiểu Điệp ánh mắt hiếu kỳ liếc nhìn hộp lực trường mà Tô Lăng đang nâng trong tay, cẩn thận hỏi, vậy Adam đã bị tiêu diệt rồi sao ạ? Ba người vốn dĩ đang lơ lửng trên không trung, nhưng sau đó Adam ra tay trước, Tô Lăng muốn xuống đối phó với Adam, không thể tiếp tục dùng niệm lực hình thành một khu vực cố định, để hai người tiếp tục lơ lửng trên không trung, thế là liền nói với hai người một tiếng, rồi đặt hai người lên một đỉnh núi lớn phía dưới. Lúc đó Adam đã tráng sĩ đoạn cổ tay, từ bỏ lớp màng thịt bảo vệ, cũng không còn tinh lực và máu thịt dư thừa để phân hóa ra những bó thịt sắc nhọn tấn công Tiểu Điệp và Nha, cho nên đặt hai người trên mặt đất cũng sẽ không nguy hiểm. Sau đó, Tô Lăng liền đích thân xuống đối phó với Adam. Hiện tại, nghe Tiểu Điệp hỏi, Tô Lăng khẽ gật đầu, giơ tay trái đang nâng hộp lực trường lơ lửng lên, nói, đây chính là Adam. Nghe vậy, mặc dù đã có dự đoán, nhưng Tiểu Điệp và Nha vẫn chấn động trong lòng. Quái vật Adam, kẻ đã tàn phá toàn cầu suốt 3 năm, lại bị tiến sĩ giải quyết một cách nhẹ nhàng như vậy sao? Hai người sau khi chấn kinh, ánh mắt cũng không nhịn được nhìn về phía hộp lực trường mà Tô Lăng đang nâng trong tay. Chỉ thấy hộp lực trường tản ra ánh sáng nhạt, bao bọc lấy một khối máu và máu thịt đặc quánh, cả hai kết hợp lại, giống như đang phát ra từng đợt ánh sáng máu tà dị, mang đến cho người ta một cảm giác quỷ dị, không tốt lành, tai ương. Trên thực tế, quả thật là như vậy. Nếu thả khối đồ vật này ra, cho nó đủ thời gian, nó thực sự sẽ tái sinh thành một quái vật Adam mới, tiếp tục tàn phá toàn cầu. Cho nên, Tô Lăng cũng không định đem khối đồ vật này lưu lại thế giới này. Đương nhiên, hắn cũng không thể mang khối đồ vật này ra khỏi thế giới này, hắn chỉ là không để nó ở lại thế giới này, nói đúng hơn là không ở lại hành tinh này. Các ngươi ở đây đợi ta một lát. Sau khi Tiểu Điệp và Nha nhìn chằm chằm vào hộp lực trường trong tay hắn một lúc, Tô Lăng nhàn nhạt nói một câu. Ngay sau đó, liền nghe bành một tiếng, thân hình hắn dưới sự thúc đẩy của niệm lực, bùng nổ tốc độ gấp mấy lần tốc độ âm thanh, bay vút lên bầu trời.
Tiểu Điệp và Nha ở trong cơn gió mạnh do tốc độ siêu âm tạo ra, đợi chừng hơn nửa giờ, Tô Lăng mới từ trên trời giáng xuống, trở lại trước mặt hai người. Mà Tô Lăng khi trở về, trong tay trái lại không còn hộp lực trường kia. "Tiến sĩ, ngài." Nhìn tay trái trống trơn của Tô Lăng, Tiểu Điệp muốn hỏi lại có chút không dám hỏi. Tô Lăng khẽ cười, cũng không trả lời. Khối máu thịt kia đã bị hắn ném vào không gian tối tăm, lạnh lẽo bên ngoài, trôi dạt từ từ trong chân không, hướng về vũ trụ sâu thẳm. Được rồi, tiếp theo làm chính sự thôi. Mục đích chính của việc hắn mang Tiểu Điệp và Nha ra ngoài là để thực tiễn và nghiệm chứng giai đoạn tiến hóa thứ 5 sau giai đoạn thứ 4 dị năng biến, giải quyết Adam chẳng qua là tiện tay. Bây giờ Adam đã bị giải quyết, vậy thì tiếp theo là thực tiễn và nghiệm chứng giai đoạn thứ 5. Mà nghe hắn nói vậy, Tiểu Điệp và Nha cũng nghiêm mặt. Cùng lúc đó, trong đầu Tô Lăng, bản thân Toàn Chi cũng không ngừng phản hồi sự chú ý của các quốc gia trên toàn cầu đối với khu vực này. Cuộc chiến giữa hắn và Adam mặc dù ngắn ngủi, thậm chí không thể gọi là chiến đấu, mà là hắn đơn phương đánh giết Adam. Nhưng chỉ số thuộc tính cơ thể của hai người đều vô cùng lớn, đạt đến giới hạn của thế giới một chiều, bởi vậy, sau khi Adam điên cuồng đào tạo thành địa chấn, vẫn thu hút sự chú ý của các quốc gia trên toàn cầu đến đây. Nhất là khi hắn tốn hơn nửa giờ đi ra ngoài không gian, đem khối máu thịt kia ném vào vũ trụ, trong khoảng thời gian này, các quốc gia đã sớm sử dụng vệ tinh và tất cả các thiết bị có thể sử dụng để quan sát nơi này. Bất quá, đây chính là kết quả mà Tô Lăng mong muốn. Chỉ có dưới sự chú ý của toàn cầu, hắn tiến vào giai đoạn tiến hóa thứ 5, phá vỡ giới hạn của thế giới một chiều, mới có thể tạo ra sự chấn nhiếp cuối cùng. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không do dự nữa, thân hình trôi nổi lên, dừng ở giữa không trung, cách không xa đỉnh đầu Tiểu Điệp và Nha, bắt đầu thực tiễn mở ra giai đoạn thứ 5. Giai đoạn thứ nhất cực hạn biến, tế bào hoạt tính 100% đã là trạng thái bình thường, không cần phải đặc biệt mở ra. Tô Lăng trực tiếp khởi động giai đoạn thứ 2, gen biến. Thân hình hắn bắt đầu biến đổi, làn da hóa vảy, chuyển sang màu xanh, đồng thời, hình thể bên ngoài cũng không ngừng cao lên. Chỉ trong chốc lát, hắn đã đạt đến hình thái bình thường của giai đoạn thứ 2 gen biến. Ngay sau đó, hắn tiếp tục kích hoạt sâu hơn, lần lượt theo trình tự tổ hợp gen của loài cá, khởi động hàng loạt chuỗi gen. Trong quá trình này, thân hình hắn lại biến đổi, xuất hiện đặc trưng gen của các loài động vật đã tuyệt chủng hoặc chưa tuyệt chủng từ thời tiền sử, dần mất đi hình người, kích thước cơ thể cũng không ngừng tăng lên. Cùng lúc đó, niệm lực giai đoạn thứ 3 kết hợp, giúp cho hình thể cơ bản của hắn có thể lơ lửng trên không. Ngoài ra, dị năng thân thể giai đoạn thứ 4 cùng hoạt tính tế bào giai đoạn thứ nhất hỗ trợ lẫn nhau, chống đỡ cho sự tiêu hao năng lượng khi hình thể hắn liên tục biến lớn. Tô Lăng kết hợp cả 4 giai đoạn tiến hóa đầu tiên, khởi động quá trình tiến vào giai đoạn thứ 5. Phía dưới, Tiểu Điệp cùng Nha kinh ngạc, hai mắt không ngừng mở to, khuôn mặt từ kinh ngạc chuyển sang chấn kinh, rồi rung động và cuối cùng là kinh hãi. Quá trình này chỉ kéo dài thêm vài phút. Khi Tiểu Điệp và Nha còn đang chìm trong kinh hãi tột độ, trên không trung, một quái vật khổng lồ dài hơn trăm mét, hình dạng giống như thanh long trong truyền thuyết phương Đông, thình lình xuất hiện trước mắt hai người. Đồng thời, trong đầu hai người vang lên một giọng nói. Giai đoạn thứ 5 kết hợp với 4 giai đoạn tiến hóa trước, sau khi kích hoạt sẽ có được sức mạnh thần ma siêu thoát khỏi thế giới này. Vì vậy, ta gọi giai đoạn tiến hóa này là thần ma biến. Vô số thông tin liên quan đến giai đoạn thứ 5 thần ma biến tràn vào trong đầu hai người. Mà cảnh tượng này, trong khoảnh khắc làm chấn động tất cả các quốc gia trên toàn cầu. Đây là cái gì? Rồng, là rồng, trên đời này thực sự có loài rồng sao? Trời ơi, chẳng phải khu vực này đang bị quái vật Adam tàn phá sao? Một con quái vật đã khiến cả thế giới như vậy, hai con quái vật thì phải làm sao? Chẳng lẽ tận thế của nhân loại thực sự đến rồi sao? Giống như rồng trong thần thoại cổ của phương Đông. Không ngờ trên đời này thực sự có loài sinh vật này tồn tại, không biết có liên quan gì đến cổ quốc phương Đông không? Rồng, không biết là bạn hay thù? Tiến sĩ Vương báo cho chúng ta biết sẽ đến đây đối phó Adam, với tốc độ bay của ngài ấy, hẳn là đã đến nơi Adam tàn phá. Cộng thêm trận động đất vừa rồi ở lục địa đen, chẳng lẽ con rồng này xuất hiện là do tiến sĩ Vương gây ra? Các quốc gia có vệ tinh trên toàn cầu, thông qua vệ tinh quan sát được tình hình, phản ứng khác nhau. Sau khi chấn kinh, rung động qua đi, phần lớn là lo lắng về việc sinh vật rồng chỉ có trong thần thoại cổ quốc phương Đông này xuất hiện. Đối với cục diện thế giới hiện tại là tốt hay xấu, đối với nhân loại là bạn hay thù. Mà ở cổ quốc phương Đông, phần lớn kinh ngạc về mối quan hệ giữa con rồng này và Tô Lăng. Tô Lăng muốn bay từ không phận cổ quốc phương Đông đến lục địa đen, đương nhiên phải được cổ quốc phương Đông mở cửa không phận. Vì vậy, trước khi đến, Tô Lăng đã liên lạc với họ, cổ quốc phương Đông biết Tô Lăng muốn đến lục địa đen để đối phó Adam. Kết hợp với tốc độ bay mà Tô Lăng từng thể hiện, cổ quốc phương Đông tính toán rằng lúc này Tô Lăng đã ở đó. Mà Tô Lăng vừa đến nơi đây liền xảy ra động đất liên tục, đồng thời xuất hiện một sinh vật rồng trong truyền thuyết. Vì vậy, họ có lý do để tin rằng con rồng này có liên quan đến Tô Lăng. Ngay lúc các quốc gia trên toàn cầu chấn động trước sự xuất hiện của rồng, Tiểu Điệp và Nha, những người chứng kiến tận mắt quá trình Tô Lăng biến từ người thành rồng, đã sớm kinh ngạc đến ngây người. Rồng, tiến sĩ lại là rồng trong truyền thuyết. Vì quá rung động, hai người mất một lúc lâu mới hoàn hồn. Nhưng ngay khi Tiểu Điệp và Nha còn đang chìm trong chấn động, trong đầu họ đồng thời vang lên một đoạn văn. Tiểu Điệp, Nha,
ta đi đây. Con đường sau này, các ngươi phải tự mình bước đi. Cùng với âm thanh ý niệm này, trên đỉnh đầu hai người, thanh long dài trăm mét do Tô Lăng biến thành vút một tiếng, biến mất không thấy tăm hơi. Lập tức, hai người như bừng tỉnh khỏi cơn mơ. Tiến sĩ, hai người đồng thanh hô lớn. Nhưng thế gian này đã không còn bóng dáng của Tô Lăng nữa. Lúc này, họ mới nhớ đến lời Tô Lăng nói trước đó muốn rời đi, rõ ràng ý nghĩa trong đó. Thì ra tiến sĩ nói rời đi là có ý này. Tiểu Điệp ngẩng đầu nhìn lên vùng trời Tô Lăng vừa ở, nước mắt ly biệt không ngừng tuôn rơi. Nha ở bên cạnh im lặng một lát, an ủi, "Tiểu Điệp, đừng buồn nữa, trong thần thoại cổ quốc phương Đông, tiến sĩ đây hẳn là phá toái hư không, phi thăng thành tiên rồi. Ngài ấy sẽ ở thế giới cao hơn dõi theo chúng ta nên sống thật tốt mới phải." "Ừ, ta hiểu." Tiểu Điệp vẫn nhìn lên bầu trời, nước mắt không ngừng chảy. Cô đương nhiên hiểu rõ. Tiến sĩ đã dạy cho họ, trong thông tin liên quan đến giai đoạn thứ 5 thần ma biến, đã bao gồm thông tin thế giới này không chịu nổi sức mạnh của thần ma biến. Chỉ là, nỗi buồn ly biệt, làm sao một câu hiểu rõ có thể tự mình khống chế. Nửa tháng sau, cổ quốc phương Đông tuyên bố với toàn cầu, quái vật Adam tàn phá thế giới đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Các quốc gia trên toàn cầu chấn động. Cùng năm đó, cổ quốc phương Đông chính thức thành lập ngành đặc biệt Long Duệ, quản lý những người tiến hóa trong nước. Mà thủ lĩnh và phó thủ lĩnh của Long Duệ lần lượt là Vương Nha và Vương Tiểu Điệp. Keng, hoàn thành nhiệm vụ. Chúc mừng người chơi Tô Lăng hoàn thành nhiệm vụ thành công, hệ thống sẽ tiến hành đánh giá biểu hiện của người chơi trong ván chơi này, xin người chơi vui lòng chờ một lát, đánh giá hoàn tất. Nhiệm vụ ván chơi này, người chơi lấy thân phận nhà khoa học Vương Viễn Lâm tiến vào trò chơi, bắt đầu cùng đồng đội bánh bao lớn tại căn cứ nghiên cứu đối mặt với cuộc càn quét của đội đột kích báo săn từ quốc gia Eric, bằng thực lực giải quyết đội đột kích báo săn, phát hiện vật thí nghiệm sống trong căn cứ nha, sơ bộ tiếp xúc với người tiến hóa và tổ chức người tiến hóa chúa tể hội của thế giới này. Sau khi dùng thực lực bản thân giải quyết hết khó khăn trước mắt, cùng đồng đội bánh bao lớn mang theo vật thí nghiệm sống nha và 4 đứa trẻ còn lại trong căn cứ rời khỏi căn cứ, đi đến Las Vegas, dựa vào thính giác mạnh mẽ để cá cược lớn nhỏ, kiếm được khoản tiền đầu tiên, đi vào phố tài chính New Thành của Eric, tiến hành tích lũy tài sản ban đầu tại đây. Trong thời gian này vừa huấn luyện 5 người nha, Tiểu Điệp, Matthew, Herbert, Wade, vừa nghiên cứu số liệu thí nghiệm thu được từ căn cứ, hiểu rõ hệ thống tiến hóa biến dị giai đoạn thứ nhất của thế giới này, đồng thời bắt những tên tội phạm ở New Thành làm thí nghiệm, xác nhận tính khả thi rồi đích thân thực hiện, mở ra giai đoạn tiến hóa thứ nhất, đặt tên cho giai đoạn tiến hóa này là cực hạn biến. Sau đó, vì điều động 5 người nha bắt những tên tội phạm ở New Thành, đắc tội với băng đảng địa phương, phát sinh xung đột với băng đảng địa phương, dẫn đến mối quan hệ giữa em trai của thủ lĩnh băng đảng địa phương Kevin và Vương Tĩnh Văn của thần niệm môn ở cổ quốc phương Đông, hiểu rõ về sức mạnh tinh thần, kết hợp sức mạnh tinh thần với con đường tiến hóa, đưa ra phỏng đoán về cấp độ gen giai đoạn thứ hai. Sau đó thiết kế để băng đảng địa phương và người chơi phe đỏ Leon phát sinh xung đột, loại bỏ hắn, tiếp đó bị quay phim đưa lên mạng, gây ra sự chú ý của những người chơi phe đỏ khác, khiến cho kiếm khí Lăng Tiêu, Wigander, cung bản cùng tụ tập tại New Thành, khiến kiếm khí Lăng Tiêu phản bội phe đỏ, tự nguyện bị loại, đồng thời lộ ra thông tin liên quan đến Wigander và cung bản. Ngay sau đó, khi Wigander và cung bản chuẩn bị sẵn sàng, muốn triển khai tập kích, đúng lúc vì Vương Tĩnh Văn của thần niệm môn rời khỏi Eric đi đến thần niệm môn ở cổ quốc phương Đông, gặp được môn chủ từ Thanh Sơn của thần niệm môn, phát hiện duy khí không hoàn chỉnh tiến hóa ngọc âm cũng có thể lợi dụng tiến hóa ngọc âm mở ra giai đoạn thứ hai gen biến, đồng thời được gợi ý có phỏng đoán về giai đoạn tiến hóa thứ ba. Trong thời gian ở thần niệm môn, Matthew, Herbert, Wade bị thương đang chữa trị trong dịch dinh dưỡng, vì yếu tố bên ngoài mà tự lành, trong lúc tìm tòi nghiên cứu vô tình giải phóng người tiến hóa đầu tiên của thế giới này Adam, đồng thời chứng kiến thuộc tính cơ thể kinh khủng của Adam, suy đoán Dương Ngọc trong duy khí tiến hóa ngọc đang nằm trong tay đối phương. Cũng trong thời gian này, lợi dụng lực lượng chính phủ Eric, tiêu hao người chơi phe đỏ Wigander và cung bản, loại bỏ hai người chơi này. Về sau, lợi dụng thực lực mạnh mẽ và thành lập liên minh với gia tộc Kuro, một trong 4 gia tộc đứng sau Eric, cướp đoạt trái tim Adam bị phong ấn của gia tộc đối phương. Hoàn thiện giai đoạn tiến hóa thứ nhất, thực lực tăng vọt, khi Adam tập kích gia tộc Kuro, dùng bỏ liên minh, trở lại thần niệm môn, dùng thực lực mạnh mẽ chấn nhiếp từ Thanh Sơn, cưỡng ép mượn tiến hóa ngọc âm để nâng cao thuộc tính trí lực tinh thần, khơi dậy sự lo lắng trong lòng từ Thanh Sơn, cuối cùng mở ra giai đoạn tiến hóa thứ ba siêu não biến. Trong thời gian tăng cường thuộc tính trí lực tinh thần, từ Thanh Sơn rời khỏi Sơn môn, đến Eric gặp mặt Adam, ý đồ châm ngòi ly gián, cuối cùng hai người mang theo tiến hóa ngọc dương cùng nhau trở về thần niệm môn, xảy ra ác chiến, cuối cùng giành được thắng lợi, dung hợp thành công hai mảnh duy khí, có được duy khí hoàn chỉnh tiến hóa ngọc. Sau đó lợi dụng thiết bị truy tìm đánh giết từ Thanh Sơn, bắt đầu bế tử quan, lợi dụng tiến hóa ngọc tăng cường, đồng thời mở ra giai đoạn tiến hóa thứ tư dị năng biến. Cuối cùng, bế quan 3 năm sau khi xuất quan, thuộc tính cơ thể tăng lên đến cực hạn của thế giới một chiều, với tư thế bá đạo cường thế đến Cao Quốc tìm kiếm nha và Tiểu Điệp. Cuối cùng trở mặt với Cao Quốc, trong lúc vô tình đánh giết những người chơi phe đỏ còn lại Lý Hách Tể và Bắc Dã Chân Thủ, hoàn thành việc tiêu diệt toàn bộ phe đỏ, đồng thời chấn nhiếp đến cổ quốc phương Đông, trên đường trở về cổ quốc phương Đông, nhận được đãi ngộ cao nhất, đồng thời thành lập hữu nghị với cổ quốc phương Đông,
lợi dụng tài nguyên của cổ quốc phương Đông hoàn thiện triệt để 4 giai đoạn tiến hóa đầu tiên. Nhờ đối phương tìm lại Nha và Tiểu Điệp, cuối cùng mang theo Nha và Tiểu Điệp đánh giết quái vật Adam, đồng thời mở ra thành công giai đoạn tiến hóa thứ 5 thần ma biến. Độ hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng của ván chơi này là 100%. Mô hình nhân vật ván chơi này, người chơi hóa thân thành nhà khoa học Vương Viễn Lâm, nghiên cứu tiến hóa sinh mệnh cơ thể người, không từ thủ đoạn, bất luận thiện ác, phù hợp với mô hình nhân vật nhà khoa học quái nhân. Xếp hạng đẳng cấp đóng vai mô hình nhân vật cuối cùng của ván chơi này, hoàn mỹ. Người chơi Tô Lăng, đánh giá cuối cùng của ván chơi này là cấp S. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đạt được đánh giá cấp S trong ván chơi này, phần thưởng đang được phát. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đạt được đánh giá nhiệm vụ cấp S, nhận được siêu duy năng lượng X1. Chúc mừng người chơi Tô Lăng, độ hoàn thành nhiệm vụ là 100%, được giữ lại 100% thuộc tính thu hoạch trong phó bản trò chơi. Chúc mừng người chơi Tô Lăng, đẳng cấp đóng vai mô hình nhân vật đạt đến cấp hoàn mỹ, nhận được thẻ nhân vật nhà khoa học quái nhân. Chúc mừng người chơi Tô Lăng giành được thắng lợi cuối cùng của trận doanh chiến lần này, ngẫu nhiên nhận được thẻ đạo cụ X12, nhận được thẻ lựa chọn trận doanh X1. Hiện tại người chơi đang sở hữu duy khí tiến hóa ngọc, xin hỏi có muốn đem duy khí này tiến hành thu về chính phủ không? Hiện tại duy khí có thể thu về 100 điểm vĩ độ điểm. Cùng với những thông tin hệ thống dày đặc hiện ra trong đáy mắt, Tô Lăng còn thấy đồng hồ đếm ngược không ngừng nhảy lên. Sau khi dặn dò Nha và Tiểu Điệp một câu cuối cùng, ý thức của hắn đột nhiên thăng lên. Một lúc sau, hắn trở về không gian ban đầu khi mới vào trò chơi. Cùng lúc hắn kết thúc trò chơi trở về, trên bảng xếp hạng toàn cầu của siêu duy sát, một ID đột nhiên xuất hiện ở vị trí số 1. No 1, Tô Lăng, S. Trò chơi siêu duy sát này, mỗi giờ mỗi khắc đều có người tiến vào trò chơi, có người kết thúc trò chơi trở lại không gian ban đầu. Ngoài ra, còn có rất nhiều người chơi bày bán các loại thẻ đạo cụ, thẻ công năng trong trò chơi ở không gian trò chơi công cộng. Vì vậy, luôn có người chơi chú ý đến bảng xếp hạng mới được cập nhật, đặc biệt là bảng xếp hạng toàn cầu. Khi ID của Tô Lăng đột nhiên xuất hiện trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, đồng thời chiếm vị trí thứ nhất, tất cả những người chơi chú ý đến bảng xếp hạng này đều kinh hãi. Chuyện gì vậy? Có lỗi sao? Phản ứng đầu tiên của hầu hết mọi người là bảng xếp hạng mới được cập nhật có phải bị lỗi hay không? Bởi vì ID Tô Lăng này, đại đa số người chơi chưa từng gặp qua, thậm chí chưa từng nghe nói đến. Kết quả bây giờ, ID này đột nhiên xuất hiện trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, hơn nữa còn là hạng nhất. Điều này tự nhiên khiến cho hầu hết mọi người không khỏi sinh ra nghi ngờ, có phải trò chơi bị lỗi hay không? Giống như một người không có danh tiếng, không có bất kỳ sự kiện nào có sức ảnh hưởng trên thế giới, đột nhiên trở thành người giàu nhất toàn cầu. Phản ứng đầu tiên của mọi người là, đây có phải là tin giả hay không? Nhưng khi rất nhiều người đem tình hình này phản ánh cho trí tuệ nhân tạo của siêu duy sát, nhận được phản hồi đều là số liệu bình thường, không có sai sót, những người chơi này không khỏi lâm vào hoang mang khó tin. Đồng thời, trong lòng cũng dâng lên sự hiếu kỳ mãnh liệt. Tô Lăng này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Trong lúc nhất thời, rất nhiều người chơi liền triển khai thảo luận sôi nổi về chuyện này. Ghê thật, trực tiếp đứng đầu. Nếu có thể tổ đội trò chơi với đại thần này, ôm đùi thì tốt. ID này lạ quá, chưa từng nghe qua. Gà quay chuyên nghiệp đã gửi tin nhắn riêng cho đại thần, gà quay chân chính vẫn còn hô 666. Trò chơi này khó như vậy, những người có thể lên cấp B tôi đều cảm thấy rất lợi hại, đừng nói đến những người cấp A, cấp S, người có thể xếp hạng cấp S thứ nhất rốt cuộc là thần nhân dạng gì. Các anh em, các chị em, tôi xung phong trước, tự tin đi sinh khỉ con cho đại thần. Gì mà cổ lỗ sĩ thế, tôi muốn làm trâu con cho đại thần. 666. Rất nhiều người chơi mới đối với chuyện này đều hô to ghê gớm, các loại tán dương và đùa giỡn. Nhưng cũng có một bộ phận người chơi đối với chuyện này tràn đầy chất vấn. Cái Tô Lăng này rốt cuộc là ai, nghe đều không nghe qua, đột nhiên liền xuất hiện trên bảng xếp hạng toàn cầu, hack rồi. Đúng vậy, nhìn phong cách đặt tên của ID này, đại khái là người chơi bên Viêm Quốc, không phải Viêm Quốc bên kia ở vị trí thứ hai lâu rồi, trong lòng không phục nên gây chuyện sao? Vô lý, không nói đến siêu duy sát là một trò chơi kết nối ý thức, phần cứng và phần mềm ở thế giới hiện thực không có điều kiện xâm nhập. Cho dù là những thiết bị khoa học kỹ thuật liên quan đến ý thức có hạn, không phải là không có người thử nghiệm qua, căn bản không xâm nhập được trí tuệ nhân tạo của siêu duy sát. Tất cả đều bị các công ty siêu duy sát của các quốc gia phát hiện, báo cảnh sát bắt giữ, đây đều là tin tức đã được đưa tin. Ta thấy giống như các ngươi Bạch Ưng Liên bang không chấp nhận được việc bị người khác vượt qua. Chúng ta Bạch Ưng Liên bang không chấp nhận được việc bị người khác vượt qua, đừng có đùa. Vậy ngươi giải thích xem, Tô Lăng này làm thế nào mà trước đó không có động tĩnh gì, kết quả đột nhiên đứng đầu, nói đi. Ta làm sao biết, ngươi đi hỏi hắn ta, thực sự không phục ngươi có thể tìm trí tuệ nhân tạo chính phủ báo cáo. Dù sao ta cũng không phải là người của hai nước các ngươi, ta chỉ đơn thuần thích xem Bạch Ưng Liên bang các ngươi bị vả mặt, đi ngang qua thôi. Ha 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 ha, đánh nhau, đánh nhau. Ngoài những lời tán dương và chất vấn này, còn có một bộ phận nhỏ người tiếp cận chân tướng. ID này trước đó căn bản không có ảnh hưởng gì, đột nhiên xuất hiện trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, dưới điều kiện tiên quyết loại bỏ khả năng hack. Chỉ có một khả năng, đó là Tô Lăng này trước đó chưa chơi đủ 5 trận trò chơi, cho nên chưa đủ điều kiện xác định đẳng cấp. Mặc dù suy đoán này rất đáng sợ, chỉ cần chơi qua trò chơi này,
cơ bản đều tình nguyện tin rằng có hack cũng không muốn tin vào khả năng này. Nhưng đôi khi chuyện càng không có khả năng, lại càng là chân tướng sự việc. Mà dựa trên sự thật này triển khai, Tô Lăng này có thể nói là rất đáng sợ. Bởi vì hắn vừa đủ điều kiện liền trực tiếp đứng đầu bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, điều này đại biểu cho việc hắn nhận được nhiều lần đánh giá cấp S trong 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp. Đã mười mấy ngày trôi qua kể từ khi phiên bản được cập nhật, các đại công hội và các phòng làm việc trong hiện thực đối với quy tắc bảng xếp hạng của siêu duy sát đã nghiên cứu kỹ lưỡng. Quy tắc xếp hạng của bảng xếp hạng là dựa trên số lần nhận được đánh giá đẳng cấp cần thiết, ví dụ như người chơi nhận được 5 lần đánh giá cấp B, trên bảng xếp hạng cấp B sẽ cao hơn người chơi nhận được 4 lần đánh giá cấp B, mà bảng xếp hạng cấp A cũng như vậy, cứ thế suy ra, bảng xếp hạng cấp S cũng hẳn là có quy tắc như vậy. Nói cách khác, mặc dù không biết các người chơi trên bảng xếp hạng cấp S cụ thể nhận được bao nhiêu lần đánh giá cấp S, nhưng Tô Lăng sau 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp, số lần nhận được đánh giá cấp S liền vượt qua tất cả những người trên bảng xếp hạng. Trình độ trò chơi của Tô Lăng này thật sự khiến người ta tuyệt vọng. Bây giờ đã qua mười mấy ngày kể từ khi phiên bản trò chơi được cập nhật, các nhóm người chơi cao thủ sau mấy trận trò chơi tìm tòi đã nghiên cứu kỹ lưỡng quy tắc xếp hạng của bảng xếp hạng. Vì vậy, dựa trên quy tắc bảng xếp hạng đã nghiên cứu được, những người chơi cao thủ tạm thời chưa nhận được đánh giá cấp S này, lập tức phân tích ra nguyên nhân Tô Lăng xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng cấp S. Đáng tiếc, số lượng người chơi cấp A này so với tổng số người chơi siêu duy sát là rất ít. Hơn nữa, đại bộ phận cũng không có lòng dạ nào đem chuyện này nói ra. Ưu thế của người chơi cao thủ khi chơi game chính là nắm giữ các loại quy tắc mà người chơi bình thường không biết, không rõ ràng trong giai đoạn đầu, dùng điều này để chiếm tiên cơ, tích lũy càng nhiều tài nguyên trò chơi trong giai đoạn đầu. Cách chơi của siêu duy sát mặc dù khác với các trò chơi bình thường, nhưng chỉ cần hệ thống tiền tệ được xây dựng, điểm này giống như các trò chơi khác. Bởi vậy, số ít người chơi cao thủ này mặc dù biết Tô Lăng xuất hiện ở vị trí thứ nhất là chuyện gì xảy ra, nhưng đại bộ phận người chơi vẫn còn không biết rõ. Nhưng so với những người chơi chưa nhận được đánh giá cấp S, còn coi siêu duy sát như một trò chơi bình thường, những người đã nhận được đánh giá cấp S, hoặc là nói biết chân tướng thần bí của siêu duy sát, lại là một cảnh tượng khác. Một khu vực ở Hoa Bắc, Viêm Đô. Trong một căn cứ bí mật nào đó, Thời Cảnh bước chân vội vàng xuyên qua khu vực làm việc, đẩy cửa đi vào văn phòng của tổ trưởng Ngụy Quốc Hoa, nghiêm túc nói: "Lão Ngụy, tôi yêu cầu lập tức chấp hành theo phương án tôi đã nói trước đó, lập tức, ngay bây giờ." Khi phiên bản trò chơi mới bắt đầu, Thời Cảnh từng xem xét bảng xếp hạng người chơi của đại khu và toàn cầu, vì không phát hiện ID của Tô Lăng, nên đã phân tích rằng Tô Lăng rất có thể chưa chơi đủ 5 trận trò chơi, cho nên chưa thể xác định đẳng cấp lên bảng. Lúc đó, hắn suy đoán đối phương rất có thể đã nhận được đánh giá cấp S, là người chơi thứ 3 của Viêm Quốc đại khu nhận được đánh giá cấp S, có tư cách tiến vào cao nhất thăm dò tổ của Viêm Quốc để đào tạo sâu. Vì vậy, hắn đã báo tin này cho tổ trưởng Ngụy Quốc Hoa, muốn Ngụy Quốc Hoa đánh giá lại tiềm năng của Tô Lăng, đề cử đi cao nhất thăm dò tổ. Ngụy Quốc Hoa mặc dù tin tưởng phán đoán của Thời Cảnh, nhưng cuối cùng, xuất phát từ sự cẩn trọng, hắn vẫn có ý định đợi Tô Lăng xác định đẳng cấp lên bảng, hoặc là kết thúc trò chơi rồi mới hỏi thăm Tô Lăng, sau đó mới quyết định. Thời Cảnh mặc dù chắc chắn phân tích phán đoán của mình, nhưng lại không cách nào thuyết phục Ngụy Quốc Hoa, người chưa từng chứng kiến trình độ trò chơi của Tô Lăng, cuối cùng chỉ có thể chờ đợi. Nhưng ai biết, Tô Lăng vừa vào trò chơi liền mất mười mấy ngày, theo quy tắc thời gian trôi qua mới. Những người chơi khác đều đã chơi qua rất nhiều vòng trò chơi, Tô Lăng vẫn chưa hề ra khỏi vòng chơi đầu tiên sau khi phiên bản được cập nhật. Điều này khiến Thời Cảnh chờ đợi đến sốt ruột. Cuối cùng, hôm nay bảng xếp hạng cấp S toàn cầu được cập nhật, ID Tô Lăng trực tiếp xuất hiện ở vị trí thứ nhất, hoàn toàn chứng minh phân tích của hắn. Lúc này, nguyên bản còn đang ở trong game, nhận được tin tức này từ bên ngoài, Thời Cảnh không lo được mình còn đang trong game, lập tức rời khỏi khu vực làm việc, đi đến văn phòng tìm Ngụy Quốc Hoa, tổ trưởng của tổ thăm dò. Mà Ngụy Quốc Hoa, tổ trưởng của tổ thăm dò, đương nhiên cũng nhận được tin tức trước tiên. Nhìn vẻ mặt vội vàng của Thời Cảnh, Ngụy Quốc Hoa cũng ngồi nghiêm chỉnh, nghiêm túc nói: "Lão Thời, tôi biết cậu rất gấp, nhưng cậu đừng vội. Tôi vừa rồi cũng nhận được tin tức, phân tích phán đoán trước đó của cậu là đúng, tôi không hoàn toàn tin tưởng cậu là tôi sai. Ngay khi nhận được tin tức, tôi đã gửi tin nhắn cho bên cao nhất thăm dò tổ, tin rằng bên kia sẽ sớm trả lời, cậu yên tâm." "Hừ, đã sớm nói cho anh biết, anh lại không tin tôi, uổng phí giao tình nhiều năm của chúng ta." Thời Cảnh nghe xong lời của Ngụy Quốc Hoa, trong lòng mới buông lỏng, lạnh lùng hừ một tiếng nói. Hai người cùng xuất thân từ ngành đặc biệt, mặc dù Thời Cảnh năm nay mới 28 tuổi, nhưng trên thực tế đã ở trong ngành đặc biệt được 10 năm. Ngụy Quốc Hoa lớn tuổi hơn Thời Cảnh không ít, nhưng hai người lại là cùng một khóa huấn luyện, chỉ là vì Thời Cảnh tương đối lười biếng trong việc thăng tiến, cho nên bây giờ đẳng cấp của Ngụy Quốc Hoa còn cao hơn Thời Cảnh một cấp. Nghe được lời của Thời Cảnh, đổi lại bình thường, Ngụy Quốc Hoa chắc chắn sẽ cười đùa, nói vài lời mềm mỏng. Nhưng bây giờ, vẻ mặt nghiêm túc của Ngụy Quốc Hoa không hề giảm bớt, mà tiếp tục nói: "Lão Thời, tôi có chuyện muốn giao cho cậu." Nhìn thấy vẻ mặt nghiêm túc của Ngụy Quốc Hoa, nguyên bản còn muốn làm ra vẻ kiêu ngạo, Thời Cảnh nhướng mày, cũng ý thức được còn có chính sự, vì vậy cũng nghiêm túc lên, nói: "Anh nói đi. Cậu cũng biết, quyền hạn của tôi cao hơn cậu một cấp, biết một số chuyện cậu không biết."
Ngụy Quốc Hoa nghiêm túc nói, mấy ngày nay, tin rằng cậu đối với quy tắc bảng xếp hạng trong siêu duy sát đã rõ ràng, tôi nói thẳng. Quy tắc bảng xếp hạng cấp S, xác thực giống như cấp A và cấp B, là dựa trên số lần nhận được đánh giá cấp S để xếp hạng. Mà cậu có biết hai người chơi cấp S của nước ta nhận được bao nhiêu lần đánh giá cấp S không? Hả? Nghe xong lời của Ngụy Quốc Hoa, Thời Cảnh không khỏi sửng sốt. Đã mười mấy ngày trôi qua kể từ khi phiên bản trò chơi được cập nhật, xác thực như Ngụy Quốc Hoa nói, hắn đã tìm hiểu rõ ràng quy tắc bảng xếp hạng của các đại khu và toàn cầu. Nhưng bị giới hạn ở việc hắn chỉ là người chơi cấp A, đối với cấp S trở lên, hiểu biết có hạn. Mặc dù hắn kỳ thật trong lòng có suy đoán tương tự, nhưng cho đến khi nhận được xác nhận từ Ngụy Quốc Hoa, hắn mới xem như hoàn toàn xác định. Sau đó, nghe được Ngụy Quốc Hoa hỏi thăm hai người chơi cấp S của nước ta nhận được bao nhiêu lần đánh giá cấp S. Trong đầu Thời Cảnh đầu tiên nghĩ đến việc Viêm Quốc trước đó chỉ có hai người chơi cấp S. Đạo pháp tự nhiên, Kiếm khí Lăng Tiêu. Hai ID này chính là người chơi cấp S của Viêm Quốc trước Tô Lăng. Kiếm khí Lăng Tiêu xếp thứ hai ở Viêm Quốc đại khu, nhận được một lần đánh giá cấp S, còn đạo pháp tự nhiên xếp thứ nhất, nhận được 3 lần. Ngụy Quốc Hoa thấy Thời Cảnh ngây người, cũng không đợi trả lời, liền phối hợp nói ra. 3 lần, Thời Cảnh không nhịn được trợn to mắt. Hắn một lần đánh giá cấp S còn chưa nhận được, đừng nói đến 3 lần, chờ chút. Bỗng nhiên, hắn nghĩ tới điều gì đó, trên mặt không nhịn được nổi lên vẻ chấn kinh. Nếu như bảng xếp hạng cấp S là dựa trên số lần nhận được đánh giá cấp S để xếp hạng, như vậy đạo pháp tự nhiên của Viêm Quốc nhận được 3 lần đánh giá cấp S. Kết quả lại xếp ở vị trí thứ hai trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, như vậy đại biểu cho việc Alex xếp thứ nhất nhận được đánh giá cấp S nhiều hơn đạo pháp tự nhiên. Mà bây giờ, Tô Lăng đột nhiên xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu. Điều này đại biểu cho việc Tô Lăng nhận được đánh giá cấp S nhiều hơn Alex trước đó xếp thứ nhất. Nhưng, đạo pháp tự nhiên đã nhận được 3 lần đánh giá cấp S. Điều này đại biểu cho việc Alex trước đó xếp thứ nhất tối thiểu là 3 lần trở lên, 4 lần là cơ sở. Nhưng điều kinh khủng nhất là Tô Lăng. Bởi vì đối phương mới trải qua 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp. 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp, vậy mà xếp ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu. Nói cách khác, trong 5 trận trò chơi này, số lần Tô Lăng nhận được đánh giá cấp S còn cao hơn 4 lần của Alex. 5 trận xác định đẳng cấp trò chơi, Tô Lăng đều đạt cấp S. Kết quả này vừa đưa ra, Thời Cảnh cảm thấy da đầu tê dại. Tô Lăng rốt cuộc là quái vật dạng gì? Xem ra cậu đã hiểu rõ. Ngụy Quốc Hoa nhìn vẻ mặt chấn kinh của Thời Cảnh, trầm giọng nói, Tô Lăng là một thiên tài, 5 trận xác định đẳng cấp trò chơi đều đạt cấp S. Nhân tài như vậy có thể giúp đất nước chúng ta thu hoạch được nhiều tri thức, thậm chí là tài nguyên hơn trong siêu duy sát. Chúng ta phải bảo vệ cậu ta thật tốt, tránh để một số quốc gia thấy chúng ta có khả năng vượt qua, liền giở trò xấu, hiểu chưa? Nghe xong lời này, Thời Cảnh đang chấn động, cố gắng hít sâu một hơi, điều chỉnh cảm xúc, trả lời, đã rõ. Ngụy Quốc Hoa thấy thế, khẽ gật đầu, nói, chuyện này giao cho cậu, nhân lúc Tô Lăng vừa mới xuất hiện trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu. Trước khi cây to đón gió, cậu dẫn người đi đón cậu ta và người nhà đến Viêm Đô. Được, Thời Cảnh gật đầu đáp. Là một người chơi cao thủ, lại thêm thân phận nhân viên nòng cốt của chính phủ, hắn tự nhiên có thể mơ hồ cảm nhận được toàn cầu hiện tại đang trong tình trạng căng thẳng, giành giật từng giây. Mặc dù quyền hạn của hắn không thể biết được tình hình cụ thể chi tiết, nhưng điều này không ảnh hưởng đến việc hắn ra sức vì nước. Sau khi nhận mệnh lệnh, Thời Cảnh liền quay người rời khỏi văn phòng, chuẩn bị với tốc độ nhanh nhất, một lần nữa bay đến Tây Nam. Mà Ngụy Quốc Hoa, sau khi Thời Cảnh rời đi, trong mắt dần dần hiện lên vẻ lo lắng. Với quyền hạn cao hơn Thời Cảnh một cấp, hắn biết một số việc, mà những việc như vậy khiến hắn hiểu được thời gian cấp bách. Đồng thời, những việc này cũng khiến hắn hiểu rõ Tô Lăng đại diện cho điều gì. Người thực vật hôn mê hơn 1 năm tỉnh lại, sau đó còn dần dần khôi phục khỏe mạnh. Trong văn phòng, Ngụy Quốc Hoa lẩm bẩm, đáng lẽ sớm nên nghĩ đến, trên đời này làm gì có nhiều kỳ tích y học như vậy, chỉ có siêu duy năng lượng mới có thể làm được chuyện này. Một tòa đình viện rộng lớn, bố trí sơn thủy trúc thạch, mang đậm phong cách samurai. Một thanh niên mặc ngồi quỳ trước khay trà bằng gỗ, cửa kéo bên cạnh mở rộng, ánh mắt hắn vừa nhìn ống trúc kinh hư bên ngoài không ngừng được nước đổ đầy. Sau đó cạch một tiếng rơi xuống, đổ nước xong lại trở về vị trí cũ, vừa cầm điện thoại nói chuyện với người khác. Tôi đã sớm nói với các người rồi, bây giờ chẳng qua là nghiệm chứng lời tôi nói mà thôi. Không sao, các người cẩn thận, tôi hiểu rõ, bất quá may là mọi chuyện không muộn. Mấy ngày nay chúng ta đã điều tra rõ về hắn ta dùng tên thật làm ID trò chơi, thật không biết nên nói hắn ta tự tin hay tự đại. Ha ha ha, người được cử đi đều đã ẩn núp thành công, mặc dù biên quan của Viêm Quốc rất nghiêm ngặt, nhưng lần này tìm đều là những sát thủ và đặc công hàng đầu thế giới, bọn họ hẳn là sắp hành động. Đúng vậy, cùng nhau tiến bộ mới là kế lâu dài, một tồn tại như vậy chỉ ảnh hưởng đến sự đoàn kết của liên minh loài người toàn cầu mà thôi. Thất bại cũng không sao, dù sao là những sát thủ và đặc công hàng đầu kia làm, có liên quan gì đến chúng ta, anh nói có đúng không? Tốt, cứ như vậy, chúng ta yên lặng chờ kết quả là được. Cúp điện thoại, thanh niên nở nụ cười, đặt điện thoại xuống, bắt đầu ung dung thưởng trà. Cùng lúc đó, từng bóng người, nam nữ,
già trẻ, vốn đang ở trong lãnh thổ Viêm Quốc, hoặc gần đây đã nhập cảnh vào Viêm Quốc dưới nhiều thân phận khác nhau, đang từ các nơi khác nhau của Viêm Quốc hướng về cùng một mục tiêu Tây Nam mà đến. Nhưng một loạt sự kiện này, do việc đột nhiên xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu gây ra, đều dần dần được phản hồi chi tiết đến trong đầu Tô Lăng. Không gian ban đầu của trò chơi. Tô Lăng lạnh nhạt nhìn bảng thuộc tính một chiều của mình, xem phần thưởng nhận được từ trận trò chơi thứ 5, mặc cho năng lực bản thân toàn chi trong đầu phản hồi ra vô số thông tin. ID đột nhiên xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, đã thu hút sự chú ý của hầu hết tất cả những người chơi siêu duy sát đang trực tuyến, nhưng không ở trong trò chơi. Số lượng này, toàn cầu cộng lại ít nhất cũng có mấy chục triệu. Tuy nhiên, sau khi trải qua rèn luyện ở thế giới trò chơi thứ 5, số liệu thông tin khổng lồ do mấy chục triệu người chơi này cùng chú ý tạo ra, đối với Tô Lăng lúc này đã không còn là vấn đề. Hắn không chỉ có thể duy trì tỉnh táo khi số liệu thông tin khổng lồ này phản hồi, mà còn có thể xem xét giao diện thuộc tính một chiều của mình sau khi trải qua trận trò chơi thứ 5. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3789.64, tinh thần 3789.64. Kỹ năng: sơ cấp chế tạo lựu đạn, đại sư cấp tri thức súng ống, đại sư cấp thuật ngụy trang, đại sư cấp thuật cận chiến, đại sư cấp thương pháp, sơ cấp thuật thôi miên. Đạo cụ: thanh đồng thăng duy thẻ X1, mô hình nhân vật sửa đổi thẻ X1, trận doanh chuyển đổi thẻ X1, thẻ nhân vật kẻ giả nhân giả nghĩa, thẻ nhân vật cực đạo võ si X1, thẻ nhân vật hoàng tử, thẻ nhân vật nhà khoa học quái nhân X1, siêu duy năng lượng X1, đổi vị thẻ X1, thuấn di thẻ X1, định vị thẻ X1. Võ công: sát bất lưu hành, đệ tứ cảnh, đăng thiên lâm thần công, đệ nhị cảnh, cùng huyết quyền, đệ nhất cảnh. Bí kỹ: thiên địa hợp nhất, huyết mạch thần thông, sinh mệnh tiến hóa ngũ biến, ý thức lực lượng, niệm lực. Duy khí: một chiều khí thần ngôn diện, một chiều khí tiến hóa ngọc. Vĩ độ điểm: không. Nhìn bảng thuộc tính một chiều của mình lúc này, Tô Lăng nhanh chóng tìm ra điểm khác biệt so với trước đó. Chỉ số thuộc tính không cần phải nói, đã giữ lại 100% sự tăng cường của thế giới thứ 5. Trong cột kỹ năng, có thêm kỹ năng sơ cấp thuật thôi miên. Kỹ năng này đã được kích hoạt trong thế giới trò chơi thứ 5, vì vậy, Tô Lăng không chú ý nhiều. Phía dưới cột kỹ năng, trong cột đạo cụ, ngoài việc có thêm siêu duy năng lượng nhận được từ đánh giá cấp S, còn có thêm một trận doanh chuyển đổi thẻ, một thẻ nhân vật, nhà khoa học quái nhân, một định vị thẻ và 11 thẻ đạo cụ. Trong số những thẻ này, ngoại trừ trận doanh chuyển đổi thẻ Tô Lăng chưa từng thấy, những thẻ khác hắn đã không còn ngạc nhiên. Thẻ nhân vật, nhà khoa học quái nhân là phần thưởng hắn nhận được khi đóng vai mô hình nhân vật trong thế giới trò chơi thứ 5. Mà định vị thẻ và 11 thẻ đạo cụ là phần thưởng ngẫu nhiên nhận được khi loại bỏ người chơi phe đỏ. Loại bỏ những phần thưởng quen thuộc này, nguồn gốc của trận doanh chuyển đổi thẻ còn lại đã rõ ràng. Phần thưởng trận doanh chiến. Tô Lăng tập trung sự chú ý vào tấm thẻ này. Trận doanh chuyển đổi thẻ có thể tùy ý chuyển đổi trận doanh một lần trong trận doanh chiến và hoạt động sự kiện lớn. Một câu giới thiệu vô cùng đơn giản, nhưng lại khiến Tô Lăng hứng thú. Hắn đã tham gia trận doanh chiến một lần, đương nhiên hiểu rõ việc có thể tùy ý chuyển đổi trận doanh một lần đại diện cho điều gì. Tuy nhiên, sự kiện lớn được đề cập trong tấm thẻ này, Tô Lăng nhớ là hoạt động mới được cập nhật sau phiên bản mới. Hơn nữa không có bất kỳ giới thiệu chi tiết nào, bởi vì hoạt động sự kiện lớn này phải đến tháng sau, tháng 7 mới mở. Mà bây giờ, đã gần 14 ngày kể từ ngày 12 tháng 6, ngày Tô Lăng tiến vào thế giới trò chơi thứ 5. Trong thế giới thứ 5, tốc độ thời gian trôi qua so với hiện thực là 200/1. Thời hạn nhiệm vụ trong đó là 10 năm, tính ra, ở hiện thực là 18, 19 ngày. Mà Tô Lăng ở trong đó gần 7 năm, tính ra là 13 ngày hơn, gần 14 ngày ở hiện thực. Vì vậy, hôm nay mới là ngày 26 tháng 6, còn 4 ngày nữa mới đến tháng 7. Tô Lăng cảm thấy hứng thú, chính là hoạt động sự kiện lớn này. Nếu như tấm trận doanh chuyển đổi thẻ này cố ý đề cập đến hoạt động sự kiện lớn, như vậy có phải đại diện cho việc trong hoạt động sự kiện lớn này kỳ thật có phân chia trận doanh? Đây là phỏng đoán của Tô Lăng dựa trên thông tin được đề cập trong trận doanh chuyển đổi thẻ. Cụ thể có phải hay không, chỉ có thể chờ tháng sau khi hoạt động sự kiện lớn mở ra mới có thể kiểm chứng. Ngoài sự thay đổi trong cột đạo cụ, sự thay đổi rõ ràng nhất trong bảng một chiều của Tô Lăng là có thêm 2 cột thuộc tính mới: huyết mạch thần thông và ý thức lực lượng. Tên của 2 cột thuộc tính này kỳ thật chính là sinh mệnh tiến hóa ngũ biến và niệm lực mà Tô Lăng đã phát triển trong thế giới thứ 5. Tuy nhiên, năng lực của sinh mệnh tiến hóa ngũ biến và niệm lực được bao gồm trong 2 thuộc tính này, chứ không phải nói 2 thuộc tính này chỉ có 2 loại năng lực. Điểm này khiến Tô Lăng không khỏi suy nghĩ. Rất nhanh, sau khi xem xong giao diện thuộc tính một chiều, Tô Lăng tập trung sự chú ý vào siêu duy năng lượng mới nhận được. Chữa trị khứu giác. Không chút do dự, Tô Lăng lựa chọn sử dụng siêu duy năng lượng để chữa trị khứu giác, giác quan cuối cùng trong ngũ giác. Nhận được chỉ lệnh, bắt đầu chữa trị bản thể ý thức xúc giác của người chơi, xin vui lòng chờ một lát. Chữa trị hoàn tất. Sau khi siêu duy năng lượng bay ra khỏi khung giả lập, chui vào trán, thông tin chữa trị hoàn tất cũng hiện ra. Giống như 4 lần trước, vẫn không có cảm giác đặc biệt nào. Nhưng so với 4 lần trước,
lần này lại có chút khác biệt. Bởi vì lần này, trong đầu Tô Lăng còn hiện ra một thông tin hệ thống mới. Việc đứt gãy giữa ý thức và cơ thể của người chơi đã được chữa trị hoàn tất, ý thức và cơ thể đã thiết lập lại liên kết. Lần sau có thể sử dụng siêu duy năng lượng trực tiếp để chữa trị hoặc cường hóa cơ thể ở thế giới 3 chiều. Cuối cùng, nhìn thông tin nhắc nhở này, cho dù đã trải qua 5 thế giới, Tô Lăng cũng không nhịn được có cảm giác vén mây mù thấy trời xanh. Ý thức cuối cùng đã thiết lập lại liên hệ với cơ thể ở thế giới 3 chiều. Tiếp theo, siêu duy năng lượng có thể được sử dụng trực tiếp để chữa trị cơ thể. Tuy nhiên, so với việc sử dụng siêu duy năng lượng để chữa trị cơ thể, Tô Lăng lại có một ý nghĩ khác. Chỉ thấy hắn khẽ động tâm niệm, trong không gian ban đầu, trong cột đạo cụ, một tấm thẻ phát ra ánh sáng gợn sóng màu đồng cổ. Trong số rất nhiều thẻ chức năng, thẻ đạo cụ hiện lên dưới dạng thẻ bài giả lập, nhảy ra. Thanh đồng thăng duy thẻ. Trong đầu thấy rõ tất cả, Tô Lăng biết, phía cung bản đã sớm đoán được hắn mỗi trận trò chơi đều nhận được đánh giá cấp S, đồng thời ngầm liên hợp với người chơi cấp S và chính phủ các quốc gia, lên kế hoạch một hành động ám sát hắn ở hiện thực. Đồng thời, lúc này bọn họ đã mời được những sát thủ và đặc công hàng đầu, đều đã xâm nhập vào lãnh thổ Viêm quốc, đồng thời triển khai hành động hướng về phía Tây Nam, nơi hắn ở mà đến. Đối với chuyện này, hắn biết rõ, đồng thời còn nghĩ ra cách đối phó từ khi còn trong thế giới trò chơi thứ 5, thần ma siêu tiến hóa. Đương nhiên, ban đầu hắn không có ý định sử dụng thanh đồng thăng duy thẻ. Dù sao lúc đó, cho dù thuộc tính giao diện một chiều của hắn có xuất hiện ở hiện thực, hắn cũng không thể chống lại sức mạnh của quốc gia. Mà hắn có năng lực bản thân toàn tri, khi không có sự giám sát của trí tuệ nhân tạo chính phủ siêu duy sát ở thế giới hiện thực, hắn hoàn toàn có thể thông qua hiệu ứng cánh bướm để hóa giải sự nhằm vào của cung bản và những người chơi cấp S khác, đồng thời từ từ phản sát. Nhưng bây giờ thì khác. Sau khi trải qua thế giới thần ma siêu tiến hóa, thuộc tính giao diện một chiều của hắn đã có thể chống lại sức mạnh của bất kỳ quốc gia nào trên toàn cầu. Vì vậy, chỉ hóa giải cuộc tập kích đã được lên kế hoạch từ lâu này, và từ từ phản sát đã không còn thỏa mãn hắn nữa. Điều quan trọng nhất là, trong lòng hắn nảy sinh một ý nghĩ. Thanh đồng thăng duy thẻ có thể tạm thời thăng duy thuộc tính giao diện một chiều của hắn lên thế giới hiện thực 3 chiều, mặc dù chỉ có 24 giờ, nhưng thuộc tính khổng lồ và dị năng nhục thân mà hắn thu được trong thần ma siêu tiến hóa, chỉ cần thăng duy lên thế giới hiện thực, như vậy chỉ trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, cũng có thể tự chữa lành cơ thể hắn, vốn đã tê liệt hơn 1 năm, không biết cần bao nhiêu siêu duy năng lượng mới có thể hoàn toàn chữa trị. Đây mới là nguyên nhân chủ yếu khiến Tô Lăng muốn sử dụng thanh đồng thăng duy thẻ. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không chần chừ nữa, trong lòng khẽ động, thanh đồng thăng duy thẻ trước mặt vượt qua đám người, trong nháy mắt hóa thành một luồng sáng xanh bay về phía hắn, chui vào đỉnh đầu hắn. Ngày 26 tháng 6, chạng vạng tối. Tây Nam, khu bệnh viện, khu nội trú. Trong phòng bệnh yên tĩnh, Tô Lăng đang ngủ say trên giường bệnh, đột nhiên mở mắt ra. Một lúc sau, cơ thể vốn gầy gò vô cùng của hắn, do không thể ăn, chỉ có thể ăn thức ăn lỏng, đột nhiên, da thịt bắt đầu điên cuồng nhuyễn động. Cuối cùng, trên giường bệnh, Tô Lăng cảm nhận được sự thay đổi của cơ thể, trong lòng càng thêm kiên định và nghiêm nghị đối với thuộc tính thần bí của siêu duy sát. Đồng thời, hắn nhìn đồng hồ đếm ngược 24 giờ hiện ra trong đáy mắt, không do dự, tâm niệm khẽ động, bù. Cùng với một tiếng vù vang, lực lượng tinh thần sau khi thăng duy của hắn, lấy hắn làm trung tâm, trong nháy mắt đổ xuống, bao phủ toàn bộ bệnh viện thành phố. Tất cả nhân viên y tế, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân trong bệnh viện, tại thời khắc này, động tác cùng nhau trì trệ, ánh mắt trở nên đờ đẫn. Nhưng một giây sau, tất cả mọi người lại khôi phục như thường, tiếp tục công việc trong tay. Thôi miên, Tô Lăng đã thôi miên toàn bộ người trong bệnh viện thành phố trước tiên. Cứ như vậy, dị thường và trạng thái sau khi thăng duy của hắn sẽ không bị phát hiện, dù sao, một thanh đồng thăng duy thẻ chỉ có thể cho phép hắn duy trì trạng thái ở hiện thực trong 24 giờ, sau đó hắn sẽ trở lại thành người bình thường. Cho nên, hắn vẫn phải cân nhắc vấn đề thực tế khi trở lại thành người bình thường sau 24 giờ. Như vậy là được rồi. Không có phương pháp khống chế toàn cầu trong 24 giờ, Tô Lăng chỉ có thể trong thời gian này, không để lộ sự đặc dị của bản thân lúc này. Đương nhiên, hắn kỳ thật hiện tại đã có năng lực hủy diệt toàn cầu. Tuy nhiên, hắn không phải là người bệnh tâm thần, đang yên đang lành tự nhiên sẽ không đi hủy diệt toàn cầu. Huống hồ hủy diệt xong đối với hắn không có bất kỳ lợi ích gì, 24 giờ sau khi trở lại thành người bình thường, hắn cũng phải gánh chịu hậu quả của việc hủy diệt. Hơn nữa, hiện tại hắn, sau khi thu hút sự chú ý của đại bộ phận người chơi siêu duy sát và các quan chức cấp cao của các quốc gia, đã biết vấn đề mà Liên minh loài người toàn cầu hiện tại đang phải đối mặt. Xuất phát từ việc cân nhắc những yếu tố này, hắn chỉ chuẩn bị lợi dụng trạng thái hiện tại, loại bỏ những mối đe dọa đối với hắn là được. Òng ọc òng ọc. Một trận đói bụng mãnh liệt đột nhiên truyền đến. Theo da thịt điên cuồng nhúc nhích, trên giường bệnh, Tô Lăng vừa thôi miên toàn viện, trong bụng truyền đến âm thanh. Dưới sự bảo toàn năng lượng, cơ thể thăng duy của hắn đang nhanh chóng tự chữa lành và phục hồi. Tuy nhiên, năng lượng cần thiết cho việc tự chữa lành và phục hồi này, cùng với sự tiêu hao do chỉ số thuộc tính cơ thể khổng lồ mang lại, đang hóa thành những cơn đói bụng mãnh liệt, ăn mòn ý thức của Tô Lăng. May mắn thay, thuộc tính song ý thức của hắn cao hơn nhiều so với 3 loại thuộc tính trung bình của cơ thể, cũng sẽ không bị cơn đói bụng mãnh liệt này xâm chiếm ý thức. Nhưng không bị xâm chiếm ý thức không có nghĩa là không bị ảnh hưởng,
cơ thể đã báo động đỏ vì đói, hắn tự nhiên cần phải bổ sung năng lượng cho cơ thể kịp thời. Chỉ thấy hắn ngồi dậy, xuống khỏi giường bệnh, sau đó trực tiếp rời khỏi phòng bệnh, đi về phía nhà ăn của bệnh viện. Trong thời gian này, tất cả những người hắn đi ngang qua đều coi hắn như không khí, phảng phất như không nhìn thấy hắn, tiếp tục công việc trong tay. Rất nhanh, đi vào nhà ăn của bệnh viện, Tô Lăng đi thẳng đến nhà bếp, kéo áo bệnh nhân ra, bụng trực tiếp nứt ra thành một cái miệng lớn đầy răng nanh, hút tất cả thức ăn trong tầm mắt vào bụng. Mà những thức ăn bị hút vào bụng hắn, dưới dị năng nhục thân do dạ dày lột xác, trong khoảnh khắc tiêu hóa sạch sẽ, bổ sung năng lượng tiêu hao của hắn, giải tỏa cơn đói bụng. Vẫn chưa đủ. Sau khi nuốt hết tất cả thức ăn trong nhà bếp của nhà ăn bệnh viện, Tô Lăng chỉ mới giải tỏa được một chút cơn đói bụng. Chỉ số thuộc tính cơ thể khổng lồ của hắn vẫn cần một lượng lớn thức ăn để bổ sung năng lượng. Không chần chừ, Tô Lăng trực tiếp rời khỏi nhà ăn của bệnh viện, thân hình bay lên, trong đêm tối, hướng về một chợ nông sản nào đó ở Tây Nam mà đi. Nửa giờ sau, trên không trung thành phố Tây Nam, Tô Lăng mặc quần áo bệnh nhân bay lơ lửng, quan sát dòng xe cộ qua lại phía dưới, thành phố phồn hoa trụy lạc. Trong đầu hắn, năng lực bản thân toàn chi đang phản hồi về những sát thủ và đặc công chuẩn bị ám sát hắn. Những người này, một số còn đang trên đường, một số đã vào trong thành phố Tây Nam. Những người còn trên đường, Tô Lăng tạm thời không quan tâm, còn những người đã vào trong thành phố Tây Nam. Gió đêm thổi. Cuối tháng 6 mặc dù đã vào mùa hè, nhưng thành phố Tây Nam, do khí hậu ẩm ướt đặc trưng, nhiệt độ không khí của cả thành phố rất mát mẻ, rất ít khi vượt quá 30 độ. Mọi người trên đường phố đều mặc quần áo mỏng, nối liền không dứt di chuyển trong các con phố lớn ngõ nhỏ của thành phố. Một thanh niên bình thường mặc quần jean, giày thể thao, áo phông trắng, đang lái xe máy điện về phía bệnh viện thành phố, lẫn trong đám người xe cộ, hắn không hề thu hút. Nhưng trong quá trình di chuyển, đột nhiên, trong một căn phòng ở tầng nào đó trong khu dân cư ven đường, một đôi vợ chồng đang cãi nhau kịch liệt, đến lúc cao trào còn ném đồ đạc trong nhà vào nhau. Trong quá trình ném đồ này, một vật gì đó bị đập vỡ, các bộ phận văng ra, bay đến ban công, cắt đứt dây của một chậu hoa treo. Lập tức, chậu hoa treo này ngã xuống ban công, sau đó nghiêng về phía dưới rơi xuống. Choang, một tiếng vỡ thanh thúy vang lên. Chậu hoa đập trúng thanh niên đang lái xe máy đi qua. Trong nháy mắt, đầu và chậu hoa cùng vỡ nát, thanh niên lái xe ngã xuống, không còn hơi thở. Trong đêm tối, cửa bệnh viện thành phố, một chiếc taxi dừng lại từ từ ở cửa bệnh viện. Một người phụ nữ mặc đồ vừa vặn, khí chất tao nhã, mang theo túi xách hàng hiệu, xuống xe taxi, cất bước đi vào trong bệnh viện. Nhưng vào lúc này, một chiếc xe điện năng lượng mới, phanh đột nhiên không ăn, trong ánh mắt hoảng sợ của người lái xe, chiếc xe điện năng lượng mới này dầm một tiếng đâm ngã người phụ nữ. Sau đó, trong ánh mắt hoảng sợ của đám người trên đường phố, chiếc xe điện năng lượng mới chạy với tốc độ không nhanh này, tiếp tục chạy, trực tiếp cán qua người phụ nữ. Mà xui xẻo thay, quần áo quá dài của người phụ nữ bị mắc vào một chỗ ở gầm xe năng lượng mới, thế là người phụ nữ cứ như vậy bị xe năng lượng mới đâm ngã, cán qua, còn bị kéo lê một đoạn, trực tiếp để lại một vệt máu trên đường. Một ông lão đi ngang qua một quán đồ nướng. Mấy tên say rượu ở đó đánh nhau, mảnh vỡ chai bia bị đập vỡ văng về phía ông lão nhanh nhẹn tránh qua, tránh được mảnh vỡ chai bia. Kết quả vì động tác tránh né, một chân dẫm vào một cống thoát nước không có bất kỳ biển cảnh báo nào, bị đậy nắp, biến mất trong dòng nước thải đang chảy xiết. Những tai nạn tương tự không ngừng xảy ra ở các địa điểm khác nhau trong thành phố Tây Nam. Đêm nay, số người chết vì tai nạn ở thành phố Tây Nam đột ngột tăng vọt. Người cuối cùng. Trong bầu trời đêm, Tô Lăng trôi nổi trên không trung thành phố, quan sát phía dưới. Khi thấy sát thủ cuối cùng cũng vì tai nạn không cẩn thận bị dây điện bị đứt rơi trúng người, trong nháy mắt bùm một tiếng, cháy thành một khối than đen, hắn cuối cùng cũng chậm rãi thu hồi ánh mắt quan sát. Những sát thủ và đặc công ẩn núp trong thành phố đã bị giải quyết toàn bộ. Không có sự giám sát của trí tuệ nhân tạo chính phủ siêu duy sát ở thế giới hiện thực, năng lực bản thân toàn chi của hắn có thể phát huy không kiêng nể gì. Cho dù những tai nạn này đều tập trung vào tối nay, đồng thời sau đó điều tra thân phận của những người này và nhiệm vụ họ nhận được trên quốc tế, đều sẽ khiến cái chết của những sát thủ và đặc công này lộ ra vẻ kỳ quái, nhưng vậy thì sao? Hắn có bằng chứng ngoại phạm hoàn hảo, cho dù quan chức Viêm quốc biết được chân tướng cũng không thể truy cứu hắn, ngược lại còn khiến chính phủ Viêm quốc coi trọng hắn hơn. Đây chính là sức mạnh mà Tô Lăng hiện tại có được. Còn những người trên đường, sau khi giải quyết xong những sát thủ và đặc công đã xâm nhập vào Tây Nam, mục tiêu tiếp theo của Tô Lăng là những sát thủ và đặc công các quốc gia còn đang trên đường. Nghĩ đến đây, Tô Lăng tăng tốc bay khỏi Tây Nam. Hắn không sử dụng tốc độ vượt âm thanh, vì như vậy quá rõ ràng, hắn chỉ dùng tốc độ gần nửa vận tốc âm thanh để truy kích những sát thủ và đặc công còn đang trên đường. Đồng thời, lần này hắn trực tiếp bỏ qua việc tạo ra tai nạn, những sát thủ và đặc công này, phần lớn đều tự lái xe hoặc ngụy trang thành người đi bộ để tiến vào thành phố Tây Nam. Đối phó với họ, Tô Lăng chọn cách thô bạo nhất, trực tiếp dùng niệm lực khống chế vật thể để đánh giết. Sau khi họ chết, hắn khống chế thi thể đã mất đi từ trường của cơ thể người, vứt xác vào miệng dã thú. Khi không có sự giám sát của trí tuệ nhân tạo chính phủ siêu duy sát, hắn không cần phải tuân theo logic. Cứ như vậy, sau khi tốn không đến 3 giờ, tất cả những sát thủ và đặc công mà cung bản và những người chơi cấp S khác liên hợp tìm kiếm đều bị Tô Lăng giải quyết. Mà lúc này,
Thời Cảnh ở Viêm Đô cũng vừa dẫn người đáp máy bay chuyên dụng đến Tây Nam. Sân bay thành phố Tây Nam. Một chiếc máy bay cỡ nhỏ vừa hạ cánh an toàn. Bỗng nhiên, vù, một tiếng vù vang đột nhiên truyền đến. Trong máy bay, bao gồm cả Thời Cảnh, tất cả mọi người, ánh mắt cùng nhau lâm vào trạng thái đờ đẫn. Sau đó, Thời Cảnh nhanh chóng dẫn một nhóm người lên xe chuyên dụng, không ngừng nghỉ đi đến bệnh viện thành phố Tây Nam. Sau đó, đoàn người này tiến vào bệnh viện, đi đến khu nội trú. Sau khi để mọi người chờ ở dưới lầu, Thời Cảnh lên lầu đi vào phòng bệnh của Tô Lăng, đối diện với chiếc giường bệnh trống không. Thời Cảnh không chút biến sắc nói, Tô Lăng, chúng tôi có một số việc muốn nói chuyện với cậu. Nói xong, hắn liếc nhìn Dương Tú Anh đang ở bên cạnh giường, mỉm cười nói, gì, cháu và Tô Lăng có chút việc cần trao đổi. Sau khi Thời Cảnh nói xong, trong ý thức của hắn và Dương Tú Anh, hình dáng Tô Lăng vẫn như thường lệ, không thể cử động nằm trên giường bệnh, mỉm cười trả lời, được rồi, mẹ ra ngoài trước một chút, chúng ta nói chuyện. Dương Tú Anh đã sớm gặp qua Thời Cảnh, cũng biết Thời Cảnh là cấp trên của Tô Lăng, lại thêm giọng điệu của Thời Cảnh có vẻ không phải là chuyện gì nghiêm trọng, nên bà gật đầu với chiếc giường trống, rời khỏi phòng bệnh. Sau đó, Thời Cảnh tìm một chiếc ghế ngồi xuống, bắt đầu nói chuyện với chiếc giường trống. Bùm, bùm, bùm. Tiếng nổ âm thanh vang vọng bầu trời đêm. Trên không trung vùng biển giữa Viêm Quốc và Sakura, một bóng người đang bay với tốc độ gấp mấy lần vận tốc âm thanh, hướng về phía đó. Trong sự kiện ầm ĩ này, 3 quốc gia có người chơi cấp S trong phó bản với Tô Lăng, mỗi nước xảy ra một tai nạn nhỏ, không được chú ý nhiều. Rạng sáng, sân bay thành phố Tây Nam. Mấy chiếc xe thương vụ chống đạn màu đen lần lượt lái vào sân bay, cuối cùng dừng lại xung quanh một chiếc máy bay chuyên dụng cỡ nhỏ. Sau đó, cửa trượt của mấy chiếc xe thương vụ màu đen này mở ra, từng người đàn ông động tác gọn gàng, được huấn luyện bài bản lần lượt xuống xe, đứng xung quanh một trong những chiếc xe, quan sát xung quanh, đồng thời dùng thân mình ngăn cản bất kỳ cuộc tấn công nào có thể xảy ra. Trong trận thế này, từ chiếc xe phía sau họ, Thời Cảnh dẫn đầu mở cửa xe xuống xe, sau đó quan sát xung quanh một lúc, rồi mới quay lại vẫy tay về phía sau. Sau khi hắn vẫy tay, hai người đàn ông cường tráng mới nhấc một chiếc xe lăn từ từ xuống xe. Chiếc xe lăn này trống không, không có gì cả. Nhưng trong mắt mọi người xung quanh, chiếc xe lăn này lại đang chở một thiếu niên mặc quần áo bệnh nhân, thân hình gầy gò, không thể cử động. Mấy ngày nay, tôi sẽ sắp xếp người đón người nhà của cậu đến Viêm Đô, trong thời gian này sẽ có người chuyên trách bảo vệ họ, cậu yên tâm. Thời Cảnh nói với thiếu niên đang liệt trên xe lăn trong mắt hắn. Cảm ơn, giọng nói thiếu niên khàn khàn trả lời. Trong bệnh viện thành phố, Thời Cảnh đã trao đổi với chiếc giường bệnh không người hơn 1 giờ, từ việc hỏi thăm 5 trận xác định đẳng cấp trò chơi có phải đều nhận được đánh giá cấp S không, đến việc giải thích sự thần bí của siêu duy sát, rồi đến kỳ vọng của quốc gia đối với trò chơi này và tình cảnh nguy hiểm mà Tô Lăng có thể phải đối mặt. Thời Cảnh đã nói cho Tô Lăng biết tất cả những thông tin mà hắn biết, không hề giấu giếm. Bởi vì hắn biết Tô Lăng là người thông minh, nên đã chọn cách giao tiếp chân thành. Sau khi nghe những thông tin này, Tô Lăng cũng thể hiện phản ứng mà Thời Cảnh đã dự đoán, đồng thời đưa ra rất nhiều nghi vấn của bản thân. Sau khi trao đổi và lên kế hoạch, Tô Lăng đồng ý về Viêm Đô cùng Thời Cảnh trước, cuối cùng sau một phen chuẩn bị, đến sân bay, tổng cộng mất hơn gần 3 giờ. Nghe thấy thiếu niên khàn khàn đáp lại, Thời Cảnh khẽ gật đầu, liếc nhìn những người xung quanh, ra lệnh, đi thôi. Sau đó, một nhóm người liền bảo vệ xe lăn ở giữa, đi về phía chiếc máy bay chuyên dụng cách đó không xa. Trong quá trình này, một bóng người mặc quần áo bệnh nhân từ từ hạ xuống từ trên trời. Bóng người này không ai khác, chính là Tô Lăng đã bay vòng quanh thế giới một vòng, trở lại. Vừa kịp lúc. Trong lúc hạ xuống, nhìn Thời Cảnh và những người khác đang hộ tống chiếc xe lăn trống không phía dưới, Tô Lăng vừa vặn rơi xuống từ trên không trung vòng bảo vệ của đám người, ngồi xuống chiếc xe lăn trống đó. Sau đó, dưới sự điều khiển của Tô Lăng, da thịt trên người hắn trong nháy mắt nhúc nhích, nhanh chóng trở nên khô quắt, gầy gò. Làm xong tất cả những điều này, Tô Lăng mới khẽ động tâm niệm, giải trừ thôi miên đối với đám người. Vù, theo một tiếng vù vang, vẻ đờ đẫn trong mắt Thời Cảnh và những người xung quanh biến mất trong nháy mắt. Tuy nhiên, bao gồm cả Thời Cảnh, tất cả mọi người vẫn không hề hay biết. Cứ như vậy, một nhóm người từ từ lên máy bay chuyên dụng. Rất nhanh, máy bay chuyên dụng cất cánh, bay về phía Viêm Đô. Ngày 27 tháng 6, sáng sớm. Trên bầu trời vừa hửng sáng, một chiếc máy bay hành khách cỡ nhỏ xuyên qua tầng mây, từ từ hạ cánh xuống một sân bay tư nhân nào đó ở Viêm Đô. Một lát sau, chiếc máy bay hành khách cỡ nhỏ này hạ cánh an toàn, xe thang lập tức tiến lên đón. Sau khi xe thang tiếp cận cửa khoang của chiếc máy bay hành khách cỡ nhỏ này cũng được mở ra, Thời Cảnh dẫn đầu đi ra trước. Phía sau hắn, Tô Lăng ngồi trên xe lăn được hai người đàn ông cường tráng nhấc lên cùng đi xuống. Đây chính là tổng bộ của tổ thăm dò chúng ta. Sau khi máy bay hạ cánh, Thời Cảnh quay đầu lại nói với Tô Lăng phía sau. Tô Lăng đang liệt, ánh mắt chuyển động, quan sát xung quanh, có vẻ như đang quan sát môi trường của tổng bộ tổ thăm dò. Trong lúc này, một chiếc xe ngắm cảnh cũng lái đến từ phía xa. Rất nhanh, xe ngắm cảnh dừng lại, mấy bóng người xuống xe, người dẫn đầu chính là tổ trưởng của tiểu tổ mà Thời Cảnh trực thuộc, Ngụy Quốc Hoa. Lão Thời, vất vả rồi. Ngụy Quốc Hoa trước tiên nói với Thời Cảnh, tiếp theo giao Tô Lăng cho tôi, cậu trở về Tây Nam đón người nhà Tô Lăng đến.
Thời Cảnh không nói gì, chỉ khẽ gật đầu, bởi vì tiềm năng của Tô Lăng đã đủ để tiến vào cao nhất thăm dò tổ. Những công việc tiếp theo như đánh giá lại tiềm năng đã vượt quá quyền hạn cấp bậc của hắn. Vì vậy, hắn quay đầu lại nhìn Tô Lăng, giới thiệu, "Tô Lăng, đây là tổ trưởng của tiểu tổ thăm dò mà tôi trực thuộc. Ngụy Quốc Hoa, Ngụy tổ trưởng, việc cậu tiến vào cao nhất thăm dò tổ tiếp theo sẽ do ngài ấy toàn quyền phụ trách." Sau khi hắn giới thiệu xong, Ngụy Quốc Hoa liền mỉm cười đi về phía Tô Lăng, chủ động nói, "Tô Lăng, chào cậu. Lần đầu gặp mặt, tôi là Ngụy Quốc Hoa, Thời Cảnh thường xuyên nhắc đến cậu với tôi, rất ngưỡng mộ cậu." "Ngụy tổ trưởng, chào ngài." Tô Lăng vẫn liệt trên xe lăn, giọng nói khàn khàn chào hỏi. Sau đó, Ngụy Quốc Hoa tiếp quản Tô Lăng, Thời Cảnh quay trở lại máy bay hành khách cỡ nhỏ, chuẩn bị trở về Tây Nam, hộ tống người nhà Tô Lăng đến Viêm Đô. "Tô Lăng, trước tiên tôi dẫn cậu đi gặp chấp hành quan của cao nhất thăm dò tổ chúng ta." Ngụy Quốc Hoa đi đến phía sau xe lăn của Tô Lăng, thay thế người trước đó đẩy Tô Lăng, sau đó vừa đẩy Tô Lăng đi về phía tổng bộ tổ thăm dò, vừa cười nói, "Sau khi gặp xong chấp hành quan của cao nhất thăm dò tổ chúng ta, tôi sẽ nói rõ hơn cho cậu về tôn chỉ của cao nhất thăm dò tổ chúng ta và chân tướng liên quan đến siêu duy sát." 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp của Tô Lăng, bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu đứng thứ nhất, Ngụy Quốc Hoa đã chấp nhận việc đối phương biết về siêu duy năng lượng, cho nên mở miệng chính là chuyện liên quan đến cao nhất thăm dò tổ và chân tướng của siêu duy sát. Nói như vậy, sau khi nhận được đánh giá cấp S, cũng nhận được siêu duy năng lượng cường hóa bản thân, tất nhiên sẽ rất tò mò về những chuyện này. Tô Lăng trước đó cũng rất tò mò về cao nhất thăm dò tổ và chân tướng của siêu duy sát. Nhưng ngay khi hắn hoàn thành 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp, trực tiếp xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, nhận được sự chú ý của đại bộ phận người chơi siêu duy sát và các quan chức cấp cao của các quốc gia. Có thể nhìn thấy thông tin về cuộc đời của những người này, Tô Lăng liền biết chân tướng của tất cả mọi chuyện, bao gồm cả cái gọi là cao nhất thăm dò tổ và chân tướng của siêu duy sát. Đây cũng là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến hắn vẫn khiêm tốn sau khi sử dụng thanh đồng thăng duy thể có được 24 giờ sức mạnh vô địch. Cái gọi là cao nhất thăm dò tổ kỳ thật chính là để phục vụ cho hai người chơi cấp S duy nhất của Viêm Quốc Đại Khu. Dốc sức thỏa mãn đạo pháp tự nhiên và kiếm khí lăng tiêu, hai người chơi đã nhận được đánh giá cấp S, nhận được siêu duy năng lượng cường hóa. Cơ cấu này được thành lập bởi chính phủ, tôn chỉ là phục vụ tất cả những người chơi nhận được đánh giá cấp S. Đương nhiên, cái gọi là phục vụ không chỉ đơn thuần là chăm sóc cuộc sống hàng ngày của người chơi cấp S, mà còn có việc thu thập và phân tích thông tin trò chơi mà người chơi cấp S thu được, đồng thời phân tích lợi và hại, đưa ra phương án hành động tối ưu. Nói một cách đơn giản, chính là tiếp thu ý kiến của quần chúng, giúp người chơi cấp S tiến xa hơn trong siêu duy sát, đồng thời giúp người chơi cấp S nghiên cứu và phát triển năng lực hiện có, sử dụng năng lực có thể phát huy tác dụng tốt nhất. Vì trước mắt Viêm Quốc Đại Khu bên này, chỉ có hai người chơi cấp S là đạo pháp tự nhiên và kiếm khí lăng tiêu, cho nên đối tượng phục vụ của cao nhất thăm dò tổ cũng chỉ có hai người. Tuy nhiên, bây giờ Tô Lăng đến, số người phục vụ của cao nhất thăm dò tổ đã có thêm một người. Mà Ngụy Quốc Hoa dẫn Tô Lăng đi gặp chấp hành quan kỳ thật chính là hai người chơi cấp S đạo pháp tự nhiên và kiếm khí lăng tiêu. Vì Tô Lăng là người chơi dân gian đầu tiên nhận được đánh giá cấp S, nên chính phủ đã tìm các chuyên gia tâm lý, phân tích tâm lý của Tô Lăng, cảm thấy việc gặp gỡ đồng loại này sẽ khiến Tô Lăng nảy sinh cảm giác thân thiết. Nói như vậy, xác thực cũng là như thế này. Mọi người đều là cùng một loại người, có chủ đề chung mới dễ dàng giao tiếp. Về phần chân tướng phía sau siêu duy sát, kỳ thật khái quát lại cũng rất đơn giản. Đó là hơn 10 năm trước, các quốc gia trên toàn cầu, khi đổ bộ lên một hành tinh không quá xa hành tinh của mình, đã phát hiện một chiếc phi thuyền bị phá hủy không thuộc về nền văn minh nhân loại. Cuối cùng, chiếc phi thuyền bị phá hủy của nền văn minh ngoài trái đất này đã được mang về. Sau đó, các quốc gia trên toàn cầu bí mật nghiên cứu mấy năm, cuối cùng đã giải mã, khởi động hệ điều hành mạng lưới thông minh của chiếc phi thuyền bị phá hủy này. Tuy nhiên, đây cũng là sự khởi đầu của sự điên cuồng toàn cầu. Khi hệ điều hành mạng lưới thông minh của chiếc phi thuyền bị phá hủy này được khởi động, nó tự động xâm nhập vào mạng lưới của hành tinh này, hiểu rõ lịch sử phát triển của nhân loại trên hành tinh này, đồng thời còn tự động kết nối với trí tuệ nhân tạo siêu cấp của thế giới chiều cao. Cuối cùng, nền văn minh nhân loại trên hành tinh này đã bị tự động đặt dưới sự quản lý của trí tuệ nhân tạo siêu cấp của thế giới chiều cao. Kể từ khi bị đặt dưới sự quản lý của trí tuệ nhân tạo siêu cấp của thế giới chiều cao, theo thời gian của thế giới này, khoảng 19 năm sau, thế giới chiều cao sẽ cử sinh mệnh thể chiều cao giáng lâm nơi này. Khi không biết cái gọi là sinh mệnh thể chiều cao mà thế giới chiều cao cử đến có mang theo thiện ý đối với mọi người hay không, các quốc gia trên toàn cầu đều hoảng loạn. Vì vậy, các quốc gia đã thành lập liên minh loài người, cùng nhau nghiên cứu và phát triển để khám phá hệ điều hành mạng lưới thông minh của chiếc phi thuyền bị phá hủy của thế giới chiều cao kia, với hy vọng thu được kỹ thuật khoa học kỹ thuật vượt bậc, dùng cái này để có sức mạnh đối phó với sự giáng lâm của chiều cao 9 năm sau. Nhưng đáng tiếc, khoảng cách khoa học kỹ thuật quá lớn, toàn cầu nghiên cứu 3 năm đều không có bất kỳ thu hoạch nào. Cuối cùng, toàn cầu đã đặt ánh mắt vào một trò chơi kết nối ý thức trong hệ điều hành mạng lưới thông minh của chiếc phi thuyền thế giới chiều cao này. Vì là kết nối ý thức, không cần giải mã thông tin chữ viết, cũng không cần hiểu rõ khoa học kỹ thuật, chỉ cần kết nối ý thức, thông tin bên trong sẽ được chuyển đổi thành chữ viết trong hệ thống nhận biết của bản thân. Vì vậy, các quốc gia trên toàn cầu cùng nhau nghiên cứu và phát triển, cuối cùng hơn 5 năm,
cuối cùng đã ra mắt trò chơi kết nối ý thức siêu duy sát này. Bây giờ, siêu duy sát đã vận hành hơn 1 năm, còn lại không đến 10 năm nữa là đến thời gian giáng lâm của chiều cao 19 năm. Đây chính là lý do tại sao các quốc gia trên toàn cầu đều đang chạy đua với thời gian, hy vọng khám phá ra khoa học kỹ thuật siêu cấp hoặc là bí ẩn của chiều không gian từ siêu duy sát. Mà lý do tại sao toàn cầu không mở rộng siêu duy sát một cách mạnh mẽ là lo lắng trí tuệ nhân tạo chính phủ của trò chơi siêu duy sát này một lần nữa tự động kết nối vào mạng lưới của thế giới chiều cao, tăng độ khó của trò chơi. Trong phiên bản ban đầu của trò chơi ý thức trong chiếc phi thuyền của thế giới chiều cao kia, khi bắt đầu kết nối, có một đoạn thông tin nhắc nhở. Đoạn thông tin nhắc nhở này là 1/9999, chưa siêu năm, không cần đổi mới. Ý nghĩa của đoạn thông tin này rất đơn giản và rõ ràng. Số lượng kết nối ý thức không vượt quá 9999, liền không siêu năm, không cần đổi mới. Một khi vượt quá số lượng này, liền siêu năm, cần đổi mới. Mà đổi mới liền sẽ kết nối mạng. Các quốc gia trên toàn cầu đã từng chịu thiệt một lần, tự nhiên không dám chủ quan nữa. Vì vậy, mặc dù không biết tại sao con số này lại là 9999, nhưng các quốc gia trên toàn cầu vẫn khống chế số lượng người chơi siêu duy sát trong phạm vi này, đồng thời giữ lại một phần hạn ngạch tự do, còn lại khoảng 90 triệu hạn ngạch cho các quốc gia trên toàn cầu chia nhau. Mà mặc dù là phân phối hạn ngạch theo sức mạnh quốc gia, nhưng toàn cầu có rất nhiều quốc gia, cuối cùng mỗi quốc gia chia ra cũng không có nhiều. Viêm quốc, với tư cách là quốc gia lớn thứ hai thế giới, có hơn chục triệu hạn ngạch. Nhưng so với tổng dân số hơn chục tỷ của Viêm quốc, hơn chục triệu hạn ngạch này chỉ là một hạt cát trong sa mạc. Đây chính là lý do tại sao toàn cầu không mở rộng siêu duy sát một cách mạnh mẽ, bởi vì số lượng hạn ngạch trong tay không có nhiều như vậy. Những thông tin này đều là Tô Lăng biết được sau khi xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, nhận được sự chú ý của Ngụy Quốc Hoa và các quan chức cấp cao của các quốc gia khác. Chính vì biết những điều này, Tô Lăng mới không phá hoại bừa bãi ở các quốc gia khác sau khi sử dụng thanh đồng thăng duy thẻ, khi giải quyết cung bản và những người chơi khác nhắm vào hắn. Hắn mặc dù có được thực lực áp đảo thế giới này, nhưng đối mặt với sinh mệnh thể chiều cao cũng sẽ giáng lâm sau này, hắn cũng không có nắm chắc. Trong thế giới thứ 5, thần ma siêu tiến hóa, hắn đã trải nghiệm qua cái nhìn từ trên cao của sinh mệnh chiều cao đối với sinh mệnh chiều thấp, đồng thời ngẩng đầu nhìn qua một chút trí tuệ nhân tạo chính phủ siêu duy sát ở chiều cao hơn. Biết rõ đối với sinh mệnh thể không ở chiều không gian đó, chiều cao là một sự tồn tại căn bản không thể lý giải. Cho nên, hắn còn cần tiếp tục khám phá và thu hoạch sức mạnh ở cấp độ cao hơn trong siêu duy sát. Mà một cây làm chẳng nên non, 3 cây trụng lại nên hòn núi cao. Mấy triệu người chơi cùng nhau khám phá siêu duy sát chắc chắn tốt hơn nhiều so với việc hắn tự mình khám phá, ít nhất số liệu tham khảo có thể cung cấp là rất lớn. Vì vậy, ngay sau khi biết được chân tướng, Tô Lăng đã có kế hoạch và ý nghĩ cụ thể trong lòng. Vì vậy, sau khi nghe Ngụy Quốc Hoa nói, hắn vẫn liệt trên xe lăn, nhưng vẻ mặt lại suy tư hỏi: chấp hành quan của cao nhất thăm dò tổ có phải là hai người chơi cấp S của Viêm quốc đại khu, đạo pháp tự nhiên và kiếm khí lăng tiêu không? Nếu như đã xác định đẳng cấp, xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, Tô Lăng tự nhiên thu hồi sự ngụy trang của người bình thường. Một thiên tài có thể nhận được đánh giá cấp S trong cả 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp, có thể phân tích ra câu trả lời chính xác từ vài câu nói, đây mới là bình thường. Quả nhiên, nghe thấy Tô Lăng từ mấy câu liền phân tích ra thông tin này, Ngụy Quốc Hoa đang đẩy hắn lập tức hai mắt sáng lên. Tán dương, quả nhiên không hổ là thiên tài nhận được đánh giá cấp S trong cả 5 trận trò chơi xác định đẳng cấp. Vậy cậu có muốn thử đoán xem chân tướng của trò chơi siêu duy sát này không? Tôi có thể đoán được chỉ định của cao nhất thăm dò tổ và chấp hành quan là dựa trên sự tồn tại và tính chất công việc của tổ thăm dò chúng ta. Còn có bảng xếp hạng người chơi cấp S của Viêm quốc đại khu, những thông tin này. Sau khi nghe xong, Tô Lăng chậm rãi nói, nhưng chân tướng của trò chơi siêu duy sát này, thông tin tôi biết quá ít, căn bản không thể nào đoán ra. À, được rồi. Ngụy Quốc Hoa hơi giật mình, sau đó suy nghĩ một chút, cũng đúng. Người bình thường cho dù phát hiện ra sự thần bí của siêu duy sát, nhưng làm sao có thể liên tưởng đến những chuyện như nền văn minh ngoài trái đất, thế giới chiều cao, sinh mệnh thể chiều cao. Đầu óc phải lớn cỡ nào mới có thể nghĩ đến những điều này. Vì vậy, Ngụy Quốc Hoa không nói nhiều về phương diện này, mà bắt đầu trò chuyện với Tô Lăng về thời cảnh, người mà hai người cùng quen biết. Thuận tiện trong lời nói lơ đãng tán dương thiên phú của Tô Lăng, dùng cái này để rút ngắn khoảng cách giữa hai bên. Rất nhanh, trong lúc trò chuyện như vậy, mọi người đi vào trong tòa nhà tổng bộ của tổ thăm dò. Sau khi đi thang máy và tiến lên, cuối cùng, Ngụy Quốc Hoa đẩy xe lăn của Tô Lăng đến trước cửa một phòng họp. Chính là chỗ này. Sau khi khẽ cười nói một tiếng, Ngụy Quốc Hoa đi lên phía trước từ phía sau xe lăn của Tô Lăng, đẩy cửa phòng họp ra. Sau đó, một bóng người trong nháy mắt liền khắc sâu vào tầm mắt Tô Lăng. Đây là một lão đạo sĩ, tóc búi tó, mặc đạo bào màu vàng hơi đỏ, tay cầm phất trần, khí chất tiên phong đạo cốt. Trong đầu Tô Lăng đã có thông tin về đối phương. Vốn là người chơi đứng đầu bảng xếp hạng cấp S khu vực Viêm quốc, đứng thứ hai bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, đạo pháp tự nhiên. Tô Lăng, ta giới thiệu với cậu một chút, vị này chính là một trong hai chấp hành quan duy nhất của cao nhất thăm dò tổ chúng ta, đạo pháp tự nhiên. Sau khi hai bên gặp mặt,
Ngụy Quốc Hoa liền mỉm cười giới thiệu với Tô Lăng. Khi hắn giới thiệu, lão đạo sĩ mặc đạo bào màu vàng hơi đỏ kia cũng nhìn về phía bên này, mỉm cười gật đầu, đồng thời ánh mắt đánh giá Tô Lăng. Trong lúc lão đạo sĩ quan sát Tô Lăng cũng quan sát đối phương, đồng thời trong đầu lướt qua thông tin liên quan đến đối phương. Đạo pháp tự nhiên tên thật là Lý Đạo Nhiên, năm nay đã hơn 50 tuổi, vốn là một giáo sư đặc cấp sắp về hưu, cả đời đều dạy học, yêu thích các loại sách cổ quốc học, có thể nói là một phần tử trí thức chân chính. Dưới cơ duyên xảo hợp, Lý Đạo Nhiên tiến vào trò chơi siêu duy sát này. Giống như Tô Lăng, khi lựa chọn độ khó trò chơi tự chủ ban đầu, cũng chọn độ khó ác mộng cấp. Sau đó, ván đầu tiên, Lý Đạo Nhiên tiến vào một thế giới cổ đại tiên hiệp phương Đông, tràn ngập yêu ma quỷ quái và các loại thần dị. Thế giới như vậy, đừng nói là Lý Đạo Nhiên lần đầu tiên vào trò chơi, ngay cả Tô Lăng hiện tại cũng không nhất định có thể được hoan nghênh. Đối với người bình thường mà nói, có thể nói là ác mộng trong ác mộng. Lý Đạo Nhiên căn bản không nghĩ nhiều, lý do ban đầu ông ta chơi trò chơi siêu duy sát này, chỉ là nghe nói trò chơi này có độ chân thật rất cao, có thể cảm nhận được phong thổ của các thế giới trò chơi khác nhau. Thế là, Lý Đạo Nhiên chỉ coi như là trải nghiệm cuộc sống cổ đại, đóng vai một cổ nhân không đáng chú ý trong đó. Nhưng ai biết, vì bệnh nghề nghiệp của một lão giáo sư, khi nhìn thấy mọi người trong đó, vì yêu ma quỷ quái hoành hành và chính sách tàn bạo của triều đình, đại đa số đều là người mù chữ, không biết đọc, không biết viết, Lý Đạo Nhiên không nhịn được làm lại nghề cũ, mở một trường tư thục, dạy chữ miễn phí cho mọi người trong đó. Kiến thức và tầm nhìn của người hiện đại, lại thêm Lý Đạo Nhiên quả thực là một phần tử trí thức chân chính, học thức uyên bác, hơn nửa đời người đều dạy học, có kinh nghiệm về giáo dục, cũng đã thực sự làm cho mọi người không phân biệt giai cấp, dạy rất nhiều người trong thế giới đó học chữ, hiểu rõ đạo lý. Mà hành vi như vậy, dần dần, danh tiếng của Lý Đạo Nhiên được lan truyền. 10 dặm 8 thôn, thậm chí các nơi khác như thị trấn, huyện, phủ, ngày càng có nhiều người đến nghe Lý Đạo Nhiên giảng bài. Điều này cũng khiến ngày càng có nhiều người đọc sách, trong bóng tối thay đổi vận mệnh tương lai. Sau đó, khi Lý Đạo Nhiên giáo hóa vạn người, đã vô tình kích hoạt quy tắc thiên đạo của thế giới cổ đại tiên hiệp có các loại thần dị kia, nhận được công đức giáo hóa giáng thân, nuôi dưỡng hạo nhiên chính khí, có được năng lực chém giết yêu ma quỷ quái. Thế là, với quan niệm đạo đức của người hiện đại và tình cảm muốn hành hiệp trượng nghĩa, sau khi có được năng lực chém giết yêu ma quỷ quái, Lý Đạo Nhiên bước lên con đường trảm yêu trừ ma, thay trời hành đạo. Cuối cùng, Lý Đạo Nhiên không thể tưởng tượng nổi, dưới các loại cơ duyên xảo hợp, không những hoàn thành nhiệm vụ trò chơi độ khó ác mộng cấp, mà còn đóng vai thành công mô hình nhân vật người cách tân, nhận được đánh giá cấp S. Đây chính là sự trỗi dậy ban đầu của đạo pháp tự nhiên. Trong số lượng lớn người chơi mà Tô Lăng nhận được sự chú ý, có đạo pháp tự nhiên. Vì vậy, mặc dù bây giờ hai bên mới gặp mặt lần đầu, nhưng Tô Lăng lại rất rõ ràng về chuyện của đối phương. Xin chào, tôi là Tô Lăng. Sau khi nhanh chóng quan sát, Tô Lăng khàn giọng chào hỏi. Tuy nhiên, Lý Đạo Nhiên lại bất giác nhíu mày. Nhìn Tô Lăng đang ngồi trên xe lăn trước mặt, Lý Đạo Nhiên có cảm giác bị nhìn thấu. Điều này rất không bình thường. Bởi vì đã nhận được 3 lần siêu duy năng lượng và dùng siêu duy năng lượng để cường hóa linh thức của bản thân, Lý Đạo Nhiên có thể nói là rất nhạy cảm về linh tính giác quan thứ 6. Tuy nhiên, nghĩ đến người trước mặt là tồn tại đã nhận được 5 lần đánh giá cấp S, Lý Đạo Nhiên liền bình thường trở lại. 5 trận cấp S cũng chính là nhận được 5 lần siêu duy năng lượng, năng lực của đối phương mạnh hơn Lý Đạo Nhiên cũng là bình thường. Xin chào, bần đạo tục gia họ Lý, đạo hiệu Đạo Nhiên. Lý Đạo Nhiên mỉm cười thở dài, trả lời. Lý Đạo Nhiên đã thực sự xuất gia. Đối phương nhận được 3 lần siêu duy năng lượng, 1 lần cường hóa cơ thể, 2 lần cường hóa tinh thần. Bây giờ, Lý Đạo Nhiên vì tinh thần quá nhạy cảm mà còn chưa hoàn toàn tự điều khiển, nên đã chọn xuất gia, bình thường cũng tu hành trong một đạo quán ở ngoại ô Viêm Đô. Hôm nay nếu không phải tổ thăm dò mời Lý Đạo Nhiên đến xem xét Tô Lăng, Lý Đạo Nhiên căn bản sẽ không đến tổng bộ của tổ thăm dò. Còn một vị nữa đâu? Sau khi hai bên chào hỏi, ánh mắt Tô Lăng liền tìm kiếm trong phòng họp. Đáng tiếc, phòng họp này nhìn một cái không sót gì, ngoài Lý Đạo Nhiên, không còn ai khác. Nghe thấy lời của Tô Lăng, Ngụy Quốc Hoa ở bên cạnh lập tức cười trả lời, hôm nay chỉ có Lý đạo trưởng, một vị khác còn đang trong trò chơi, không thể rời đi, hy vọng Tô Lăng có thể hiểu được. Hiểu rõ. Tô Lăng nghe xong, khan giọng trả lời, tỏ vẻ hiểu rõ. Cao nhất thăm dò tổ có 2 chấp hành quan, người còn lại là kiếm khí Lăng Tiêu, Tô Lăng đã gặp trong thế giới trò chơi thứ 5, cho nên cũng không quan trọng. Tô Lăng tiểu hữu, chúng ta nói chuyện riêng một chút được không? Sau khi chào hỏi, Lý Đạo Nhiên liền cười mở miệng hỏi. Đây là sự sắp xếp của cao nhất thăm dò tổ, để hai bên đều là những người đã nhận được siêu duy năng lượng nói chuyện riêng, như vậy mới có thể giao lưu tốt hơn. Ngụy Quốc Hoa ở bên cạnh nghe xong, lập tức thức thời quay người rời khỏi phòng họp, tiện tay còn đóng cửa lại, đồng thời cười nói, vậy hai người nói chuyện, có chuyện gì gọi ta là được, ta ở bên ngoài chờ. Cùng với tiếng nói, cửa phòng họp cũng đóng lại, chỉ còn lại Tô Lăng và Lý Đạo Nhiên. Lý Đạo Nhiên liền mở miệng, cười tán dương Tô Lăng nói, Tô Lăng tiểu hữu kinh tài tuyệt diễm, 5 trận xác định đẳng cấp thi đấu đều nhận được đánh giá cấp S, trực tiếp xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, thật sự là tuổi trẻ tài cao. Lời khen ngợi này của Lý Đạo Nhiên có thể nói là chân thành, bởi vì chỉ có người đã chơi qua siêu duy sát
mới biết được độ khó của trò chơi này biến thái cỡ nào. Toàn cầu có mấy triệu người chơi, số người nhận được đánh giá cấp S không quá mười mấy người, có thể thấy được điều đó. Lý đạo trưởng quá khen. Tô Lăng lại khàn giọng trả lời. Hắn kỳ thật biết mục đích của việc chính phủ sắp xếp cuộc gặp mặt này. Đơn giản là muốn mượn miệng đạo pháp tự nhiên để thăm dò hiệu quả sau khi hắn cường hóa 5 lần siêu duy năng lượng. Còn có việc hắn có khám phá ra khoa học kỹ thuật hoặc bí ẩn chiều không gian nào có thể giúp ích cho quốc gia trong siêu duy sát hay không. Về điều đầu tiên, 5 lần siêu duy năng lượng của hắn đều dùng để chữa trị ngũ giác, điều này không có gì phải giấu giếm, lát nữa đối phương hỏi hắn cũng sẽ nói thật. Về điều thứ hai, không có. Cũng không biết có phải là siêu duy sát cũng có sự nhắm vào toàn số liệu hay không. Mỗi thế giới mà hắn trải qua, cơ bản đều là thế giới lấy việc nâng cao sức mạnh cơ thể hoặc ý thức cá nhân làm chủ, còn chưa gặp được thế giới công nghệ cao thực sự. Có lẽ điều này có liên quan đến việc hắn đã trải qua trạng thái người thực vật hơn 1 năm, có khát vọng mãnh liệt đối với sức khỏe và sự cường tráng của cơ thể. Tóm lại, hắn xác thực không thu được bất kỳ công nghệ cao nào. Về phần bí ẩn chiều không gian, trước mắt hắn thật sự đã tiếp xúc đến. Thuộc tính giao diện một chiều hiện tại của hắn, 3 loại thuộc tính cơ thể đã chạm đến giá trị cực hạn của thế giới một chiều. Dựa trên kinh nghiệm của hắn trong 5 trận trò chơi, trí tuệ nhân tạo chính phủ siêu duy sát, sau khi kiểm tra số liệu của hắn, trận trò chơi tiếp theo hẳn là sẽ sắp xếp hắn vào thế giới trò chơi vượt qua giá trị này. Bởi vì, nếu như lại là thế giới một chiều, với thuộc tính một chiều hiện tại của hắn, sau khi tiến vào cơ bản cũng là càn quét. Với cơ chế độ khó của siêu duy sát, chắc chắn sẽ không cho phép hiện tượng cày điểm này tồn tại. Đối với điều này, Tô Lăng kỳ thật rất mong đợi. Tô Lăng tiểu hữu, vì cậu đã nhận được 5 lần đánh giá cấp S, như vậy chắc hẳn cũng đã nhận được 5 lần siêu duy năng lượng, mọi người không cần phải vòng vo nhiều. Quả nhiên, sau một phen tán dương hàn huyên, Lý Đạo Nhiên đổi giọng, trực tiếp đi thẳng vào vấn đề cười nói, cậu là người thông minh có thể nhận được đánh giá cấp S trong cả 5 trận trò chơi, chắc hẳn cậu cũng đoán được đại khái về cuộc gặp mặt lần này. Không sai, cuộc gặp mặt lần này của chúng ta, đặc biệt để ta đại diện cho chính phủ hỏi thăm tình hình sử dụng 5 lần siêu duy năng lượng của tiểu hữu. Nói đến đây, Lý Đạo Nhiên vội vàng cười giải thích, tuy nhiên, tiểu hữu tuyệt đối không nên hiểu lầm, mục đích của việc chính phủ hỏi thăm là để giúp chúng ta khai thác tốt hơn năng lực sau khi cường hóa, để chúng ta có thể sử dụng năng lực tốt hơn để bảo vệ bản thân, đồng thời hoàn toàn tuân theo nguyên tắc tự nguyện, không có bất kỳ sự ép buộc nào. Có thể thấy, Lý Đạo Nhiên rất sợ Tô Lăng hiểu lầm. Mà Tô Lăng nghe xong, nhíu mày, trả lời, không sao, chỉ là sợ làm các người thất vọng. Các người cũng biết trước đó tôi là người thực vật đúng không? Tôi có thể tỉnh lại, kỳ thật không phải là kỳ tích y học gì, mà là công lao của siêu duy năng lượng. 5 lần siêu duy năng lượng của tôi đều dùng để chữa trị liên kết giữa ý thức và cơ thể, cho đến bây giờ ý thức của tôi mới hoàn toàn kết nối tốt với cơ thể. Muốn cơ thể khôi phục khả năng hành động, phải đến lần sau khi sử dụng lại siêu duy năng lượng để chữa trị cơ thể mới được. Đây chính là trạng thái hiện tại của tôi. Nói xong, Tô Lăng nhìn về phía Lý Đạo Nhiên. Lý Đạo Nhiên nghe xong, khẽ nhíu mày, suy tư nói, thì ra là vậy. Tô Lăng trước đó là người thực vật, điểm này tổ thăm dò đã điều tra qua và biết rõ. Hơn nữa, đối phương tỉnh lại cũng là sau khi em gái mua mũ trò chơi siêu duy sát, cho đối phương đội lên không lâu, lúc này mới tỉnh lại từ trạng thái người thực vật. Vì vậy, lời nói này của Tô Lăng, ít nhất về mặt logic là hoàn hảo. Tuy nhiên, Lý Đạo Nhiên lại có nghi ngờ đối với lời nói của Tô Lăng. Phần lo ngại này đến từ cảm giác bị nhìn thấu vừa rồi. Nhưng mọi thứ đều phải có bằng chứng, không phải nói dựa vào cảm giác là có thể phán định. Hơn nữa, người chơi cấp S và tổ thăm dò do chính phủ thành lập, phần lớn là mối quan hệ hợp tác. Trước đó, Lý Đạo Nhiên và Kiếm Khí Lăng Tiêu đều là công chức và nhân viên biên chế, đã hưởng thụ nhiều năm tháng làm việc tốt đẹp, cho nên tương đối có xu hướng nghe theo sự sắp xếp của chính phủ, nhưng Tô Lăng thì khác. Tô Lăng mới nhận được công chức tháng trước, còn chưa hưởng thụ bất kỳ lợi ích thực chất nào, không thể dùng tiêu chuẩn của họ để yêu cầu đối phương. Cho nên, Lý Đạo Nhiên mặc dù có nghi ngờ trong lòng, nhưng cũng không nói gì. Ta hiểu rồi, tình hình của cậu ta sẽ nói rõ với bên chính phủ. Lý Đạo Nhiên gật đầu với Tô Lăng trên xe lăn, liền đi thẳng đến cửa phòng họp, đồng thời nói, vậy tiếp theo, để Tiểu Ngụy nói cho cậu biết chân tướng phía sau, siêu duy sát. Nói xong, Lý Đạo Nhiên liền kéo cửa phòng họp ra, gọi Ngụy Quốc Hoa vào. Về phần tại sao không tự mình kể cho Tô Lăng nghe chân tướng phía sau siêu duy sát, tự nhiên là vì Lý Đạo Nhiên là người chơi cấp S, hơn nữa còn là người chơi cấp S đứng trong top 3 toàn cầu, loại chuyện cần tiêu tốn nhiều thời gian này, tự nhiên không thể lãng phí thời gian trò chơi quý giá của Lý Đạo Nhiên. Nếu như không phải Kiếm Khí Lăng Tiêu đang ở trong trò chơi, lại thêm Tô Lăng là thiên tài đã nhận được 5 lần đánh giá cấp S, không thể lãnh đạm, Lý Đạo Nhiên thậm chí còn không đến cuộc gặp mặt này. Mà bây giờ đã hiểu rõ tình hình của Tô Lăng, tự nhiên không cần phải tiếp tục lãng phí thời gian trò chơi quý giá. Hả? Nhanh như vậy? Ngụy Quốc Hoa không ngờ, cuộc giao lưu giữa Tô Lăng và Lý Đạo Nhiên lại nhanh như vậy. Ngụy Quốc Hoa cảm thấy mình mới đóng cửa, đối phương liền mở cửa phòng họp ra. Tiểu Ngụy, làm phiền cậu nói cho Tô Lăng tiểu hữu biết chân tướng của siêu duy sát, ta còn có việc phải đi trước. Lý Đạo Nhiên cười nhẹ, nói với Ngụy Quốc Hoa. Sau đó, Lý Đạo Nhiên liền rời khỏi phòng họp, rời khỏi tổng bộ của tổ thăm dò. Ngụy Quốc Hoa mặc dù không hiểu rõ,
nhưng vẫn đi vào phòng họp, đẩy Tô Lăng ra ngoài. Tô Lăng, cậu và Lý đạo trưởng đã trao đổi xong? Vừa đẩy Tô Lăng rời đi, Ngụy Quốc Hoa vừa hiếu kỳ hỏi. Ừ, Tô Lăng lên tiếng, nói, Ngụy tổ trưởng, ngài nói cho tôi biết chân tướng phía sau siêu duy sát đi. Được rồi. Ngụy Quốc Hoa nghe vậy, mặc dù cảm thấy kỳ quái, nhưng vẫn có tố chất nghề nghiệp không truy hỏi, ngược lại bắt đầu kể cho Tô Lăng nghe chân tướng phía sau siêu duy sát. Vừa kể, Ngụy Quốc Hoa vừa đẩy Tô Lăng rời khỏi tổng bộ tổ thăm dò, đi về phía nơi ở đã được sắp xếp cho Tô Lăng. Bây giờ đã là người đứng đầu bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, chính phủ tự nhiên sẽ không lãnh đạm Tô Lăng, khi thời cảnh đến Tây Nam, đã sắp xếp xong nơi ở cho gia đình Tô Lăng ở Viêm Đô. Khoảng 2 giờ sau, Ngụy Quốc Hoa cũng đưa Tô Lăng đến nơi ở đã được sắp xếp cho gia đình Tô Lăng. Nơi ở này không ở khu vực phồn hoa của Viêm Đô, mà là ở vùng ngoại ô tương đối yên tĩnh. Nhưng môi trường lại rất tốt, là một biệt thự 3 tầng, trong gara của biệt thự còn có 3 chiếc xe, một chiếc xe thể thao, một chiếc xe Việt dã, còn có một chiếc xe con tương đối khiêm tốn. Không lâu sau khi đến nơi này, Ngụy Quốc Hoa cũng đã kể xong chân tướng phía sau siêu duy sát. Không ngờ lại là như vậy. Khi biết chân tướng phía sau siêu duy sát, ánh mắt và vẻ mặt của Tô Lăng đều lộ ra vẻ vô cùng ngưng trọng. Đúng vậy, vẻ mặt của Ngụy Quốc Hoa cũng rất nặng nề, cho nên tương lai của nhân loại thật sự chỉ có thể dựa vào các người. Chơi game cứu vớt thế giới. Điều này nghe thế nào cũng thấy hoang đường, nhưng lại là sự thật. Yên tâm, trước đó tôi không biết rõ chân tướng, bây giờ đã biết, nếu như tôi thật sự khám phá ra biện pháp cứu vớt nhân loại trong siêu duy sát, chắc chắn sẽ báo cho chính phủ. Tô Lăng dường như bị lời nói của Ngụy Quốc Hoa cảm hóa, vẻ mặt trịnh trọng nói. Buổi trưa, sau khi ăn trưa xong, Ngụy Quốc Hoa và những người mang đến cùng nhau bảo vệ xung quanh biệt thự. Tô Lăng ở trong biệt thự, ngồi trên xe lăn, một lần nữa tiến vào trò chơi siêu duy sát. Tít, kết nối ý thức. Chào mừng một lần nữa đến với thế giới siêu duy sát. Theo thông tin nhắc nhở của hệ thống hiện ra, Tô Lăng một lần nữa trở lại không gian ban đầu của trò chơi. Thân ở trong không gian ban đầu, Tô Lăng suy nghĩ một lát, trong lòng lặng lẽ thầm nghĩ, tiến vào trò chơi. Người chơi Tô Lăng, xin chào, thuộc tính cơ thể giao diện một chiều của bạn đã đạt đến cực hạn của thế giới một chiều. Lần nữa tiến vào trò chơi sẽ mở ra nhiệm vụ trận chiến thăng duy, xin hỏi có tiếp tục tiến vào trò chơi không? Quả nhiên, trận chiến thăng duy. Nhìn thông tin nhắc nhở của hệ thống hiện ra trong đáy mắt, vẻ mặt Tô Lăng lập tức lộ ra vẻ quả nhiên là thế. Không tiến vào. Hắn không chọn tiến vào trò chơi, bởi vì đây vốn là thăm dò của hắn. Sau khi chỉ số thuộc tính tăng lên đến cực hạn của thế giới một chiều, hắn đã suy đoán, nếu như hắn lần nữa tiến vào trò chơi, chắc chắn sẽ không vào thế giới một chiều nữa, nếu không thì cơ bản cũng là cho hắn cơ hội cày cấp S và siêu duy năng lượng. Với hiểu biết của hắn về trò chơi chiều không gian siêu duy sát, tuyệt đối sẽ không cho phép tình huống này xảy ra. Tuy nhiên, nhiệm vụ trận chiến thăng duy này quả thực có chút vượt quá dự đoán của hắn. Nhìn từ tên, rất dễ hiểu ý nghĩa trong đó. Hắn hiện tại đã chạm đến cực hạn của thế giới một chiều, trận chiến thăng duy lộ ra chính là từ một chiều lên 2 chiều, loại chiều không gian cao hơn này. Nhưng, hiện tại hắn cũng không có chuẩn bị sẵn sàng. Trong thế giới hiện thực, trước đó hắn bị liệt trong bệnh viện, trong thời gian dài đều có nước muối sinh lý, đường gluco, thức ăn lỏng để bổ sung dinh dưỡng cho cơ thể, còn có mẹ Dương Tú Anh ở bên cạnh chăm sóc, tự nhiên có thể yên tâm chơi game. Nhưng bây giờ, hắn đang ở trong biệt thự mà chính phủ Viêm Đô sắp xếp cho hắn, xung quanh ngoại trừ Ngụy Quốc Hoa và những nhân viên bảo vệ này, không còn ai khác, cũng không có điều kiện như trong bệnh viện. Cho nên, hắn tự nhiên không thể mạo muội tiến vào trò chơi trong trạng thái này. Hơn nữa còn là thời điểm quan trọng mà trận tiếp theo là nhiệm vụ trận chiến thăng duy. Sau khi từ chối tiến vào trò chơi, Tô Lăng khẽ động tâm niệm, mở chức năng bạn bè. Vụt, vô số tin nhắn xin kết bạn trong nháy mắt hiện ra. Khi Tô Lăng xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, vô số người chơi siêu duy sát đã gửi lời mời kết bạn cho hắn. Đồng thời, cho đến bây giờ đã qua hơn một ngày, những lời mời kết bạn này vẫn còn đang được cập nhật. Bởi vì mỗi giờ mỗi khắc đều có người chơi trở về từ trong trò chơi, sau đó nhìn thấy bảng xếp hạng được cập nhật, kinh ngạc đồng thời. Rất nhiều người chơi cũng sẽ tiện tay thử thêm người đứng đầu toàn cầu này làm bạn, tâm lý cơ bản đều là, vạn nhất được chấp nhận thì sao? Dù sao quấy rối một cái cũng không mất miếng thịt nào. Đối mặt với vô số lời mời kết bạn này, Tô Lăng chọn đã đọc tất cả, đồng thời tắt thông báo xin kết bạn. Sau đó, hắn liền xem thông tin nhận được của bạn bè trong danh sách bạn bè. Thời cảnh, cậu còn chưa chơi chán 5 trận trò chơi. Đây là tin nhắn thời cảnh gửi đến vào ngày 12 tháng 6, khi hắn tiến vào trận trò chơi thứ 5. Đã là tin nhắn từ mười mấy ngày trước, hơn nữa hai người đã gặp nhau ở hiện thực, Tô Lăng tự nhiên không cần phải trả lời. Hắn tiếp tục xem tin nhắn nhận được. Tiểu Tiểu đáng yêu, em nghỉ hè rồi. Đây là tin nhắn Trần Toa Toa gửi đến, ngay vài ngày trước. Sau khi kết thúc trò chơi cùng Trần Toa Toa lần trước, đối phương cho rằng hắn tức giận, liền không nhắn tin cho hắn trong trò chơi nữa. Tô Lăng muốn kéo Trần Toa Toa lại, thế là hướng dẫn em gái Tô Tĩnh và Trần Toa Toa trò chuyện hàng ngày, đồng thời truyền đạt một số lời nói mập mờ. Bây giờ tháng 6 đã đến cuối, cả Tô Tĩnh và Trần Toa Toa đều đã được nghỉ hè. Sau một hồi do dự, Trần Toa Toa cuối cùng cũng nhắn tin cho hắn trong trò chơi. Nhìn tin nhắn Trần Toa Toa gửi đến,
Tô Lăng suy nghĩ một chút, trả lời. Tô Lăng, nếu như về nước, hoan nghênh đến tìm Tô Tĩnh chơi. Bạn tốt của bạn Tiểu Tiểu đáng yêu đang trong trò chơi, tạm thời không thể nhận được tin nhắn của bạn. Cùng lúc Tô Lăng gửi tin nhắn đi, thông tin nhắc nhở này cũng hiện ra trong đáy mắt hắn. Tô Lăng cũng không nghĩ nhiều, bởi vì trong đầu hắn, năng lực bản thân toàn chi phản hồi ra, Trần Toa Toa đang tổ đội cùng em gái mình mở một ván trò chơi. Trong hơn 10 ngày Tô Lăng chơi trận trò chơi thứ 5, Tô Tĩnh cuối cùng cũng có mũ trò chơi của mình. Mà mũ trò chơi là Trần Toa Toa cho Tô Tĩnh mượn tiền mua, để có thể cùng nhau chơi game, thân cận nói chuyện phiếm tốt hơn. Nếu là lúc trước, Tô Tĩnh chắc chắn sẽ không cần, nhưng vì hạnh phúc của anh trai, Tô Tĩnh cuối cùng đã chọn mượn cơ hội này để rút ngắn quan hệ với Trần Toa Toa. Hai cô nhóc này có thể nói là mỗi người đều có mục đích riêng, ăn ý với nhau. Sau đó, Tô Lăng tiếp tục xem tin nhắn mà những người bạn khác gửi đến. Lão Lưu, anh vợ, có đó không? Có đó không? Tiếp theo tôi nên làm thế nào? Lão Lưu, anh vợ. Lão Lưu, anh điên rồi à? Hải công tử đó rõ ràng là con trai, anh lại còn giới thiệu cho tôi, anh nhớ kỹ cho tôi. Lão Lưu, chúng tôi ở bên nhau rồi, cảm ơn anh đã tác hợp. Bánh bao lớn, đại thần, xin lỗi, tôi thật sự không cố ý rời khỏi trò chơi, vợ tôi bị tôi chọc giận về nhà ngoại, tìm 3 người anh trai của cô ấy cáo trạng. Sau đó 3 người anh trai của cô ấy cùng nhau đến tận cửa, tôi còn đang trong trò chơi liền bị cưỡng ép lôi ra ngoài, thật sự xin lỗi. Hỏa Nha Trùng Thiên, chúc mừng đại thần đứng đầu bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu. Trong danh sách bạn bè của Tô Lăng, không có nhiều người, dù sao hắn cũng mới chơi 5 trận trò chơi. Nhưng, nhìn tin nhắn của 3 người này, hắn không khỏi có cảm giác cắt đứt. Lão Lưu là người chơi mà hắn gặp trong trận trò chơi thứ 4, lúc đó hắn nhất thời nổi hứng thú, đem Hải công tử béo mà người đó đã mua thẻ chuyển đổi giới tính, giả mạo thành em gái giao cho đối phương. Nhưng sau đó hắn không quan tâm nữa, không ngờ lại có diễn biến như vậy. Về phần bánh bao lớn, đối phương đã tổ đội với hắn trong trò chơi trước, nhưng trong trò chơi lại đột nhiên thoát ra. Tuy nhiên, tình hình của đối phương, Tô Lăng thông qua năng lực bản thân toàn chi, cũng biết rõ chuyện gì xảy ra. Hơn nữa tác dụng của đối phương trong trò chơi trước cũng đã phát huy gần hết, vì vậy, hắn thật sự không để ý. Về phần Hỏa Nha Trùng Thiên, là fan cùng của hắn, nhưng bình thường không dám gửi tin nhắn quấy rầy hắn. Bây giờ thấy hắn xuất hiện ở vị trí thứ nhất trên bảng xếp hạng đơn cấp S toàn cầu, lúc này mới gửi lời chúc mừng. So với việc hắn tiếp xúc với chính phủ Viêm Quốc và chân tướng của siêu duy sát, tin nhắn của 3 người này khiến hắn có cảm giác trở về với nhóm người chơi bình thường. Cảm giác kỳ lạ thật. Sau khi nhíu mày, Tô Lăng mở tin nhắn mà bánh bao lớn gửi đến, trả lời đối phương. Tô Lăng, không sao, trận đó chúng ta thắng, nhận được 12 thẻ đạo cụ, cậu đăng nhập rồi nhắn tin cho tôi, chia cho cậu 6 tấm. Đã rủ đối phương tổ đội, thắng lợi rồi tự nhiên phải chia cho đối phương vài thứ. Đương nhiên, chia cái gì là do Tô Lăng quyết định. Trận doanh chuyển đổi thẻ và định vị thẻ là không thể, 6 tấm thẻ đạo cụ là được rồi. Sau khi gửi tin nhắn, Tô Lăng liền đóng hệ thống bạn bè. Bánh bao lớn ở hiện thực còn đang quỳ ván giặt đồ, gần đây không thể đăng nhập. Xử lý xong chuyện này, Tô Lăng liền thoát khỏi trò chơi. Mấy ngày sau, Tô Lăng không vào trò chơi nữa, vì điều kiện trò chơi ở hiện thực không đủ. Mãi đến khi thời cảnh đón gia đình Tô Lăng từ Tây Nam đến Viêm Đô, đồng thời sắp xếp vào trong biệt thự, sau đó chuẩn bị đầy đủ điều kiện chữa bệnh tại nhà, để Tô Lăng có thể liệt ở nhà chơi game, Tô Lăng mới lại tiến vào siêu duy sát. Quá trình này tốn gần 3-4 ngày. Khi thời gian đến rạng sáng ngày 1 tháng 7, Tô Lăng một lần nữa liệt trên giường bệnh, mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng, lúc này mới khẽ động tâm niệm, đăng nhập vào trò chơi. Tít, kết nối ý thức. Chào mừng một lần nữa đến với thế giới siêu duy sát. Khi lại một lần nữa trở lại không gian ban đầu khi vào trò chơi, ngoài thông tin chào mừng, trong đáy mắt Tô Lăng còn hiện ra một thông tin nhắc nhở khác của hệ thống. Nhiệm vụ hoạt động sự kiện lớn chính thức mở ra. Hoan nghênh các người chơi tích cực đăng ký, bao gồm phần thưởng đặc biệt dành cho người chơi cấp S, phần thưởng phong phú đang chờ bạn. Chi tiết hoạt động, vui lòng niệm thầm sự kiện lớn để đọc. Sự kiện lớn. Nhìn thông tin hệ thống hiện ra trong đáy mắt, Tô Lăng vốn muốn xem hoạt động sự kiện lớn này, lúc này mới đặc biệt đợi đến rạng sáng ngày 1 tháng 7 mới vào trò chơi, trong lòng mặc niệm nói. Cùng với sự mặc niệm của hắn, trong đáy mắt hắn cũng hiện ra mấy thông tin hệ thống liên quan đến hoạt động sự kiện lớn. Hoạt động sự kiện lớn là một sự kiện liên động cộng đồng thế giới đa chiều, hoạt động sẽ ước tính trình độ trung bình của người chơi ở mỗi thế giới chiều không gian. Sau đó liên động nhiều thế giới chiều không gian tại một thế giới chiều không gian đặc biệt nào đó, tiến hành một trận đấu cờ phân chia trận doanh. Phe thắng sẽ nhận được các vật phẩm, thuộc tính, năng lực và phần thưởng hoạt động giành được trong quá trình đấu cờ. Phe thua sẽ mất đi các vật phẩm, thuộc tính, năng lực bị mất trong quá trình đấu cờ, là tự do. Hoạt động này là tự nguyện đăng ký, rủi ro cao cũng đi kèm với lợi nhuận cao, hoan nghênh người chơi tích cực đăng ký. Hệ thống phát hiện người chơi đang đọc chi tiết hoạt động sự kiện lớn, xin hỏi có đăng ký hoạt động không? Số người đăng ký hiện tại 339.857. Hai thông tin đơn giản, liền giới thiệu chi tiết hoạt động sự kiện lớn, đồng thời ở thông tin thứ 3 hỏi Tô Lăng có đăng ký hoạt động không, hơn nữa, còn đưa ra số người đã đăng ký hiện tại ở thông tin thứ 4. Nhìn mấy thông tin này, Tô Lăng không khỏi nhíu mày. Từ những thông tin này,
Hắn hiểu được sự kiện lớn là hoạt động như thế nào. Nói một cách đơn giản, chính là một trận đại loạn đấu liên động nhiều thế giới chiều không gian. Nhưng hình phạt của hoạt động này lại khiến Tô Lăng rất để ý. Đã biết siêu duy sát không đơn thuần chỉ là một trò chơi, hắn tự nhiên cũng không cảm thấy hình phạt của hoạt động này đơn giản như vẻ bề ngoài. Vật phẩm, thuộc tính, năng lực, những thứ nhận được trong trò chơi, mất đi thì không có gì. Nhưng từ tự do cuối cùng, khiến Tô Lăng rất nhíu mày. Hoạt động sự kiện lớn này là ước tính trình độ của tất cả người chơi trên toàn thế giới, sau đó mới bắt đầu liên động các thế giới chiều không gian khác. Nói cách khác, đến lúc đó hình phạt của phe thua rất có thể không chỉ là những người chơi đã đăng ký đó, mà là toàn bộ thế giới. Tô Lăng từng chứng kiến, có người từ thế giới 3 chiều khác xuyên qua đến thế giới một chiều siêu duy sát, thậm chí, bản thân Tô Lăng cũng từ một thế giới 3 chiều khác đến thế giới 3 chiều này. Hai ví dụ này đã chứng minh, không chỉ có một thế giới 3 chiều. Nếu chỉ là những người chơi đăng ký tham gia, thất bại trong hoạt động sự kiện lớn mà mất đi tự do, thì còn có thể chấp nhận được. Nhưng nếu toàn bộ thế giới đều phải chịu trừng phạt, vậy thì hắn không thể làm ngơ. Dù sao, trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát tồn tại ở chiều không gian cao hơn 3 chiều, nếu muốn trừng phạt thế giới 3 chiều mà hắn đang ở, hoàn toàn có khả năng. Như vậy, hoạt động sự kiện lớn này trở nên vô cùng nguy hiểm. Ở thế giới này của hắn, người chơi chỉ coi siêu duy sát là một trò chơi bình thường, hoạt động sự kiện lớn bắt đầu vào đúng 0 giờ ngày mùng 1 tháng 7. Tô Lăng tuy không canh giờ, nhưng thời gian vào trò chơi cũng không muộn hơn bao nhiêu. Thế nhưng, chỉ trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó, số lượng người chơi đăng ký tham gia hoạt động sự kiện lớn đã vượt quá 30 vạn. Chờ đến cuối tháng 7, chẳng phải gần như tất cả người chơi đều sẽ đăng ký sao? Đến lúc đó, quy mô của trận đấu cờ trong hoạt động sự kiện lớn này sẽ khủng khiếp đến mức nào? Chỉ nghĩ đến thôi, Tô Lăng đã cảm thấy nặng trĩu trong lòng. Đây chính là tai hại của việc che giấu sự thật. Các quốc gia trên toàn cầu che giấu sự thật về siêu duy sát, khiến cho người chơi chỉ coi siêu duy sát là một trò chơi thông thường. Hoạt động kiểu sự kiện lớn này vừa xuất hiện, bất kể trình độ nào cũng sẽ đăng ký tham gia thử một lần. Nếu toàn dân đều biết sự thật về siêu duy sát, thì việc đăng ký sẽ không còn ồ ạt như vậy. Tất nhiên, với số lượng người chơi lớn như vậy, không thể ngăn cản hoàn toàn, nhưng ít nhất trình độ chung của người chơi sẽ được nâng cao rất nhiều, có lợi cho việc chiến thắng trong sự kiện lớn. Dù sao, nếu biết 10 năm sau sẽ có Cao Duy giáng lâm siêu duy sát, thiện ác không rõ, các người chơi chắc chắn sẽ liều mạng cày cuốc trong game. Đến lúc đó, giống như nuôi cổ độc, sẽ xuất hiện một số lượng không nhỏ người chơi có thực lực phi thường cường đại. Giống như Tô Lăng hiện tại. Nhưng Tô Lăng cũng hiểu được hành vi che giấu sự thật của các quốc gia trên toàn cầu. Tư cách chơi siêu duy sát chỉ có 100 triệu, mà dân số toàn cầu là 7 tỷ người. Một khi sự thật về siêu duy sát bị bại lộ, mọi người biết 10 năm sau sẽ có Cao Duy giáng lâm, tất nhiên sẽ điên cuồng tranh giành 100 triệu tư cách thay đổi vận mệnh này. Đến lúc đó, e rằng không cần đợi đến Cao Duy giáng lâm, trong thời gian ngắn, toàn bộ nhân loại sẽ rơi vào nội loạn do tranh giành tư cách chơi siêu duy sát, sau đó dẫn đến chiến tranh, chém giết, tàn sát, cuối cùng bùng nổ chiến tranh hạt nhân toàn cầu, nhân loại tự hủy diệt, hàng loạt chuyện như vậy. Con người vốn không sợ thiếu thốn mà chỉ sợ không công bằng. Có thể mọi người đều không có, sau đó cùng nhau bị nô dịch hoặc chờ chết. Nhưng nếu người khác có cơ hội thay đổi vận mệnh mà mình không có, tuyệt đối không thể chấp nhận, thà kéo mọi người cùng chết cũng phải tranh giành đến cùng. Đây chính là nhân tính. Người có tầm nhìn đại cục luôn chỉ là số ít. Việc các quốc gia trên toàn cầu che giấu sự thật là dựa trên điều kiện tiên quyết là bản thân họ không thiếu tư cách chơi siêu duy sát. Nếu thực sự để những người ở tầng lớp cao nhất của nhân loại này quên mình vì người, họ sẽ là những người đầu tiên không làm. Tô Lăng cũng giống như vậy. Hắn không cao thượng hơn những người khác. Còn về việc tại sao các quốc gia không kiểm soát nghiêm ngặt tư cách chơi siêu duy sát mà lại cấp phát theo hình thức trò chơi, kỳ thực lý do cũng rất đơn giản. Thứ nhất, siêu duy sát vốn là một trò chơi. Mà chơi game cần có thiên phú, những người được kiểm soát nghiêm ngặt để cấp tư cách chưa chắc đã có thiên phú chơi game. Thứ hai, quốc gia không có khả năng kiểm soát chính xác nhiều người như vậy. Tiểu quốc thì còn dễ, nhưng với những cường quốc như Bạch Ưng Liên bang và Viêm quốc, nắm giữ hàng chục triệu tư cách chơi game, căn bản không có đủ tinh lực và năng lực để quản lý nghiêm ngặt nhiều người như vậy. Chẳng lẽ vì quản lý nghiêm ngặt mà để hàng chục triệu tư cách chơi game chống hơn phân nửa không sử dụng? Đó đơn giản là lãng phí tài nguyên. Cuối cùng, bất luận chuyện gì, luôn cần có đam mê mới có thể kiên trì lâu dài, và trong quá trình này bỏ công sức ra nghiên cứu. Chỉ có những người thực sự yêu thích chơi game mới dụng tâm chơi game, đặc biệt là những người chơi sẵn sàng bỏ tiền ra mua game. Lý do này không phải tuyệt đối, nhưng xác suất lớn là như vậy. Cho nên, các quốc gia trên toàn cầu mới thống nhất cấp phát tư cách chơi siêu duy sát theo hình thức trò chơi. Tô Lăng đã sớm hiểu rõ lý do này. Nhưng nhìn thông tin về hoạt động sự kiện lớn, vốn tưởng rằng còn có 10 năm để phát triển, hắn cảm thấy nếu làm không tốt, rất có thể sau hoạt động sự kiện lớn này, thế giới sẽ có biến động lớn. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không khỏi nheo mắt lại, đồng thời nhẩm trong đầu, đăng ký sự kiện lớn. Việc đã đến nước này, hắn không thể thay đổi hoạt động và quy tắc của siêu duy sát, người chơi siêu duy sát của thế giới này đã đăng ký hơn 30 vạn, đồng thời chưa đến 1 tháng, rất có khả năng sẽ có số lượng lớn người chơi đăng ký. Cho nên, Tô Lăng chỉ có thể đăng ký tham gia sự kiện lớn này, xem có thể làm gì đó trong đó hay không.
Nếu có thể giúp phe mình giành chiến thắng trong hoạt động sự kiện lớn, tránh bị mất tự do, đó đương nhiên là kết cục tốt nhất. Mà nếu thực sự không thể thay đổi, cuối cùng rơi vào tổ thất bại, hắn cũng phải tận lực giành được lợi ích tốt nhất trong phạm vi năng lực, để nâng cao bản thân, ứng phó tốt hơn với những biến động có thể xảy ra. Đây chính là suy nghĩ của Tô Lăng khi đăng ký. Sau khi đăng ký xong, Tô Lăng mở danh sách xin kết bạn, bắt đầu xem xét những lời mời kết bạn trước đó, chuẩn bị tìm một người chơi công cụ cấp FGM để tổng hợp độ khó của trò chơi. Rất nhanh, trong số rất nhiều lời mời kết bạn, hắn đã chọn được một người chơi nữ có ID là Bảo Bảo xe buýt hàng thứ nhất, hiện tại không có trong game. Sau khi chấp nhận lời mời kết bạn của đối phương, hắn lập tức gửi tin nhắn cho đối phương. Tô Lăng, cùng tổ đội nhé. Thực ra, bên cạnh Tô Lăng có một người chơi GM cấp F có sẵn, đó chính là em gái hắn, Tô Tĩnh. Tô Tĩnh tuy đã cùng Trần Toa Toa tổ đội chơi vài ván, nhưng cả hai đều là người chơi GM, đặc biệt là Trần Toa Toa. Trước đó cùng Tô Lăng chơi ván game kia, được đưa lên cấp D, nhưng trình độ của cô kỳ thực không có cấp D. Bởi vậy, hai người tổ đội, độ khó của trò chơi cao hơn nhiều so với hai người chơi cấp F thông thường tổ đội. Điều này dẫn đến việc sau vài ván game, cấp bậc của Tô Tĩnh vẫn là cấp F. Nhưng cuối cùng, Tô Lăng không tìm Tô Tĩnh tổ đội. Bởi vì Tô Tĩnh dù sao cũng là em gái hắn không thể đối xử với Tô Tĩnh như những người chơi khác, dùng Tô Tĩnh như công cụ trong game. Đồng thời, hắn còn phải quan tâm đến cảm xúc và cảm nhận của Tô Tĩnh. Chỉ nghĩ đến thôi, Tô Lăng đã cảm thấy vô cùng phiền phức. Cho nên, hắn không tìm Tô Tĩnh. Ngược lại, Tô Tĩnh khi biết Tô Lăng chơi siêu duy sát đạt hạng nhất toàn cầu, trong lòng cảm thấy kiêu ngạo, đã tìm đến Tô Lăng, muốn Tô Lăng kéo mình. Nhưng Tô Lăng đã lấy lý do chênh lệch cấp bậc quá lớn, không thể cùng chơi game để từ chối. Tô Tĩnh mới bắt đầu chơi, vì còn chưa hiểu rõ, cũng không nghi ngờ. Bảo Bảo xe buýt hàng thứ nhất, đại thần là anh sao? Khi Tô Lăng chấp nhận lời mời kết bạn của người chơi nữ Bảo Bảo xe buýt kia và gửi tin nhắn, đối phương lập tức trả lời bằng một loạt dấu chấm than. Tô Lăng không nghĩ nhiều, tiếp tục gửi tin nhắn. Tô Lăng, là tôi, cùng tổ đội nhé. Đối phương lại trả lời ngay bằng một loạt dấu chấm than. Bảo Bảo xe buýt hàng thứ nhất, tổ đội. Tô Lăng không nói nhảm, lập tức gửi lời mời tổ đội cho đối phương. Đối phương lại một lần nữa chấp nhận ngay. Chúc mừng bạn và người chơi Bảo Bảo xe buýt hàng thứ nhất đã tạo thành đội ngũ, hãy cùng đồng đội của bạn chơi game nhé. Sau khi thấy thông báo hệ thống tổ đội thành công, Tô Lăng lại gửi tin nhắn cho đối phương. Tô Lăng, gần đây cô có việc gì cần xử lý không? Nếu có, tốt nhất là xử lý trước, nếu tổ đội chơi game với tôi, một ván game có thể sẽ rất lâu. Mặc dù gửi tin nhắn như vậy, nhưng thực ra người chơi nữ này đã được Tô Lăng chọn lựa kỹ càng thông qua năng lực bản thân toàn tri, đã xác định đối phương gần đây không có bất kỳ việc gì, hỏi như vậy chẳng qua chỉ là xã giao mà thôi. Quả nhiên, đối phương lại một lần nữa trả lời ngay bằng một loạt dấu chấm than. Bảo Bảo xe buýt hàng thứ nhất, không có. Thấy vậy, Tô Lăng không do dự nữa, lập tức nhẩm trong đầu, vào trò chơi. Người chơi Tô Lăng xin chào, bạn hiện đang ở trạng thái tổ đội, một đồng đội khác không đạt đủ điều kiện tham gia nhiệm vụ thăng duy trì chiến, mời rời khỏi đội ngũ, một mình mở nhiệm vụ thăng duy trì chiến. Một thông báo hệ thống lập tức hiện ra trước mắt Tô Lăng. Nhìn thông báo hệ thống này, Tô Lăng không khỏi ngạc nhiên, sau đó vẻ mặt trở nên trầm tư. Xem ra không phải không thể tổ đội, chỉ là cần đồng đội cũng đạt được điều kiện thăng duy trì chiến giống nhau mới được. Vừa suy tư phân tích, Tô Lăng đành phải mở lại danh sách bạn bè, gửi tin nhắn cho Bảo Bảo xe buýt hàng thứ nhất. Tô Lăng, xin lỗi, đột nhiên có việc, lần sau sẽ cùng chơi nhé. Nói xong, hắn liền hủy bỏ tổ đội, sau đó một mình đăng nhập vào trò chơi. Mây đen dày đặc che kín bầu trời, sấm sét cuồn cuộn trong đó. Bầu trời trong phạm vi 10 dặm bị che khuất hoàn toàn, bóng tối bao trùm mặt đất, từng bóng người ngự kiếm bay lượn, hoặc cưỡi mây đạp gió, hoặc mượn pháp khí lơ lửng trên không trung, vây kín một ngọn núi, từ bốn phương tám hướng tung ra những đòn tấn công dày đặc, đủ màu sắc. Mà dưới sự vây công dày đặc này, ánh sáng xanh bảo vệ của đại trận sơn môn trên đỉnh núi đang từ màu xanh đậm nhanh chóng chuyển sang nhạt, trở nên lung lay sắp đổ. Bên trong sơn môn, một đám đệ tử mặc trang phục thanh huyền thống nhất, nhìn đại trận sơn môn dần dần ảm đạm, mặt mày tràn đầy tuyệt vọng. Chúng ta phải chết ở đây sao? Bên trong sơn môn, có đệ tử trẻ tuổi nức nở. Điều này lập tức khiến người lớn tuổi hơn trong môn nghiêm khắc quát lớn, hỗn xược, nói cái gì mê sảng, các trưởng lão đã đi mê vụ huyền cảnh mời lão tổ xuất quan. Chỉ chờ lão tổ xuất quan, đám ma môn đạo trích bên ngoài căn bản không đáng sợ. Ngươi mau thu nước mắt lại, để lão tổ nhìn thấy còn ra thể thống gì. Thế nhưng, tên đệ tử trẻ tuổi kia, nghe vậy vẫn khóc ròng nói, lão tổ đã bế quan gần 300 năm, lại thêm trước đó lão tổ đã 200 tuổi, kim đan thọ nguyên bất quá 500. Im miệng, còn nói những lời ủ rũ như vậy, có tin ta một kiếm chém ngươi không? Người lớn tuổi kia lại lớn tiếng quát tháo. Chỉ là lần này, trong mắt hắn không nhịn được lóe lên một tia ảm đạm. Phía sau núi, trước một sơn cốc tràn ngập sương mù hư hư thực thực. Mấy nam nữ trung niên mặc áo bào thanh huyền, hoặc đỏ vàng, hoặc xanh nhạt, giờ phút này đang tụ tập ở đây. Chỉ thấy một nam tử trung niên mặc trường bào thanh huyền, tóc mai và râu tóc hoa dâm, vẻ mặt nghiêm trọng xen lẫn lo lắng.
cung kính nói về phía sơn cốc tràn ngập sương mù, Thanh Huyền môn sinh tử cận kề, xin lão tổ tông có thể xuất quan, cứu vớt Thanh Huyền môn trong cơn nguy nan. Hắn vừa dứt lời, 4 nam nữ trung niên xung quanh cũng đồng thanh cao giọng nói, kính mời lão tổ tông xuất quan.